Alo alo 1 2 3 4 alo alo test mic test mic test mic. Hello, xin chào anh em. Alo alo. Vâng, chào lắm cho anh em đang theo dõi kênh phiên 2 của Clement, và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng đến với cả round 1 của giải đấu The Elite Classic Cup trị giá 25.000 đô. Cùng đến với cả những trận đấu nảy lửa, những trận đấu kinh điển giữa 16 cao thủ đứng đầu thì tới thời điểm hiện tại, và đặc biệt đó là trong buổi tối ngày hôm nay Mèo Mecha sẽ có 2 trận đấu diễn ra đồng thời vào lúc diễn ra liền tù tì vào khoảng thời gian đó là 10 giờ. Rất phù hợp với cả giờ của Việt Nam anh em ạ. Cực kỳ phù hợp. Mèo thi đấu 2 trận đầu tiên luôn. Vâng, mọi người cho Clement hỏi là âm thanh ánh sáng mọi thứ đã ổn chưa mọi người nhỉ? Chưa thấy một cái comment nào, không biết là mọi thứ nó có ổn không? Vâng, trước khi đến với những trận đấu đầu tiên được diễn ra vào lúc 10 giờ thì 10 giờ tối nay thì chúng ta sẽ cùng ghé tham quan rồi, nhưng mà nó có rất nhiều tác dụng thu hút tài lộc, giúp cân bằng năng lượng, và đặc biệt đó là nó rất hợp cho người dùng hệ mộc và hỏa mọi người nhé. Mộc và hỏa dùng câu tiểu châm nó cực kỳ tốt. Ngoài ra thì nó có tác dụng là thanh lọc không khí, giảm căng thẳng và tăng sự tập trung, để sử dụng trang trí không gian trong phòng làm việc, phòng học tập, hoặc là những cái góc nhỏ nhỏ xinh xinh, thì cây câu tiểu châm này là cực kỳ hợp lý rồi. Mọi thứ nó có ổn không mọi người nhỉ? Luna Chim của Clement ngày hôm nay có ổn không? Không biết là Clement ngày hôm nay mới thay đường truyền mạng, không biết mọi thứ nó có ổn không? Noah không thấy một cái comment nào, không hiểu cái gì nhỉ? Sao Clement không thấy một cái comment nào được hiện lên nhỉ? Chưa ai comment luôn à? Hay là nát đường truyền hay như thế nào? Ok na, VC vừa kêu cái nát luôn à? Có trận nào sớm xem trước đây Clement? Chưa bán được cây nào, nên sớm 30 phút để bán hàng thôi, chứ không phải lên sớm 30 phút để Clement lên live sớm 30 phút để mục đích đó là kiếm tiền anh em ạ. Nên là trong 30 phút này thì hy vọng là mọi người có thể là có thời gian thì ngồi ủng hộ và xem cho nó vui, không mua cũng được, xem ủng hộ cho nó vui để giúp cho Clement có thêm đồng ra đồng vào, đồng ngân đồng xuyến. Còn công việc thì chúng ta sẽ bắt đầu vào lúc 22 giờ, trận đấu giữa Mèo Mecha và 3D Cut. Có 30 phút để kiếm tiền, anh em mà là cắt đi, bình luận đi. Lấy gì ra mà ăn bây giờ? Tiền điện tiền mạng thì ai trả cho bây giờ? Hơi lag à mọi người. Mọi người đang theo dõi luồng live, mọi người đang thông báo là hơi lag à? Có lag quá không mọi người ơi? Trên màn hình của các bạn đây là cái câu tiểu châm anh em ạ, một cái câu tiểu châm đang có giá flash sale ở trên TikTok, bằng giá cực kỳ ưu đãi luôn. Mệnh kim mua cây nào xếp mệnh kim thì em có thể tham khảo qua cây kim ngân hoặc là cây kim tiền nha em nhé. Kim ngân và kim tiền. Tối nay Mèo có thể thắng được cắt không đây? Cũng không rõ được, cái này thì phải đánh mới biết được anh em ạ. Anh nghĩ Mèo ăn được không? Theo anh đánh giá thì cái tỷ lệ ăn của Mèo khá là cao. Cái tỷ lệ ăn của Mèo khá là cao. Khi cắt cũng là một cái hệ, đó là cũng là hệ bán máu, cũng cùng hệ với Mèo. Những game thủ cùng hệ với Mèo thì mình nghĩ rằng ngoài vô trịch ra thì Mèo không ngại ai cả. Luồng livestream, nếu như luồng livestream ổn rồi thì mọi người có thể ủng hộ cho Clement một mắt xem ở trên TikTok. Hiện tại trên TikTok có một người không biết là ai luôn, có đúng một người đang xem Clement ở trên TikTok. Và anh em có thể mua hàng ủng hộ Clement tại kênh TikTok Mai Phương XQ nhé. Đây là kênh TikTok của vợ Clement. Hy vọng rằng trong buổi tối thì chúng ta sẽ có được một vài đơn hàng. Và ngày hôm nay thì nếu như vượt qua được 5 đơn hàng thì Clement sẽ bình luận thêm trận đấu giữa Marine Lock và 3D Cut. Còn nếu như được 10 đơn hàng thì Clement sẽ bình luận thêm trận đấu thứ tư, đó là trận đấu giữa Bi và Wam. Còn 2 trận đấu đầu tiên đó là trận đấu giữa Mèo Mecha và 3D Cut, và trận đấu thứ hai đó là Mèo Mecha và Aloten, thì chắc chắn là Clement sẽ bình luận rồi. Còn nếu như mà có thể đáp ứng được KPI thì sẽ xin được visa để ngồi với anh em lâu hơn,
đâu đó vẫn rơi vào khoảng tầm, nếu như bình luận cả full cả 4 trận đấu thì nó sẽ rơi vào khoảng tầm 3 rưỡi đến 4 giờ sáng. Có cây để trong nhà tạo cảm giác thoải mái, thoáng mát không anh? Tất nhiên rồi, khi ý nghĩa của cây nội thất đó là tạo ra một cái không gian xanh ở trong nhà của mình, nó trung hòa từ tính và nó giúp cho không gian nó trở nên thoáng đãng hơn. Không bán áo in hình AOE4 nữa hả? Dạo này thì mình không bán áo in hình AOE4 rồi, nữa rồi. Thanh Minh ơi, em có thể click vào cái đường link TikTok mà anh vừa comment trên kênh chat ấy, hoặc là phần ghim comment hoặc phần mô tả video đấy, ở trên TikTok. Chỉ có gian hàng anh chỉ để ở trên gian hàng trên TikTok thôi nhá. Và nếu như mà có 5 đơn hàng thì chúng ta sẽ có trận đấu thứ 3 giữa Marinox và Baricat. Quá lâu rồi các bạn không được theo dõi một trận đấu của Marinox ở trong khuôn khổ một giải đấu lớn đúng không? Quá lâu rồi đấy anh em ạ. 5 đơn hàng để gặp lại Marinox nào. Nếu như gặp lại thì có lẽ nó rơi vào khoảng tầm 2 rưỡi sáng anh em. 2 giờ 2 rưỡi sáng. Vì hai cái không, mèo Maika và mèo Maika là cái hệ tàu nhanh. Hai cái BO5 thì có lẽ là cũng không biết là liệu rằng có đến 2 giờ sáng không. 10 giờ bắt đầu. Nếu như nhanh cái BO5 đầu tiên nó rơi vào khoảng tầm 11 rưỡi. Cái BO5 thứ hai nó sẽ rơi vào khoảng tầm 2 giờ. 2 giờ. Thì có lẽ là trận đấu giữa Marinox và Baricat sẽ bắt đầu khoảng tầm. Sao lại nó lại cứ đi có lệch liên tục nhỉ? Bực thật đấy. Luôn anh, tối xem Ryu Barca luôn. Anh cũng rất muốn, nhưng mà như là nói thì nếu như đã đạt đủ KPI đó là 5 đơn hàng thì sẽ có trận đấu giữa Marinox và Baricat. Còn chuẩn 10 đơn hàng thì có trận đấu giữa Bi và Guam. Chắc YouTube bị nát, bị nát rồi, không phải do mạng rồi. Cái này mình cũng chưa rõ nguyên nhân vì sao đâu mọi người nhá. Mình đang để cái chế độ delay nó dài ra một tí, để đâu đó khoảng tầm 4-5 giây. Hello, cô đâu chú à? Cây nhà tuyết à? Cô đang ốm, cô đang mệt, cô đang nằm ở trong phòng. 3 người rồi anh em ơi, anh em chuyển sang ủng hộ cho Clement thêm khoảng tầm chục cái mắt xem ở trên TikTok được không ạ? Anh em nào mà đang sử dụng máy tính PC cho Clement xin thêm một cái tab nữa được không? Cho nó chục mắt xem nhìn cho nó uy tín. Có 3-4 người, cảm giác không mua bây giờ thì thật sự là không có khi nào có thể có giá ổn hơn được rồi. Và ngày hôm nay không hiểu kiểu gì nó cứ liên tục bị recollect. Không hiểu lý do vì sao đây. Mọi người xem ở trên Ether nó có ổn không mọi người? Xoay luôn không? Xoay luôn à? Anh em chờ mình xíu để mình chỉnh lại luồng like nhé. Rồi mình chỉnh lại luồng like rồi đấy, cho độ delay nó xa ra một tí. Delay đâu đó khoảng tầm 4 giây, 5 giây. Trước đó để delay khoảng tầm 2 giây nó chắc sợ không kịp. Bây giờ để 4-5 giây thì không hy vọng nó có ổn không. Clearman 2 má lúm kìa. Xem Clearman lâu rồi bây giờ biết Clearman 2 má lúm đồng tiền à? Vâng, anh em ơi, còn mới có 3 mắt xem mọi người. Mới có 3 mắt xem ở trên TikTok thôi kìa. Vâng, có 10 anh em nào đang xem trên máy tính không? Có 10 anh em nào đang xem ở trên máy tính không? Nếu như có 10 người cho Clement xin một cái tab, xin thêm một tab nữa cho kênh TikTok được không mọi người? Trong buổi tối ngày hôm nay thì hy vọng rằng chúng ta sẽ có những trận đấu kinh điển và mèo Maika sẽ có thể thắng ít nhất là một trong hai trận đấu. Mèo Maika thi đấu 2 trận, ít nhất là được thắng một trong hai. Giá thì đang có hiện tại thì đang có giá flash sale mọi người nhé. Giảm đến 40% anh em ạ. Giảm đến 40% bao gồm cả TikTok và Clearman, mỗi thằng một lửa. Và cái giá mà các bạn đang có thể mua được cây cau tiểu châm chậu sứ cao cấp trang trí để bàn, nó chỉ là 99k thôi. Ngoài ra thì khi mua các bạn được tặng thêm được đó là một cái lọ dung dịch. Vâng, lọ dung dịch tôi nhầm, đây là cái lọ dưỡng chất anh em ạ. Đây là lọ dưỡng chất. Dưỡng chất dành cho đất. Vào xem bắt đăng nhập lên lười quá. Vào xem bắt đăng nhập lên lười quá. Anh em nào
Xem thì chuyển sang TikTok xem cũng được. Hiện tại cứ sang TikTok ngồi xem thôi. Đến giờ thì chúng ta về nhà mình vừa xem TikTok hay quá, thanh minh rồi, tuyệt vời. Làm đơn thôi. Cái câu tiểu châm giá 99k. Vâng, đang có flash sale. Anh em nào có thêm cái voucher hoặc là có thêm cái phiếu giảm giá thì mua được với cây câu tiểu châm này với giá gọi là cực kỳ rẻ, siêu siêu rẻ rồi. Nào, chúng ta chuẩn bị qua sản phẩm tiếp theo nha mọi người nhé. BO3 hay BO5 vậy anh? Kèo đấu là kèo BO5 nhá. Vâng, không hiểu sao cái OBS ngày hôm nay nó cứ bị crash xong là nó lại được, cứ bị crash xong nó lại được, không hiểu một cái lý do vì sao đây. Trong khi đó thì Clement đã giảm bitrate cũng như là để cái tốc độ delay nó là khá là phù hợp rồi. Ngày hôm nay nó hơi điên, bực thật sự luôn, khó chịu. Rất khó chịu cái tình huống này. Nó xảy ra vấn đề mình không biết cái vấn đề nó nằm ở đâu cơ. Nếu như biết vấn đề nó nằm ở đâu thì có tìm cách giải quyết ở đây, nhưng không biết vấn đề nó nằm ở đâu cả. Vâng, trên màn hình của các bạn đây là cây kim ngân xoắn 5 thân. Cây kim ngân xoắn này thì nó đại diện cho ngũ hành tương sinh tương khắc anh em ạ. Có nghĩa là nó cực kỳ phù hợp cho tất cả mọi thứ. Và mọi người có thể thấy là đây là một cái kim ngân nó đan xen vào nhau, nó thể hiện cái tinh thần gắn bó đoàn kết. Ví dụ gắn bó đoàn kết cực kỳ tốt. Nên là anh em mua cây này thì mình nghĩ rằng nó sẽ ổn đấy. Hello em Nguyễn Hoàng Long. Từ hôm anh quay trở lại bây giờ anh mới gặp. Hello em, hello em. Weston Hoàng tử xấu xí đã tặng 10.000 đồng. Tối Vivi. Ok, cảm ơn Hoàng tử xấu xí nha. Thank you. Cảm ơn Hoàng tử xấu xí rất nhiều. Hello Nguyễn Bạn Xuân nha. Giá là bao nhiêu đây? Chúng ta quay trở lại với cả cây tiếp theo, đó là cây kim ngân xoắn 5 thân. Vâng, 90.000 chậu sứ anh em ơi. 90.000. Sale 40%, hiện tại thì cây kim ngân xoắn 5 thân chỉ còn có 90.000 thôi. Cây này thì mọi người yên tâm là cái dòng kim ngân này là một trong những cái dòng cây nội thất ở trong nhà cực kỳ phổ biến. Nó có nó có 3 loại kim ngân mà mọi người thường mua. Một đó là cây 1 thân, hai là cây 3 thân và thứ ba đó là cây kim ngân xoắn. Cây kim ngân xoắn này thì nó không phân biệt ngũ hành. 5 thân của nó đại diện cho 5 ngũ hành luôn. Em bỏ game lâu quá không chơi. Chắc có lẽ là cái thời điểm mà anh nằm viện là cũng là thời điểm mà em bỏ game đúng không? Chết dở. Yên tâm, anh quay lại rồi, hy vọng rằng chúng ta sẽ cùng nhau quay lại và ăn hại gấp 10. Giá chỉ có 90.000 thôi mọi người ạ. Không xúc bây giờ thì không bao giờ còn có cái cơ hội nào rẻ hơn nữa rồi. 90.000 giá quá rẻ rồi. Xúc được không mọi người? Nào, xúc nhanh. Đủ KPI thì sẽ có thêm trận đấu giữa Marinock và Baricat. Trận đấu giữa Marinock và Baricat có 5 đơn thôi anh em ơi, có 5 đơn thôi, bây giờ chưa được đơn nào. 5 đơn để đến với trận đấu đầu tiên, trận đấu thứ 3 giữa Marinock và Baricat. 10 đơn thì sẽ có trận đấu thứ 4 giữa Mi và Guam. Anh em mua kiểu như nào cứ giá rẻ thì mua cũng được. Thời điểm anh nằm viện cũng là lúc em bỏ quên game mà. Thực ra thì cái số lượng người chơi game trên YouTube, trên YouTube của kênh ấy, nó quá đông anh em ạ. Nó đông đến tầm 70%, chủ yếu là chỉ xem thôi chứ không chơi. Nên là Clement mà dừng lại thì khả năng cao, cái tỷ lệ bỏ game cũng rất là cao luôn. Quay trở lại với cả sản phẩm cây kim ngân 5 thân. Cây kim ngân 5 thân để bàn. Trang trí, đã có trang trí chậu sứ rồi. Và đây đã có lót một lớp đá rồi. Cây thì nhìn nó nhỏ nhỏ xinh xinh, cây cao từ dưới đáy chậu lên tới cả ngọn cây thì nó rơi vào khoảng tầm 30cm. Đúng rồi, anh truyền lửa cho em chơi lại đi đây rồi. Chắc chắn là buổi tối ngày hôm nay sẽ có rất nhiều lửa. Em cứ chuẩn bị rơm đi, ngày hôm nay chúng ta cùng cháy. Nhưng mà trước khi đến với cả trận đấu đầu tiên thì hy vọng rằng mọi người có thể ủng hộ cho Clement một vài đơn hàng cho nó có tí động lực cho mọi người nha. Ai là người mở hàng đây? Ai là người mở hàng Clement tặng thêm và lấy may mắn, đó là Clement tặng thêm một cái tượng phúc lộc thọ. Đây là tượng sứ nhé mọi người nhé. Tượng này tượng sứ, mọi người có đặt mua thì nó cũng phải rơi vào tầm 30.000. Đấy, tượng sứ đấy mọi người ạ, không phải là tượng vớ vẩn đâu nhá, không phải là tượng nhựa đâu nhá. Phải tầm 25-30.000 con này đấy, không rẻ đâu. Dành cho đơn hàng đầu tiên nào anh em ơi. Chưa kể giá, mua đơn nào cũng sẽ được tặng cái này.
Đây anh em ở TikTok có thể nhìn thấy. Rồi, anh đã lên cho Lam Hải cây kim tiền đây rồi. Cây kim tiền nó hơi cao một tí, bây giờ chỉnh cam sợ nó. Đây là cây kim tiền của Lam Hải nha. Cây kim tiền thì hiện tại cũng đang được sale với giá gọi là cực kỳ rẻ anh em ạ. Với giá cực kỳ tốt. Ngày hôm nay thì cây gì nó cũng chỉ là cái giá gọi là ai cũng có thể mua được. Không bao giờ phải lăn tăn về giá. 84.000. Nhầm không vậy? 84.000 cây kim tiền trong buổi tối ngày hôm nay. Gần bằng giá gốc rồi. Gần bằng giá gốc rồi anh em ơi. 84.000. Giá này thì anh em không mua thì không bao giờ mua được với giá rẻ như vậy đâu. Cây nhà anh bán hay của shop khác? Anh, cây nhà anh bán mà. Anh bán cho bản thân anh chứ không phải bán cho shop nào đâu. Cái shop này là shop của tên là của vợ anh. Vợ anh tên là Phương. Shop là Mai Phương XQ. Nên là doanh số vợ anh sẽ nắm được. Vợ sẽ nắm được doanh số anh em ạ. Bây giờ là 9 giờ 48 rồi. Chúng ta còn 12 phút nữa để đến với trận đấu đầu tiên giữa Mèo Maika và 3D Cắt. Số lượng đơn hàng bây giờ vẫn là 0/5. Anh em tham khảo qua kênh của Clearman ở trên TikTok xem có sản phẩm nào phù hợp với túi tiền cũng như là nhu cầu sở thích của mọi người thì mọi người có thể ủng hộ cho Clearman một đơn hàng để chúng ta đến để Clearman có thể là đến với trận đấu một cách gọi là tinh thần thoải mái nhất mọi người nhé. 5 anh em đang xem ở đây rồi. Mỗi người cho Clearman xin mấy cái tap tay là mọi người ơi. Ngoài ra anh em là đang ở trên máy tính cho Clearman xin thêm một cái tab nữa ở trên PC thì tốt quá. Đơn hàng đầu tiên. Đơn hàng đầu tiên hứa với mọi người, đơn hàng đầu tiên sẽ được tặng kèm. Vâng, đơn hàng đầu tiên sẽ được tặng kèm đó là một chậu nhá. Một tượng Phúc Lộc Thọ nhá. Còn ngoài ra thì sẽ được tặng cái này thì mặc định rồi. Ai mua hàng cũng sẽ được tặng đó là cái màu đỏ đó là dưỡng chất dành cho đất này. Còn nọ màu xanh là dưỡng chất dành cho cây thủy sinh này. Đấy. Một trong hai, ai cũng sẽ được tặng một trong hai cái sản phẩm này. Rồi, Huỳnh Hải Lam đã chốt một cây kim tiền. Ok Huỳnh Hải Lam nhá, thank you Huỳnh Hải Lam. Anh nhận được thông tin rồi nhá Huỳnh Hải Lam nhá. Vậy là anh sẽ tặng kèm cho Huỳnh Hải Lam. Nhưng mà cái cây này thì nó lại không phù hợp để có thể là đặt cái tượng này lên như này thôi. Clement sẽ gắn bằng keo luôn cho mọi người có thể yên tâm về đặt trang trí. Nó sẽ không bị rơi. Mua như nào? Chưa đặt hàng top bao giờ à? Sân Trần ơi, Sân Trần chỉ click vào cái sản phẩm thôi. Ở bên góc trái, bên phía dưới, góc trái bên phía dưới đây mọi người nhìn thấy, góc này này. Đấy, ở góc này này. Nó sẽ có một cái giỏ hàng, biểu tượng giỏ hàng ấy. Sau Sơn Trần ấn vào đấy thì có thể mua được cây nhá. Đơn giản mà bây giờ tất cả các cái sàn thương mại thì nó phải làm một cách tối giản nhất để cho người chơi để cho người xem mà có thể dễ dàng thao tác nhất. Và một người mà chỉ cần có kiến thức cấp 1 thôi, chỉ cần biết chữ thôi là có thể đặt được hàng rồi. Thao tác nó phải đơn giản đến mức tối đa. Không bao giờ nó làm phức tạp cái gì lên để cho người mua gặp khó khăn cả. Ai cũng có thể mua được mà. Một đơn rồi. Và 1/5 rồi. KPI trong một buổi tối là 5 đơn rồi nhé. KPI trong một buổi tối là 5 đơn. 1/5 rồi. Đấy, tôi ghi ra 1/5. 1/10. 9 giờ 51 rồi, còn 9 phút nữa nào. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với cái kim ngân nha mọi người nhé. Đây, cây kim ngân, cây này gọi là cây quốc dân, kim ngân quốc dân rồi nhỉ mà. Ngẩng cái camera một tí. Đây là cây kim ngân quốc dân rồi mọi người ạ. Đây là một trong những cây mà bất kỳ một ai khi đề co góc làm việc, góc học tập thì đều sẽ lựa chọn cho mình cái cây kim ngân này. Cái lá của cây kim ngân nó có một màu sắc đó là rất dễ. Nhìn xem giá của kim ngân trong buổi tối ngày hôm nay. Khi đang có flash sale giá sẽ là bao nhiêu đây? 108.000 anh em ạ. Vâng, giá rẻ hơn so với ngày hôm qua đâu đó khoảng tầm gần 20.000. 108.000 cây. Đâu tôi nhầm. Cây kim ngân này không đến 108.000. Không, đây là cây trúc phát lộc với 108.000 anh em. Cây kim ngân bao nhiêu đây? 90.000. Trời ơi. 90.000 cây kim ngân anh em ơi. Và cây kim ngân 3 thân chậu sứ trang trí để bàn.
90.000, giá lợn chết rồi. Anh có cây trúc phú quý không anh ơi à? Hiện tại anh có nhưng mà anh chưa tạo đơn. TikTok thấy anh like đâu à? TikTok thì anh click vào cái đường link mà anh vừa comment lên ấy. Ở trên kênh Mai Phương ấy, kênh TikTok của vợ anh chứ không like ở trên kênh của anh. Anh không có trúc phú quý nhưng mà nếu có trúc phát tài ở đây, trúc phát lộc ở đây. Đây có cái cây trúc phát lộc. Đây trúc phát lộc đây, Axiluna này. Đây trúc phát lộc này. Trúc phát lộc này cũng được. Trúc phát lộc này 108.000 nhá. Đấy. Cây kim ngân hiện tại đang có giá, vâng, đang có giá cực kỳ tốt với giá 90.000 cây kim ngân này. Mua về để decor, vâng, mua vứt đi cũng được, anh em, mà vứt đâu cũng được. Với cái giá 90 mấy nghìn này thì không có gì mà phải lăn tăn. Không có gì phải lăn tăn anh em ạ. Có hơn 90.000 một cái kim ngân thôi. Mà nếu như mọi người có cái voucher thì nó còn rẻ hơn 90.000 nữa cơ. Với giá này tôi nghĩ rằng 5 đơn là thoải mái rồi. 5 đơn mọi người ơi. Click vào cái đường link mà Clement ghim trên phần comment nào, ra hàng cây phong thủy TikTok Mai Phương nào. Nêu Có anh em nào muốn câu hỏi gì về cây không? Và hiện tại thì chúng ta sẽ hỏi đáp về những vấn đề về cây cảnh trước, còn sau khoảng thời gian 10 giờ thì chúng ta sẽ đến với những vấn đề về game. 30 phút đầu tiên, 30 phút live đầu tiên thì Clement sẽ tập trung vào việc đó là kiếm tiền. Cây trúc phát lộc đấy giá như thế nào đấy anh? Giá thì em yên tâm về giá. Giá nó chỉ khoảng tầm hơn trăm thôi. Để anh xem là hiện tại nó flash sale thì nó là giá bao nhiêu nào. Hiện tại đang có flash sale. Cây trúc phát lộc đang có một giá là 108.000 nha. Hello pin còi nha, hello pin còi. Và từ Sang à, ok, Sang ủng hộ cho anh một đơn nào. 108.000 nha. Giá lợn chết rồi, giá này thì giá cực kỳ lợn chết luôn. Rẻ quá, cây giả rồi à. Đất trồng cây anh em yên tâm. Đất trồng cây thì không bao giờ có loại cây vớ va vớ vẩn cho anh em cả. 100% cái cây mà Clement đi đó là những cây khỏe nhất, đẹp nhất trong vườn nha. Chứ còn dăm ba cây xấu hoặc là những cái cây giặt dẹo thì thôi vứt ở đấy. Ai lấy thì lấy, không lấy thì vứt đi. Còn cây đã đi cho mọi người thì chắc chắn là những cây xịn nhất, chất lượng tốt nhất rồi. Nếu không thì nếu như mà đến tay mọi người không nhận thì đúng là chết cả hai đầu luôn. Vừa mất tiền ship cả đi cả về, vừa mất cây. Bán cây thì nó khác so với cả những bán những sản phẩm khác, nó là cây nó chỉ đi một chiều thôi, còn chiều về thì xác định là vứt cây luôn. 4 ngày đường đi, sau đó lại 4 ngày đường về, cộng với thời gian delay ở kho nữa thì nó rơi vào tầm gần chục ngày, thì thôi coi như vứt cây đi luôn. Chục ngày làm ở trong hộp thì trong bìa cắt tông thì con gì nó chả chết. Cháu ở thôn 5 thì miễn ship không ạ? Cháu ở thôn 5 thì chắc chắn là miễn ship rồi. Nào bây giờ 9 giờ 56 rồi, còn 4 phút nữa, và 4 phút nữa cho 4 đơn hàng thì làm có được không mọi người nhỉ? 4 phút cho 4 phút cho 4 đơn hàng nữa làm có kịp không? Còn thiếu 4 đơn hàng nữa để chúng ta bắt đầu với cả trận đấu. Trận đấu đầu tiên là trận đấu giữa mèo Maika và 3D cắt. Cây này trong phòng máy lạnh trên bàn làm việc được không? Hiện tại anh cũng đang bật máy lạnh đây, cũng đang ở trong phòng làm việc này. Anh hiểu rồi, riêng tất cả những cái dòng cây ở trên kênh của Clement thì tất cả những cây này đều có thể để ở trong phòng được. Đối với cả những cái sản phẩm cây phong thủy, cây nội thất này thì một tuần mọi người chỉ cần cho ra nắng đâu đó khoảng tầm 2 ngày, 2 tiếng một tuần thôi, để cho nó quang hợp, giúp cho lá nó xanh hơn và tươi hơn thôi. Còn cái việc mà mọi người để trong phòng máy lạnh thì trừ khi là lạnh dưới 18 độ thôi, chứ còn tầm 10 cây phù hợp nhất với nhiệt độ đó từ 18 đến 25 độ C. Còn cái dòng cây kim ngân 3 thân và cây kim ngân 3 thân này thì mọi người yên tâm mà mua về nhé, không có vấn đề gì về phong thủy cả. Mua về chỉ có ích nước lợi nhà thôi, không bao giờ phải lăn tăn là nó hợp hay không hợp cả. Giá ngày hôm nay thì tôi nghĩ rằng trăm năm không khó gặp lại một lần mọi người ạ. Trăm năm khó gặp lại một lần. Vâng, giá 90.000 một cây mà nó đã được decor đầy đủ rồi. Đã đăng ký cỏ may mắn rồi. Không, cái tượng này thì không có nha. Được tặng thêm một cái nọ dưỡng chất rồi.
Đây là chậu sứ nha mọi người nhá, chậu sứ, riêng cái chậu sứ thôi, khi mọi người cầm về mọi người đã cảm thấy thích rồi. Vì nó được tráng một lớp men cao cấp. Vâng, tráng lớp men cao cấp, nó có một cái khay ở dưới để tránh tình trạng là mọi người tưới nó bị chảy ra bàn. 2 phút nữa nào. 2 phút nữa để đến với cả màn ban pick của mèo Mecha và ba d két. Vâng, két chứ không phải là cắt anh em ạ. Đọc tiếng Việt thì là cắt, đọc tiếng Anh phải là két. Cót két, cót két, cót két. Anh em muốn mua hàng ủng hộ Clement thì mọi người có thể click vào cái đường link Clement ghim trên phần comment nha mọi người nhé. Nhìn cứng cáp hơn mấy cái nhựa nhựa trong rẻ tiền. Hàng nhựa thì bao giờ nó cũng sẽ có giá rẻ hơn. Hàng nhựa thì nó sẽ giá rẻ hơn, nhưng mà khi mua về thì mọi người có thể decor lại mà. Mọi người có thể tùy chọn tất cả những cái loại chậu mà mọi người muốn mà. Vâng, giá flash sale kinh điển như vậy mà chưa có anh em nào trên TikTok đặt hàng. Ngày hôm nay flash sale kinh điển luôn. Sale có cái sản phẩm sale đến 40% anh em ạ. Không mua bây giờ thì mua bao giờ nữa. 59 rồi. Buồn thối ruột rồi. Hàng Ngọc em mệnh mộc lên để bàn cây gì ạ? Phải shop vườn hoa đẹp không anh? Ơi đúng rồi, shop vườn hoa đẹp nha em nha. Em mệnh mộc thì thật sự là em mệnh mộc thì cây gì cũng hợp với em cơ. Có mỗi cây cột điện thì không hợp thôi, chứ còn cây gì cũng hợp với cả người mệnh mộc. Em vừa đặt cây kim ngân rồi nhé. Ok, cảm ơn Đinh Kha Tuấn nhá. Đinh Tuấn Kha hay là Đinh Kha Tuấn. Mệnh mộc thì cây vốn dĩ nó là mệnh mộc rồi, nên là em mệnh mộc thì cây gì nó cũng hợp với em. Quan trọng nhất là em muốn chọn một cái loại cây như thế nào thôi. Cây để giúp mình có thêm cái phong thủy về con đường gọi là kinh doanh thì lên chọn cây kim ngân, kim tiền. Về con đường học tập về thì có thể chọn cây tùng. Đây, cây tùng bách tán hoặc là cây cỏ may mắn chẳng hạn. Còn nếu như mà muốn cho không khí trong phòng nó trong sạch hơn ý, thì em có thể lựa chọn cây cau hoặc là cây lưỡi hổ. Đấy là những cái cây mà nó có tác dụng mà thanh lọc không khí trong phòng, như cây lưỡi hổ và cây cau tiểu châm ấy. Biết mèo Mecha để tôi xem là mèo Mecha đã bắt đầu ban pick chưa nào. Chuẩn bị đến màn ban pick rồi. Anh em vẫn kênh bán hàng của Clement thì vẫn bật như mọi người nhé. Anh em nào mà muốn ủng hộ Clement thì vẫn có thể click vào cái đường link trên màn hình ấy, để đến với để đến với cả gian hàng của Clement nhé. Gian hàng ở trên TikTok. Còn bây giờ thì mình sẽ đi tìm trận đấu giữa mèo Mecha và CSOH. À quên, giữa mèo Mecha và 3D Cat. Gọi mèo gửi thôi, cái trang này nó lưu ít quá. Nhằng cái nó mất luôn rồi. Bảo mèo gửi cho cái ban pick này. Mèo ơi, mèo đâu rồi? Đây rồi. Anh có bán cây ATM không ạ? Nếu như mà anh có cây ATM thì chắc anh cũng không phải ngồi livestream nữa em ạ. Nếu có ATM để bán. Bây giờ mà tự do tài chính thì công việc thì cuộc sống của các bạn sẽ làm gì? Sáng ngày ra làm gì? Mở mắt ra việc đầu tiên các bạn làm gì khi bạn tự do tài chính rồi? Ai cho Clement một cái câu gọi là trả lời đẳng cấp nhất được không?
Mèo Maika đang ban pick ở đâu ấy, mình không nhìn thấy nhỉ. Không thấy cái trang ban pick của mèo Maika ở đây. Cái update này nó chỉ có tối đa là nó là 50 linh thôi. Thành ra là nếu như mà bị trôi rồi là không nhìn thấy luôn. Không thấy mèo ban pick ở đây. Tiến Dũng mới ủng hộ cây Cleven một cây kim tiền rồi. Ok, cảm ơn Tiến Dũng rất nhiều nha. Thành cứu. Úi giời, yêu quá, hay quá, hay quá, hay quá. Ngủ tiếp chứ tỉnh hết tự do đấy anh à. Việc đầu tiên khi mở mắt thì tất nhiên là nhìn rồi. Có cây nào trồng mà không phải chăm hay tưới gì không bạn? Đạt tới. Đạt mà lười đến cái mức độ như vậy thì đây. Cây của Đạt đây. Đạt thì chỉ cần một, đó là Đạt lựa chọn cây này đi. Cây ngọc ngân đi. Hàng thủy sinh này. Đây là cây mà bình thủy tinh nhé Đạt nhá. Cây này, cái bình này là bình thủy tinh nhá, con nhá. Còn nếu như mà Đạt muốn một cây mà nó cảm giác là nó thiên về kinh doanh buôn bán chẳng hạn thì Đạt lựa chọn cho mình đó là cây kim tiền. Chả cần chăm, chả cần tưới gì cả. Cây kim ngân, cây này thì nó đang có flash sale giá siêu rẻ rồi, 85.000 Đạt ạ. 85.000 cây kim ngân, cây kim tiền này luôn. Tên thì như ý nghĩa thì như tên rồi. Buôn bán kinh doanh cầm cây kim tiền về thì làm ăn tiền vào như nước sông Đà, tiền ra nhỏ nhọt như cà phê Vin luôn. Vị trí đặt thì cứ đặt ở bàn thu ngân thôi, hoặc là bàn thờ thần tài. Quá rẻ cho một cuộc tình đúng không? Mình đang hỏi mèo nhưng mà không biết, chưa thấy mèo trả lời. Trong ngày thì cũng chưa thấy link ban pick đâu cả. Chắc có lẽ là mèo Maika ban pick rồi. Có khi là mèo Maika ban pick rồi anh em ạ. Chắc đến giờ xúc của mèo Maika rồi đấy. Tôi bà xem mà xúc chưa. Cho 2 cây mua ở đâu? Đạt ơi, đặt click vào cái vấn đề gì đâu mà không được dùng. Cây vàng không cần phân bón tưới nước, chỉ có điều giá hiện tại hơi cao à? Được. Rồi, trận đấu giữa mèo Maika và Baricat đã được diễn ra và chúng ta sẽ cùng đến với trận đấu đầu tiên giữa mèo Maika và Baricat nào. Mèo Maika, cái gì đấy? Sao mèo Maika lại đánh 44 ở đây? Tôi thần kinh mất. Đi tôi à? Sao lại kéo 44 với mèo Maika và ai đấy này? Hỏng rồi. Chắc là mèo Maika đổi lịch rồi. Thế vậy thì chuyển sang trận đấu khác vậy. Mấy giờ rồi còn chơi 44 này? Chuẩn bị đánh giải đến đít rồi mà ông ngồi chơi 44, thần kinh mất thôi. Đánh này nó lạc tay. Bịp thật. Chúa bịp. Em thấy các cây đều to quá, anh có cây nào bé không ạ? Đây. Em có thể lựa chọn đó là cây cái này em ơi. Cái này nó chỉ bằng bàn tay thế này. Em nhìn này, nó chỉ bằng bàn tay thôi. Đây là cây may mắn nha em nhé. Đây là cây may mắn, nó cực kỳ bé. Bên mèo thấy để 12 giờ mới đánh à? Ban tổ chức thì ghi là ấy. Thế vậy mình chuyển sang trận đấu khác vậy. Trận đấu của ai đây? Chuyển luôn sang trận đấu mới vậy. Lucifer, Vademore, Bitty và CSOH. Bitty và CSOH đi. Xem Bitty ở trong trận đấu đầu tiên sẽ như thế nào. CSOH vừa bại bởi mèo Maika. Và ngày hôm nay thì liệu rằng có một tình huống mà mẹ CSOH hóa rồng, hóa hổ đánh bại Bitty hay không? Có thành rồng, thành hổ hay không đây? Vâng, chúng ta cùng đến với trận đấu đầu tiên giữa CSOH đến từ Trung Quốc và Bitty đến từ Siberia, một con quái thú của châu Âu. Đối đầu với cả ngôi sao hàng đầu của châu Á, đó là game thủ CSOH. Và không may trong trận đấu vừa rồi thì vòng loại vừa rồi thì CSOH
Vâng, bị lạc tay và thất bại trước game thủ mèo Mecha với tỷ số là 1-3. Và ngày hôm nay chúng ta hãy cùng chờ xem cơn nóng giận, cơn thịnh nộ của CS Edward sẽ dồn vào ai đây. BT một con hàng mà cảm giác rằng cái lối chơi của BT nó thiên về phòng ngự khá là cao ở 90 giải đấu, 90% các giải đấu trước đó, nhưng 10% đó chính là cái giải đấu gần đây nhất thì BT lại chơi một cái lối chơi đó là sẵn sàng đôi công với bất kỳ một người chơi hệ gì, không cần biết đối phương là ai và làm gì, sở trường ra sao, anh ta sẵn sàng những cái lối chơi đôi công với cả đối phương luôn. Mày muốn công tao cũng công, thậm chí là BT là người chủ động tấn công đối phương mạnh mẽ hơn rất nhiều so với cả cách chơi của anh ta trước đó. Và trong giải đấu đó anh ta đăng quang chức vô địch một cách hoàn toàn xứng đáng trong sự ngỡ ngàng của rất nhiều người. Vâng, đánh bại ngay cả Marinok nha mọi người, đánh bại Marinok để lên chức, nên để đăng quang ngôi vị vô địch. Và trận đấu này chúng ta hãy cùng chờ xem BT phiên bản mới đối đầu với cả CSOH sẽ ra sao. Map đấu là gì? Karu. Vâng, map Karu. Tên nó hơi kỳ cục một tí. Kaguru. Kèo đấu là kèo đấu BO5 như mọi người nha. BT cầm cho mình đó là con Malian, trong khi đó thì CSOH là người cầm cho mình đó là con Mông Cổ. Tôi chưa có nhiều thông tin về cái map đấu này và chúng ta hãy cùng nghiên cứu map đấu sau khi trận đấu được bắt đầu. Và trận đấu bắt đầu sau khoảng tầm 1 phút 40 giây nữa và hy vọng rằng mọi người có thể ủng hộ cho Clement bằng những nút like ở trên màn hình như mọi người nhé. Hiện tại thì vâng, Clement đã có được cho mình đó là gì? 4 đơn hàng rồi. 4 đơn hàng để làm cơ sở để đến với trận đấu thứ 3 sẽ được diễn ra vào đâu đó khoảng tầm lúc 2 giờ sáng. Và nếu như mọi người ủng hộ thêm cho Clement thì chắc chắn là sẽ có những trận đấu thứ lúc 2 giờ sáng và lúc 4 giờ sáng nha. 4 giờ sáng khoảng tầm 3 rưỡi đến 4 giờ sáng sẽ là trận đấu chắc chỉ khoảng tầm 3 giờ thôi. 3 giờ sẽ là trận đấu giữa Bi và Wam, trận đấu được đánh giá là hay nhất trong buổi tối ngày hôm nay. Chính ban tổ chức cũng cố tình sắp xếp trận đấu giữa Bi và Wam vào lúc 3, trận đấu là trận đấu áp chót, trận đấu cuối cùng. Thì mọi người biết được rằng cái tính chất của trận đấu nó căng thẳng, nó hay như thế nào rồi. Và nếu như được 10 đơn hàng, và nếu như ngày hôm nay mà ngày mai mà không cần phải đi làm nữa thì chắc chắn là buổi tối ngày hôm nay Clement sẽ hết mình của mọi người ở trận đấu cuối cùng luôn. Quan trọng là mọi người phải giúp cho Clement ngày mai không phải đi làm nữa cơ. Chứ còn ngày mai mà phải mò ra đường kiếm tiền thì không thể nào mà thức đến 4-5 giờ sáng được. Nay mèo Mecha có đánh không anh ơi à? Mèo Mecha sẽ bắt đầu thi đấu vào lúc 12 giờ mọi người ạ. Mèo Mai Win, chị nhà làm giáo viên anh, đúng rồi, vợ mình dạy tiểu học. Chưa được 100 like à? Chán nhức đầu luôn, chưa được 100 like anh em ạ. Mới được 56 cái like, nhìn mà buồn. Bắt đầu đến với trận đấu đầu tiên nào. Chúng ta cùng đến với trận đấu đầu tiên giữa BT và CSOH trong buổi tối ngày hôm nay. Trận đấu mở màn của vòng chung kết giải đấu The Elite Classic Cup lần thứ 3 do EGC TV tổ chức dưới sự tài trợ của Microsoft. Malian trong tay của BT và CSOH là người cầm cho mình con Mông Cổ. Chúng ta hãy cùng nghiên cứu qua cái map Karu này nó có điều gì đặc biệt. Nhà chính, bãi vàng nằm ở vị trí rất xa, vâng, xa hơn một bóng nhà chính đến từ vị trí của BT. BT là như vậy, còn ở phía bên này cũng tương tự như vậy, một cái nhà chính của Mông Cổ được CSOH đẩy về gần cánh rừng, ngay gần khu vực cái ụ thiêng của mình. Bãi vàng nằm ở vị trí khá xa, những con dân của game thủ CSOH đang trong quá trình chặt gỗ và chúng ta hãy cùng chờ xem CSOH sẽ sử dụng cho mình đó là những cái nhà lính hay là một cái chuồng ngựa đây. Tôi nghĩ là khả năng cao sẽ là một cái nhà lính, sau đó là đưa giáo đi công đến từ vị trí của game thủ CSOH. 3 dân được cắt lại để khai thác gỗ, một bài tiêu chuẩn rồi. Sau đó sẽ có một con dân thiết kế cho mình một cái nhà lính đầy rồi. Sau đó sẽ có một con dân sau khi xây nhà lính xong sẽ di chuyển luôn sang khu vực đó là bãi vàng của con Malian, và sau lưng nó sẽ là 2 con giáo đi sau hộ tống. BT thiết kế cho mình đó là 4 cái nhà dân, và 4 cái nhà dân xung quanh cái hầm mỏ của mình. Và bây giờ thì chúng ta hãy cùng chờ xem người chơi hàng đầu thế giới khi cầm cho mình còn một đơn vị quân chống lại cách chơi Mông Cổ dâng trò như thế nào. Ngày hôm qua có một bạn hỏi tôi là khi muốn đối phó với cả con Mông Cổ dâng trò như thế nào, thì bây giờ chúng ta hãy cùng chứng kiến xem. Bây giờ chúng ta hãy cùng chờ xem cách mà BT chống lại và chống lại bài Mông Cổ dâng tròi.
Một đôi giáo đang bắt đầu di chuyển lên đến từ vị trí của game thủ CSOH. Một đôi giáo. Dân đâu? Chưa thấy dân di chuyển. Giáo đang đi đâu? Tôi nghĩ là chắc chắn phải sang dâng tròi chứ nhỉ. Nếu như không dâng tròi thì phí quá. Chưa thấy dân di chuyển. 3 con giáo anh em ạ. 3 con giáo di chuyển sang nhà của đối phương rồi, nhưng mà không thấy dân đi dâng tròi. Trong khi đó một nhà lính và ra cho mình một cái nhà lính đến từ vị trí của BT để có thể lấy cho mình những đơn vị lính giáo chống lại lính giáo của đối phương. Nhưng ngày hôm qua thì mình có chia sẻ với mọi người đó là cách để chống lại một bài dâng tròi tốt nhất thì khi cầm cho mình những con Malian này, con Đức này, con Trung Quốc này là có thể ra giáo để chống lại giáo của Mông Cổ luôn. Và BT sẵn sàng một tình huống mà đi đón luôn anh em ạ. Đi đón luôn. Và giáo của BT đang lao ra khu vực giữa bản đồ, một tình huống mà đi hơi tự tin đến vị trí của BT nha. Ở đây người ta có cho mình đó là 3 con giáo rồi. Nhưng BT sẽ có một cái lợi thế đó là gì? Giáo của con Malian nó có cho mình một nhát phóng free, nó như kiểu cầm cung phóng ấy. Bắn phát cho nó chạy rồi, lùi ngay, biết ngay mà. Và các bạn lưu ý rằng giáo của con Malian là nó khỏe hơn so với giáo Mông Cổ như đây. Giáo Mông Cổ 80 máu, giáo của Malian cũng 80 máu, đam tay là 7. 7, vậy là chỉ khỏe hơn một cái nhát phóng thôi anh em ạ. Đây, thời gian cao đao của cái mắt phóng là bao nhiêu? Chúng ta hãy cùng nhìn xem. Hình như là 15 giây thì phải. 15 giây một phát phóng thì phải. Bằng 2 con chó sói nó khiến cho lượng máu của game thủ sẽ mất đi khá nhiều. 15 giây một nhát phóng free. Và các bạn thấy rằng con giáo trong tay của game thủ CS đã đỏ máu rồi. Và trong tình huống này chúng ta hãy cùng nhìn 300 vàng đến từ vị trí game thủ BT rồi. Anh ta đã có được cho mình 300 vàng rồi. Và hơn 200 người đang xem. Và hy vọng rằng mỗi người có thể ủng hộ cho Clement đâu đó một cái nút like mọi người nhé. Một nút like ủng hộ cho Clement. Và nếu như mọi người rảnh tay thì mọi người có thể click vào cái đường link và đường link TikTok mà Clement ghim trên phần comment, ủng hộ cho Clement một cái mắt xem và một cái tim. Giáo viên giờ giàu lắm à. Vừa cấm dạy thêm rồi anh em. Đầu năm nay bắt đầu cấm dạy thêm rồi. Đang đói nhăn răng anh em này. Giáo viên mà trông chờ vào lương thì chỉ có chết đói thôi. Nên là năm nay là sẽ một năm rất khó khăn của cả vợ lẫn chồng. BT cầm cho mình đó là con Malian, hiện tại đang có cho mình số lượng giáo là 7 con, đang mua con thứ 8. Trong khi đó CSOH cầm cho mình con Mông Cổ có 10 con giáo. Và ở nhà thì cũng đang chuẩn bị tài nguyên để lên đời 2 đến từ vị trí của CSOH với 400 thực. Vâng, tham minh siêu chuẩn luôn, 200 vàng khít thực luôn. Vàng thực khít kìn kịt rồi. Ông này mà chơi, vâng, ông này mà chơi AOE1 thì nó là khít kìn kịt anh em ạ. Trong khi đó ở phía bên này BT đang có cho mình lượng vàng 400 vàng, thực đang có cho mình đó là 200 thực. Cái điểm đặc biệt của con Malian này đó là cái chi phí để mua linh giáo nó khá là tốn thực. Nó tốn hơn so với bình thường một tí. Vâng, 60 thực và 30 gỗ. Tốn gỗ nhiều hơn tốn thực. Con này bao nhiêu? Con này là 60 thực và 20 gỗ, con kia tốn hơn 10 gỗ. Cầm cho mình 11 con giáo. Đang trên đường kéo về và chờ đợi chờ đợi đời 2 đến từ vị trí của CSOH với công trình đá hươu. Trong khi đó ở phía bên này thì BT cũng đang bắt đầu lên đời với công trình đó là mỏ đá Mansan nha. Mỏ đá Mansan với 6 con dân xây. Vâng, đã có cho mình một cái nhà xây lương đến từ vị trí BT hay chưa? Chưa có cho mình một cái nhà xây lương. Vâng, thiết kế luôn cho mình đó là 7 cái nhà dân xung quanh hầm mỏ của mình. Chất trời người rồi đấy. Bỏ luôn, không thèm cái vàng. Không, anh ta có cho mình bãi vàng ở phía sau. Ăn vàng thì sẽ ăn ở phía sau, còn bãi vàng này là không thèm ăn luôn. Bãi vàng này chỉ đứng ở đây để cấu rỉa đối phương thôi. Nhà xây lương đang bắt đầu được thiết kế để nâng cấp cho mình công nghệ xe đẩy tay. Giáo trong tay của game thủ CSOH đang dồn vào khi anh ta cảm thấy được rằng là mình sẽ là người lên đời sớm hơn. 90% thời gian nâng cấp đến từ vị trí của game thủ CSOH đã có, và sau khi lên đời xong sẽ có được cho mình đó là công nghệ lính giáo đời 2. Tuy nhiên ở phía bên kia thì BT cũng không chậm hơn là bao nhiêu cả anh em ạ. Như nói thì BT ở bây giờ thì hiện tại là một BT phong cách cực kỳ khác lạ so với thời điểm trước đó. Anh ta không chơi đấy, anh ta không đưa mình về cái thế bị động quá nhiều. Khi trình độ của người chơi bây giờ tấn công khá mạnh, nên là lối chơi của BT sẽ không bị động quá nhiều, mà anh ta sẵn sàng đánh những trận đấu mà đôi công trực tiếp với đối thủ, không còn e ngại những tình huống mà đấu quân nữa. Và tôi nghĩ rằng ở thời điểm hiện tại người vẫn giữ cái vẫn giữ cái style đó là thủ là thắng, thì có lẽ là chỉ còn Demu Slim thôi. Chỉ còn Demu Slim ngày càng trong quá trình rớt hạng, vì anh ta vẫn chỉ trung thành với cái lối chơi thụ là đụng của mình. Trong khi đó BT mặc dù tuổi thì cũng đang bắt đầu, vâng, cũng có tuổi, có tí tuổi anh em ạ. BT và Clement mình chắc tầm tuổi nhau, nên là nhưng mà anh ta vẫn đang cố gắng đổi mới mình từng ngày. Anh ta chưa bị giảm phong độ và phong độ anh ta càng ngày càng thăng tiến. Và đây một tình huống mà vào combat đến từ vị trí của game thủ CSOH, tôi cảm thấy là có vẻ tự tin là hơi quá. BT cũng đang điều những đơn vị giáo của mình giật ra giật vào,
Một tình huống mà cảm giác tự tin hơi lớn đến từ vị trí của game thủ CSOH. Vâng, các bạn thấy là lượng máu của BT mất rất nhiều. Vâng, 1, 2, 3, 4, 5 con giáo đỏ đít đến từ vị trí của game thủ BT. Anh ta còn 10 con nhưng tới gọi là 5 con đỏ đít rồi. Các bạn thấy chứng tỏ một điều gì? Chứng tỏ ở trong pha combat vừa rồi BT làm rất tốt cái kỹ năng liều quân của mình. A24 nó khác. À không, trong game nó khác với ngoài đời. Đó là gì? Khi ngoài đời bị cái lượng máu, khi bị thương ấy thì sức chiến đấu gần như là không có. Nhưng ở trong game chỉ cần các bạn còn một giọt máu thôi, sức chiến đấu nó vẫn còn y nguyên. Tình huống điều quân như thế này sẽ giúp cho BT có được cho mình những cái lợi thế rất lớn để anh ta không cần phải ra cho mình những đơn vị quân quá nhiều ở thời điểm hiện tại, không cần phải ra sớm quá. Trong khi đó ở phía kia thì CS ta có được cho mình đó là gì? 9 đơn vị cung thủ rồi và công nghệ sẽ được ưu tiên hàng đầu. Và lính do thám chuyên nghiệp đến từ vị trí của BT đang trên đường nâng cấp để đi gặp Hương. Trong khi đó ở phía bên này một trường bắn, một chuồng ngựa có khiếp bệ bỏ giáo và chuyển sang combo đó là cung kẹp với cả khiếp bệ đến từ vị trí của CSOH, một con mông cổ đã đẩy tất tay. Ở phía bên này cũng có cho mình một cái trường bắn rồi. Combo mạnh nhất và combo ngon nhất của con Malian ở đấy hai nó chỉ có thể là lính giáo kết hợp với cả lém lao thôi. Combo này là combo tôi đánh giá là cực kỳ mạnh. Nếu như mà tham minh được cái lượng quân bằng tham minh được lượng quân thì không bao giờ thua ở đề hai đến từ vị trí của con Malian này, đôi khi đối bất kỳ một đơn vị nào nhá. Combo lính giáo kẹp với lém lao là combo siêu mạnh. Ở phía bên kia CS đang có cho mình đó là 9 đơn vị cung thủ và 2 con khiếp bệ. Còn ở phía bên này BT đang có cho mình là 10 con giáo, nhưng các bạn thấy lượng máu 1, 2, 3, 4 con bằng thương binh hạng 9/10 rồi. Chỉ còn giọt máu cuối cùng thôi. Bò tất nhiên ở thời điểm hiện tại là chưa thể nuôi bò được rồi. BT không đào vàng hay không? BT đang bắt đầu thiết kế cho mình một cái hầm mỏ thứ hai ở khu vực bên trong. Và đưa dân của mình ra khai thác thêm bãi quả. Tài nguyên cũng phải vắt liên tục. Trong cái đó thì CSOH cũng đang bắt đầu di chuyển dân của mình ra khai thác hươu ở bên ngoài rồi. Cừu ở nhà chắc chắn là hết rồi. Vâng, đang nhét cái gì, 4 cái gì trong bên trong này. Dân. Tưởng rằng nhét 4 con kỵ ở bên trong thì đúng là bịp. Tăng thêm cho mình cái trường bắn thứ hai. Lượng quân của game thủ CSOH chưa đủ đông để anh ta có thể có những đòn quyết định. Vẫn chỉ đứng ở khu vực giữa bản đồ tránh tình trạng là bị bắt quân. Và khi anh ta lùi bộ binh của mình về thì chắc chắn sẽ là một tình huống mà đẩy kỵ lên cao. Cái lối chơi ở trong A4 khi các bạn nhìn đó là gì? Khi thấy bộ binh của đối phương đẩy về nhà trong combo đó là kỵ và cung hoặc kỵ và giáo thì chắc chắn sẽ là một tình huống mà đối phương sẽ đưa kỵ của mình đi tìm những khu vực điểm yếu của mình, của họ sẽ dùng kỵ binh của họ để tìm những cái điểm yếu của mình để khai thác vào. Chớm có tình huống mà cung lui về sâu, các bạn phải chú ý khu vực cánh rừng này, khu vực bãi lương này, khu vực bãi vàng này, nó nhấp nhả liên tục ở những khu vực đó. Các bạn thấy sức mạnh của con Malian chưa? Rồi. Vâng, giáo kết hợp với lem lao, combo kinh hiểm. Scout đã có được cho mình cho con thứ tư đến từ vị trí của BT. 4 con Scout đang trên đường đi gấp hươu về. Lem lao anh ta đang có cho mình là 6 con, trong khi đó anh ta có 16 con giáo. 16 con giáo, trong khi đó ở phía bên kia thì 15 cung và 5 khiếp bệ đến từ vị trí của game thủ CSOH. Vào combat với cả Malian không phải là một sự lựa chọn sáng suốt dành cho CSOH khi anh ta không có lợi thế gì về mặt kinh tế ở thời điểm kinh tế ở thời điểm hiện tại nhá. Kể cả quân sự cũng không có cái lợi thế gì cả. Vâng, ăn đôi scout không? Không, BT cũng rất tỉnh táo ở trong tình huống mà auto scout đi gấp hươu rồi nhưng vẫn để ý. Lém nào lính giáo. Lém nào lao thẳng vào. Vâng, những con lém nào đến từ vị trí của BT lao thẳng vào để cho những con giáo của BT lao thẳng vào cung để giúp cho lém nào của mình có thể lém chùa. Một tình huống mà đang điều quân tốt đến từ cả hai. Sát thương gây ra của CSOH ở thời điểm hiện tại là 1100, trong khi đó BT là 1800. Vâng, 1800 sát thương. Còn bên này là 1130 sát thương. BT đang làm tốt hơn. Combo lém lao kết hợp với lính giáo của Malian nó vẫn là một combo mà cảm giác khá khó đối phó. Ở đề 2 và cảm giác khi con Malian nó trông quân ở đề 2 thì người chơi sẽ hướng tới việc đó là nhảy 3 sớm. Ship gì cũng vậy, thường sẽ hướng tới chuyện đó là nhảy 3 sớm khi đối đầu với con Malian. Ôi, cảm ơn bạn rất nhiều, thank you bạn nha. Tên đã tặng 20.000 đồng. Tuyệt vời. Livestream vui vẻ. Đứng ở sau rừng, cả giáo cả lém lao phóng vào kỵ, tuyệt vời luôn. Những cái đòn đánh của BT đang khiến cho game thủ CSOH trở lên bối rối, tìm đường lên 3 hay không đây. Với cái nhóm quân nhỏ lẻ như vậy của game thủ CSOH áp gì về kinh tế. Quân sự thì càng không. Thường thì con Mông Cổ nó sẽ có một cái backup về kinh tế, đó là gì? Một là có đồng cỏ, hai là có con đường tơ lụa, nhưng ở trong thế trận này thì đồng cỏ không có, con đường tơ lụa cũng không có, khả năng bật 3 sớm cũng không có. Nên là đánh về lâu về dài tôi nghĩ rằng
CSOT đang dần dần đưa mình về thế bất lợi nha. Vì ở trên bản đồ này cái lượng hươu sẽ không còn lại nhiều để cho anh ta có thể đưa dân của mình đi khai thác đâu. BT sẽ là người liên tục đi gắp. Vâng, con dân đầu tiên, một dân đầu tiên thì chỉ BT đã phải nằm xuống trước vó ngựa của Mông Cổ. Chọc, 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 đúng nhát chém trên một con dân. Rồi, thêm một con Scout đến từ vị trí của BT phải nằm xuống. BT đang nâng cấp cho mình công nghệ sát thương tầm xa. Trong khi đó Loren bỏ qua đến từ vị trí của game thủ CSOT, bỏ qua Loren, không nâng cấp công nghệ ở trong Loren. Chưa có bất kỳ một công nghệ quân sự nào. Giáp tên rồi là giáp cận chiến, sát thương tầm xa, sát thương cận chiến đều chưa nâng cấp. Quân vẫn đứng cấu gì ạ? Đứng ở khu vực giữa bản đồ, đi công lên công về thủ thôi. Anh ta đưa vị trí cung của mình ở khu vực giữa bản đồ, sẵn sàng những tình huống mà lên hỗ trợ kỵ hoặc là lui về để cho kỵ đi tác chiến độc lập. Trong khi đó BT đang đứng một cái lượng quân rất to ở cái mặt bên này và anh ta đang muốn đi đẩy thẳng vào khu vực cánh rừng rồi. Vậy là anh ta phát hiện ra khu vực cánh rừng đến từ vị trí của game thủ CSOT đang khai thác một cách gọi là sai nhà chính của mình và ít quân bảo vệ. Và BT để đưa đi quản lý gỗ đến từ vị trí của game thủ CSOT hay là lao vào đập luôn cái hầm mỏ này. Cái công trình nó Ngũ Thiêng, những Ngũ Thiêng này thì cũng đã hết đá rồi. Còn cái gì để đập nữa không đây? Quân của CSOT đang trên đường quay về. Lượng quân của anh ta ở thời điểm hiện tại đang có cho mình là 41. Trị giá quân đội của BT đang là 6.300, trong khi đó trị giá quân đội của CSOT đang có cho mình là 4.400. Điều quân bằng thánh cũng không thể thắng được tấn combat này đến từ vị trí của game thủ CSOT. BT thì cũng không bao giờ dại gì chiến đấu ở khu vực đó là ở nhà chính của đối phương cả. Anh ta sẽ đưa quân của mình ở cái vị trí mà đứng ở cái vị trí mà có thể quân tiếp viện của mình sẽ hỗ trợ được. Và một tình huống combat đến từ vị trí của CSOT chủ động lao quân của mình ra. Chủ động lao quân của mình ra để bắt quân của BT, nhưng ở trong tình huống này tôi nghĩ là chưa chắc đã bắt được nha. BT cũng đang bắt đầu kéo quân tiếp viện của mình lên rồi, lên được lửa đường rồi đây. CSOT đang cố gắng vây cho tuần này, lượng khiếp bệ của anh ta không còn quá nhiều. BT đưa hai tân giáo của mình ra hai đầu để có thể bắt khiếp bệ của đối phương. Lém nào vẫn đang còn là khá nhiều, nhưng vẫn đang còn cho mình 23 đơn vị lém nào đến từ vị trí của game thủ BT. Trong khi đó thì CSOT đang còn cho mình là 16 con cùng. Dừng lại ở tân combat này, vâng, tỷ số là kết thúc luôn. Tân combat này còn quá nhiều lém nào đến từ vị trí của BT. Giáo của anh ta vẫn còn rất đông, 51 đơn vị quân. Và cái khả năng kinh tế, khả năng 2 giờ này thì nó bị chậm thời gian là quá nhiều. Anh ta đang muốn tấn công vào khu vực cánh rừng. Lên đời xong thì CSOT còn cho mình cái gì đây? Còn vàng. Vàng ở đâu? Đây là cái vàng. Úi trời ơi, còn cái vàng này. Có cái hút lý lạc thai mà cầm cho mình khoảng tầm 30 con cung thì ok. Lên đời xong với cái hút lý lạc thai với 7 đơn vị quân này thì cái gì đây? Like nó lại liên tục bị lag anh em. Cái vấn đề lag like thì hy vọng là mọi người thông cảm. Tới đây không cách xử lý mọi người nhé. Nó cứ lag một tí lại được, nó lag một tí lại được mọi người. Nên là khi nào lag thì mọi người ấn F5 phát nha. Rồi, đến nhà và câu chuyện kết thúc. Tỷ số được mở ra là 1-0 dành cho BT ở trong trận đấu đầu tiên. 1-0 dành cho BT khi đối đầu với game thủ CSOT trong một kèo đấu BO5. Mông Cổ đối đầu với cả Malian. Ngày xưa thì con Mông Cổ được coi là khắc tinh của Malian. Vâng, Mông Cổ và Azuit được coi là bố của Malian. Nhưng bây giờ nó khác rồi. Câu chuyện nó khác rồi anh em ạ. Mông Cổ bây giờ phế thật. Một trong những cái ship được coi là phế nhất rồi. BT có phải là best Mali không Clearman? Ship mạnh nhất của BT thì không phải là Mali. Còn người chơi Mali hay nhất thế giới thì cũng không phải là BT. BT được đánh giá là người chơi Đức hay nhất thế giới. Chỉ số về mặt quân sự, Q 65 đến từ vị trí BT, trong khi đó Q chỉ 37 đến từ vị trí của CSOT thôi. Kinh tế thì tất nhiên BT gấp đôi rồi. Không gấp đôi được anh em ạ. Chỉ hơn khoảng 20% thôi. Vượt so với đối phương khoảng tầm 20%. Mấy giây lại có ngay, nó có liên tục 1 giây mà, chưa đến 1 giây luôn. Anh em Wam Papi đánh con này rất ghê, đúng rồi. Wam đánh con Mali cực kỳ tốt nha. Một trong những người chơi, mình khẳng định luôn ở thời điểm hiện tại là Wam là người chơi Mali hay nhất thế giới. Nhưng mà thông tin cách đây khoảng tầm 1 tháng trước. Trước khi em bị ốm thì điều đó là đúng, còn bây giờ thì không biết. Em đổi cây nhá.
Tùng. Một cái Tùng quá xinh và đẹp. Cái Tùng nó đây, cái Tùng nó 135.000 cây Tùng. Giá bèo thế nhỉ. Giá quá bèo anh em ạ. Marine với cắt mấy giờ vậy anh à? Marine với cắt thì theo mình dự đoán nó rơi vào khoảng tầm 2 giờ anh em ạ. Mấy đơn? Ba đơn rồi. Bây giờ mình chỉ xác được 3 đơn chứ không phải 4 đơn anh em ạ. Vâng, trận đấu của Marine và cắt yêu cầu là 5 đơn. Bây giờ mới được 3 đơn. Còn thì mình còn Pháp thi đấu ở map Frisian Maxit. Đầm cá. Mèo nhà mình đánh não hay nhất thế giới à? Còn nhớ trận Guam cầm Mali ăn con Đức CSOH các bố chê lon vào BT cầm Đức gặp Guam cũng cút như thằng cháu. Đúng rồi. Mình nhớ một trận đấu mà Guam đánh con Malian đánh theo kiểu phong tỏa kinh tế của đối phương, chiếm 20 bảng 8.000, đánh theo phong cách đó là ép đối phương vào thế không ra được khỏi nhà. Quá kinh khủng. Cảm giác rất tự tin luôn. Trong khi đó Malian một trong các đơn vị quân đánh lết cực kỳ tồi. Mà Guam toàn kéo con Malian về lết đánh thôi. Gần như là chơi Malian người ta chỉ muốn khô máu ở thời điểm đầu đề 3 thôi. Lên đời xong lũ lên 3 xong lũ quân phang chết đối phương với kỵ với sofa tràn map kẹp với cả cung thủ tầm độc thôi. Chứ còn không muốn kéo về thế trận đời 4. Khi trị giá quân đội khi cái sức mạnh đơn lẻ của từng cá nhân cá thể nó ít mà chỉ bị giới hạn ở 200 slot thôi. Nên là người ta không muốn chơi con Malian ở đời 4. Hôm nay Po có đánh không anh? Có nhá. Trận đấu của Po sẽ trùng với trận đấu giữa Marine và Cắt. Súng Mali không đùa được à? Bình thường thôi. Súng của Mali nó cũng không có một cái gì nó vượt trội so với cả súng khác đâu. Rồi chúng ta sẽ đến với trận đấu tiếp theo. Tỷ số hiện tại đang là 1-0 dành cho BT thi đấu ở map EGC. Mắc tên nó hơi khó là mình đặt lên này thì Frisian Maxit. Frisian Maxit. Ý nghĩa là gì thì không biết. Nhưng mà chắc là một cái là đầm, một cái là cá, chắc là đầm cá đúng không? Đang chờ đợi đơn thứ 5, đơn thứ 4 mà chưa có đơn thứ 4, xin tranh thủ ra uống cốc nước đó mọi người. Vâng, chúng ta cùng đến với trận đấu tiếp theo giữa BT và CSOH trong row 1 của giải đấu The Elite Classic Cup trị giá 25.000. Trong trận đấu này thì BT cầm cho mình con Vương Triều Lancaster, còn ở bên kia thì CSOH là người cầm cho mình con Pháp. Mà ở cái map đấu này nó có điểm đặc biệt là nó có rất nhiều cừu nha. Siêu nhiều cừu ở cái map đấu này luôn. Và chúng ta hãy cùng nhìn xem con Pháp đến từ vị trí của CSOH đang làm gì đây. Vâng, một cái nhà xây lương đóng ở khu vực khá xa để nâng cấp cho mình, đó là công nghệ xe để tay sớm đến từ vị trí của game thủ CSOH. Anh ta cũng đang có cho mình một lượng cừu tạm, trong khi đó BT đang đẩy khoảng con scout của mình nhà đối phương. BT có lẽ là không cần bắn hươu đâu, vì nếu như bắn hươu thì sẽ bị mất cừu. Map đấu này nó quá nhiều cừu. Map đấu này có quá nhiều cừu, bây giờ mà ngồi bắn hươu phá hươu của đối phương thì ảnh hưởng đến cái lượng cừu thu thập được đến từ vị trí của BT. Và đây là một tình huống mà chặn đường đi scout đến từ vị trí của game thủ CSOH nha. Anh ta mở một cái đường cua ở phía rộng, trong khi đó BT mở một cái đường cua ở phía hẹp, thì cái lượng cừu BT có được ở trong tình huống này sẽ không nhiều. Nhưng
Ở nhà BT tôi thấy bóng hình của những con giáo. Vâng, bóng hình của những con giáo đến từ vị trí của BT ở đây. Giáo đã bắt đầu di chuyển. Mục tiêu đó là bãi vàng của CSOH rồi. Trong khi đó CSOH có cho mình đó là gì? 62 vàng. Và 62 vàng. Anh ta tốn cho mình một lượng vàng để nâng cấp cho mình đó công nghệ xe đẩy chay. Bây giờ thì anh ta phải đối đầu với cả một lượng giáo đến từ vị trí của game thủ BT. Không biết là sẽ là dừng lại mấy con đây. Dừng lại mấy con, 2 con vẫn tiếp tục sinh ra 3 con giáo rồi. Các bạn thấy rằng BT phong cách và BT khi anh ta thay đổi phong cách của mình thì cảm giác là khó lường hơn rất nhiều nha. Sâu không lường được anh em ạ. Cảm giác BT ở thời điểm hiện tại đúng là sâu không lường được. Không chỉ đơn giản là anh ta chơi những thế trận đôi công với đối thủ, mà anh ta chơi những thế trận mà tấn công mạnh mẽ luôn chứ không phải đôi công nữa rồi. Anh ta là người chủ động đi công. Có những cái bài công mà cảm giác là chỉ có Bi nó hay công kiểu mới này. Vâng, hay kiểu ra giáo ở đề 1 này. BT bây giờ cũng là như vậy. Và khi BT chơi một cái bài gì đó thì thường cái hiệu quả nó sẽ là cực kỳ cao. Bi thì kiểu là thử nghiệm, còn BT thì không phải là thử nghiệm nữa, mà bài đấu có hiệu quả anh ta đưa vào thực chiến luôn. Và các bạn thấy là những con giáo đến từ vị trí BT anh ta đứng ở phía sau. Chớm có một tình huống mà micro dân không chuẩn đến từ vị trí của game thủ CSOH thôi thì chắc chắn mất dân nha. Ví dụ như tình huống này anh em ạ. Anh ta đứng giáo ở phía sau lưng con dân, nó khiến cho dân khi quay trở lại nhà chính nó gặp khó khăn nhiều hơn. Nó dẫn tới tình trạng là hoàn toàn là có thể bị chết. 175 vàng. Chưa đủ vàng để lên đời. BT sẽ biết được điều đó bằng cách là soi bãi vàng này và thấy 800 vàng. Đây, 3814 vàng. Thì chắc chắn là chưa đủ vàng lên đời rồi. Khi đủ vàng lên đời đó là cần cho mình là gì? Là ở cái bãi vàng này chỉ còn là 3800 vàng thôi, không đủ vàng lên đời. Và đây là một tình huống mà dân quân khởi nghĩa đến từ vị trí của game thủ CSOH để cố gắng đào đủ cho mình đó là 15 vàng nữa, 25 vàng nữa để lên đời. Và thiếu 25 vàng chiến đấu luôn. Canh bạc tất tay. Một con giáo của BT vừa có ý đồ đó là ăn cái nhà xây lương này, ngay lập tức bị thiếu quân. Cố gắng nào. Rồi tôi nghĩ là đủ rồi, đủ vàng rồi đấy. Soi bãi vàng nha, đủ rồi. Đủ vàng rồi, thôi về. Và ở phía bên kia thì BT đang bắt đầu lên 3 mới lên 2 với công trình đó là gì? Lâu đài Lancaster đến từ vị trí BT. Còn ở phía bên này phòng thương mại, một con Pháp lên phòng thương mại bằng gấu đấy. Nào, những con giáo đến từ vị trí của game thủ BT không còn nhiều máu và đứng lại chiến đấu luôn. Đứng lại chiến đấu luôn đến từ vị trí của game thủ CSOH. Rồi, đang kéo dần những con dân của mình đổ máu về. Giáo không còn nhiều máu nào. Xem may là người nhanh tay hơn ai thôi. Đây là một cái map mà chúng ta được xem khá nhiều. Một bài đấu đi buôn đến từ vị trí của Bi cũng khá nhiều. Puppy Pro cũng hay chơi cái bài đi buôn ở cái map đấu này. Vâng, Pháp nó có cho mình cái phòng thương mại ở đây. Và quãng đường đi buôn anh em có thể nhìn thấy. Úi xôi ôi, vâng, siêu xa luôn. Quãng đường đi buôn siêu xa. Và nếu như cảm giác cuộc đời này vâng, nó quá tẻ nhạt thì có thể lựa chọn cho mình cái chợ ở đây anh em ạ. Đấy, có thể lựa chọn cho mình cái chợ này, đi buôn chéo. Các bạn đã được xem trận đấu mà đi buôn chéo bản đồ như này chưa? Đi buôn từ khu vực đó là góc 9 giờ đến khu vực đó là góc 3 giờ chưa? Có lẽ ở 4 con dân được đưa ra khu vực bãi đá đến từ vị trí của game thủ BT. Anh ta đóng một cái lâu đài quả để có thể bảo vệ bãi vàng, bãi đá và bảo vệ luôn cho mình đó là 3 bãi cá ở đây. Thêm một cái thành tích nữa. Được. Một cái lâu đài quả mà mang rất nhiều IQ. Quá thông minh cho một cái lâu đài quả. Trong khi đó đây, con giáo không có việc gì làm, nhàn cư vi bất thiện, chọc những con nêu khiến nó xa rời cái khu vực đó là cái nhà xây lương này. Và chọc tản ra mọi người nhé. Vì cái nhà xây lương của con Pháp này rất là rẻ, chỉ 25 gỗ thôi. Còn nếu như mọi người chọc luôn 3 con chết lên nhau thì nó thiết kế một cái nhà xây lương ở đây thì cũng không đáng là bao nhiêu tiền cả. Bỏ vàng rồi. Đây là con thương nhân đầu tiên đến từ vị trí của game thủ CSOH. Vâng, quay về nhà luôn chứ không dám đi buôn. Khi những con giáo của BT vẫn đang đứng ở khu vực đường buôn, chưa dám đi buôn vội. Sẽ là một cái trường bắn đây rồi, một cái trường bắn và những đơn vị cung thủ đầu tiên của CSOH sẽ là đi tháp tùng con thương nhân của mình. Ở nhà của mình thì sao BT? Vâng, có cho mình cái thái ấp đầu tiên rồi. Sau khi tấn công một cách mạnh mẽ ở đề 1 thì đây là thời điểm mà BT đang bắt đầu cho tay vào quần để có được cho mình một bộ đó là 9 cái thái ấp ở đề 2 à? Đề 2 có thể có tối đa 9 cái thái ấp đúng không? Tăng cường cho mình một lớp hàng rào ở đây để có thể bảo vệ khu vực bãi gỗ an toàn. Một thái ấp rồi, 2 thái ấp rồi. Dân đào vàng là rất nhiều. Nâng cấp cho mình công nghệ đó là chặt gỗ. Còn cái công nghệ là bao nhiêu? 250 vàng công nghệ này cơ. Thế nhỉ?
Mở rộng thái ấp 250 vàng. Bao nhiêu cung rồi? 3 cung nào à? Đang đứng quan sát tình huống anh em ạ. Thấy cho mình đó là 3 cái thái ấp rồi. Cái con này nó cũng giống như kiểu con Ottoman lên đời xong là setup trường quân sự để thiên về quân sự, còn con thái ấp con Vương Triều Lancaster này thì lên đời xong này thiên về setup cho mình đó là cái thái ấp để có kinh tế. Đây là cái dạng quân là sau 7 phút. Sau 7 phút anh em ạ. Còn con Ottoman nó cũng vậy. Setup xong là khoảng tầm phút thứ 7. Lúc đó mới có thể đánh nhau đề 2 được. Con Vương Triều Lancaster này cũng sau phút thứ 7 mới có thể đánh nhau được. Sau phút thứ 7 nó mới setup được cho mình đó là một cái đống thái ấp này. Có lên 9 thái ấp hay không? Thái ấp có được cho mình mấy cái rồi. 2/3 chưa nâng cấp cho đã nâng cấp rồi đây. Đây chủ yếu nâng cấp rồi. Thêm 3 nữa là 6 cái thái ấp đánh nhau cơ mà. Ở phía bên này thương nhân bao nhiêu đây? Thương nhân đã có được cho mình ôi 1 2. Vâng, một mã trợ đến từ vị trí của CS đóng ra rồi. Cái map đó này đi buôn được nó phê lắm anh ạ. Map này Pháp đi buôn được thì nó phê lắm, phê đừng hỏi luôn. Quãng đường đi buôn là siêu xa. Lượng vàng mang về là bao nhiêu đây? Lượng vàng mang về là 58 vàng trong một tơn đi buôn đến từ vị trí của CS nha. Mang về 58 vàng, mang đi 58 vàng. Con đường này cả đi cả về là có được cho mình 116 vàng. Quá tươi. Xem chậm 15-20 giây sẽ không bị đứt à? Stream bị đứt liên tục anh ơi à. Cái này thì nó chắc là nó do đường truyền mạng anh em, để xem chậm lại một tí nhé. Để xem chậm lại một tí, tại vì nó cứ mất phát là có ngay, mất phát là có ngay. Còn chúng em bây giờ không biết chỉnh kiểu gì để cho nó không bị nữa. Để giảm cái độ delay xuống nào nhỉ? Muốn giảm cái delay xuống. Giảm cái delay, thời gian delay cho là xuống bao nhiêu? 4 à? 4 đi. Rồi quay trở lại với trận đấu. CSOS 45 dân và 45 dân bao gồm cả thương nhân. Và anh ta đang có cho mình đó là tổng cộng là 3 cái chợ, một phòng thương mại và 2 cái chợ. BT thì đang bắt đầu nâng cấp cho mình những cái công trình công nghệ quân sự. Nâng cấp cái gì đây? Tay gì đây? Hệ thống chiến trường mở rộng cũng có luôn rồi. Và đây là một tần quân đến từ vị trí của BT và bất ngờ 8 con kỵ được xin ra. 8 con kỵ gì đây? 8 con kỵ sĩ gióng ngắn. Đây là con kỵ nặng đúng không? Kỵ binh cận chiến hạng nặng. 8 con kỵ nặng được sinh ra, một phát 8 con luôn. Một tơn lở 8 quân đến từ vị trí của cường tử BT. Trong khi đó ở phía bên kia thì sẽ đang có cho mình đó là gì? 3 kỵ kết hợp với 7 cung. Combo mà BT lựa chọn đó là combo kỵ. Sau đó là combo gì? Kỵ này chắc chắn là thua kỵ Pháp rồi. Kỵ Pháp 3 con. Bên này nó là 8 con thì ít nhất là CSOS phải cầm cho mình 6 con. Đâu rồi? Chuồng ngựa thứ hai cũng đã có rồi. Thương nhân đang có cho mình là bao nhiêu CSOS rồi? Thương nhân đang có cho mình đó là 14 con thương nhân rồi. Số lượng thương nhân đến vị trí của tục CS là quá tuyệt vời. 14 con thương nhân, trong khi đó BT thì đang có cho mình đó là một cái lượng tài nguyên đang hòm hướng tới việc đó lên 3. Anh ta hướng tới việc lên 3, cầm cho mình đâu đó khoảng một tơn kỵ này để tìm đường lên 3 và mất 3 con cung này để giúp anh ta có thể bảo vệ được thương nhân tốt hơn. Bị mất mạng rồi, 3 con cung mất là cái chắc chắn rồi. Thì sẽ báo động được cho những đơn vị quân của BT chạy ra để có thể ứng cứu con thương nhân của mình. Vâng, 2 con kỵ nặng, số lượng kỵ chưa đủ để có thể đối phó. Thêm một con kỵ nữa, 3 con vẫn chưa đủ. Đang rỉa cung là rất tốt đến từ vị trí của game thủ CSOH. Và ở nhà của mình thì BT cũng đã đủ tài nguyên để lên 3 rồi. Đủ tài nguyên để lên 3 rồi, nhưng cái vấn đề đó là gì? Lên 3 xong anh ta có sức mạnh kỵ binh mạnh hơn không? Vâng, Đại học Vương cung. Đại học Vương cung anh em ạ. Tên rất là dạy luôn. Đại học Vương cung. Không hiểu là Vương cung là cái gì. Nghe cái từ Vương cung nó tối nghĩa quá. Vương triều thì gọi là Vương cung. Hoàng triều thì gọi là Hoàng cung. Giữ cho mình đó là 8 con kỵ để câu giờ đến từ vị trí của BT để có thể lên 3 một cách mạnh mẽ hơn. Và khi lên 3 có một con kỵ nặng đi cùng thì kỵ của những con kỵ sĩ gióng ngắn này nó sẽ trở nên mạnh mẽ hơn. Không biết là tăng thêm bao nhiêu, đam. Anh giảm delay thì cũng thế, giảm bitrate thì nó mới nhẹ luồng. Đường truyền mạng của anh thì hiện tại nó vẫn đang báo rất là khỏe. 1 gigabit cả up và down cơ. 1 gigabit cả up và down đấy. Nó vẫn báo đủ luôn. Có mỗi cái ping thì nó là ping 2 mấy thôi.
Bình thường toàn ping 3, ping 4, bây giờ là ping hai mấy. Hết hậu cung giờ bây giờ có vương cung. Vâng, đã hóa được kỵ đời 3 đến từ vị trí của Bitty rồi. Đang kéo quân về, nâng cấp cho mình cái công nghệ gì đây? Dây chuyền Esset. Chuyên biệt của buôn tộc của Lancaster, hiệp sĩ và kỵ sĩ dòng ngắn trang bị áo giáp của họ với chế phục nhà Lancaster, nhận được 6 sát thương khi đối đầu với nhân viên bọc giáp của địch. Đối đầu với kỵ nặng của Pháp được cộng thêm 6 đam. Nó giống cái công nghệ đó là chùy nặng của con Đức rồi. Giống công nghệ chùy nặng của con Đức cũng được cộng 6 đam khi đối đầu với những đơn vị giáp nặng. Mitty đang có cho mình đó là gì? Là 8 kỵ và anh ta đang có mình 7 con kỵ nặng trong hàng chờ. Mẹ sao 7 con kỵ trong hàng chờ. Xin kiểu gì ra 7 con này? Xin bằng cái nhà nào ra 7 con đây? Xin bằng nhà một chúng. Ui rồi 1 2 3 4 5. Nhau gì 43 con dân lên đời xong sắp đều 5 cái chuồng ngựa này. Con Manian sau khi lên đời xong thì mọi người cũng chỉ có khoảng 1.000 thực trên phút thôi. Lên đời bằng công trình bãi của người Pula. Mẹ cái thay ấp này nó mang lại nhiều tiền thế cơ à? Mấy thay ấp? 9 thay ấp nó mang lại nhiều thực thế à? Một thay ấp mang lại bao nhiêu thực? 60. 9 x 6 là 540. 540 thực trên phút. Bằng một nửa của con Manian. Bằng một nửa con bãi quay người Pula sau khi lên 3 xong nó khoảng tầm hơn 1.000. 5 chuồng ngựa lên đời xong, 5 chuồng ngựa sóc đều. Tiên sư đánh cho đỡ kiểu gì mà sóc kỵ nặng nhá. Rồi bây giờ thì cũng đã lên 3 thành công đến từ vị trí của game thủ CSH được. Nhưng mọi người có thể hình dung là gì? Cái lượng thực của game thủ CSH là đến khoảng tầm 800 thôi. Và nó sẽ bị giới hạn ở khu vực đó là tài nguyên khai thác. Tức là anh ta muốn có lượng thực ổn định thì anh ta phải đi ra ngoài ăn hoang hoặc là làm ruộng. Làm ruộng thì phải khai thác gỗ trước đã. Trong khi Bitty nó cũng giống như con Malian, nó là thực thụ động đến từ thái ấp, 500 thực đến từ thái ấp rồi. Nên anh ta không bị phụ thuộc vào cái lượng tài nguyên ăn hoang gần nhà mình. Đây là một tình huống đấu quân mà CSGO cũng đang cố gắng làm tất cả để có thể làm chậm bước chân của Bitty này. Vì bây giờ Bitty mà không áp lực được CSGO thì cái giá của phải trả của Bitty là siêu lớn nha. Mọi người lưu ý rằng CSGO ở thời điểm hiện tại anh ta có cho mình là cái lượng thương nhân cực kỳ đông. Bao nhiêu con thương nhân rồi? 32 con thương nhân. Vâng, anh ta đang có cho mình 32 con thương nhân. Với một cái lượng thương nhân lớn như vậy thì cái việc mà anh ta có thể bán vàng ra đều kỵ hoặc là tổ chức đưa dân của mình ra, đưa kỵ của mình đi bảo kê những con dân ăn hoang là cực kỳ tốt. Chỉ cần ăn hoang thực, chỉ cần có thực thôi. Chỉ cần có thực thôi thì cái lượng quân đến từ vị trí của game thủ CSH nó là gì? Nó là cuồn. Bây giờ chúng ta hãy cùng chờ xem. Bitty mà không ra giáo là không sống được đâu nha. Bitty bây giờ không chơi sòng phẳng kỵ với cả CSH được. Buộc phải có cho mình những đơn vị quân bổ trợ như là lính giáo hoặc là lõ binh. Không đánh sòng phẳng, không đánh kỵ một cách sòng phẳng với cả Pháp được. Bitty lên cho mình 5 cái chuồng ngựa cảm giác là một tình huống mà đọc trận đấu cũng chưa thật sự an toàn. 5 chuồng ngựa để có thể ép quân, nhưng mà con Pháp đến từ vị trí của game thủ CSH nó đâu yếu đến cái mức độ đó. Giáo đời 3 đang trên đường nâng cấp này. Anh ta muốn tấn công nhanh vì biết được rằng ở phía bên kia thì đối phương là một bài đấu mà đi buôn, nên là muốn lên 3 xong tấn công nhanh đến từ vị trí của game thủ Bitty. Vâng, 4 nhà lính và thêm một nhà lính là 5 nhà lính. Bitty xoay bài là khá ổn. Anh ta biết được rằng là mình cần một cái chất lượng quân để có thể phản công tốt hơn và đánh một đòn đủ đau quét sạch đối phương, sau đó là cho kỵ của mình đi HH. Chỉ cần một tình huống mà CSH hết kỵ thôi thì những con kỵ trong tay của Bitty nó sẽ khiến cho con đường tơ lụa của game thủ CSH chết trong một nốt nhạc. Chớm thua combat là thua luôn game nha. Đây là một tình huống mà cực kỳ nguy hiểm. Lượng kỵ của game thủ CSH mất máu là khá nhiều nha. Và giáo Bitty là chỉ cần thắng combat thôi, Bitty vẫn có thể khiến cho game thủ CSH mình ngậm ngùi. Và một tình huống đào đa đến từ vị trí của game thủ CSH để cố gắng lấy cho mình một cái lũy. Anh ta đang muốn có được cho mình một cái lũy, nhưng tôi nghĩ rằng cái lũy này sẽ giúp khiến cho game thủ CSH khó khăn hơn. Vì anh ta không có thức để ra quân đều thì sẽ ảnh hưởng đến cái việc đó là gì? Nếu như anh ta xin lũy ở nhà, Bitty sẽ tấn công một khu vực dưới và bắt thương nhân. Quan trọng nhất ở của CSH là lấy dân của mình ra chiến đấu đến từ vị trí của game thủ CSH. Tôi nghĩ rằng đây là tình huống mà IQ nhảy quá tốt nha. Anh ta cần bắt được cái lượng giáo này để giúp cho mình không chết ở trong tình huống này. Anh ta không được phép thua quân ở trong tình huống này đến từ vị trí của game thủ CSH khi anh ta kinh tế là quá mạnh. Với một cái lượng thương nhân đủ tốt rồi, anh ta không được phép thua quân. Thua quân là thua con combat này là anh ta chết luôn. Lấy dân của mình ra làm tường để cho kỵ của mình có thể chiến đấu. Một pha nhảy số tôi nghĩ rằng
10 điểm đến từ vị trí của game thủ CSGO rồi. 10 điểm rồi. Tuần combat này thắng. Vâng, CSGO sẽ thắng game. Đây là một tuần combat cực kỳ quan trọng. Lượng dân của anh ta vẫn đang rất nhiều. 83 con dân bao gồm cả thương nhân. Không có lý do gì anh ta không thể thiêu được khoảng tầm 20 con dân của mình, đưa về một thế trận bằng kinh tế đối phương và có một lợi thế về lâu về dài. Tốt. Một pha nhảy số tôi tính là 15 điểm chứ không 15 điểm trên 10. EQ là quá tốt đến từ vị trí của game thủ CS trong tình huống đấy. Vừa rồi không có một tân dân đó thì CSGO sẽ thua game. Và lúc đó thì giáo của game thủ BT sẽ đứng ở đây và khiến cho kỵ của game thủ BT của CSGO xin ra là chết. Còn kỵ trong tay của game thủ BT sẽ lao vào tấn công một con đường tơ lụa. Anh ta sẽ bẻ gãy kinh tế đến từ vị trí của game thủ CSGO. Và bây giờ các bạn thấy rằng những con kỵ pháp đang bắt đầu có dấu hiệu đó là gì? Duy ngã độc tôn rồi. Một kỵ đối đầu với một giáo rồi. Và con đường tơ lụa đến từ vị trí của game thủ BT cũng của CSGO vẫn chưa bị ảnh hưởng quá nhiều. Được. Và chúng ta hãy cùng nhìn xem lượng thương nhân. Vẫn còn cho mình đó là 33 con thương nhân. Vâng, 9 châu dụng mất một cọng lông. Một con kỵ của BT đứng ở đây. Kỵ đâu rồi? Đây rồi, điều một kỵ ra chém. Rồi, ok. 9 châu dụng mất một cọng lông rồi, đây rồi. Em dài đang nâng cấp cho anh công nghệ gì đây? Vâng, chuyên biệt của Pháp, nhà giao dịch tích cực. Và BT bây giờ đang bắt đầu phải tấn công vào cái mặt đường dưới để mở ra cho mình một con đường đi Harat vào tơ lụa của đối phương rồi. Anh ta là cố gắng chặn đứng con đường tơ lụa. Nhưng mà cái timing đẹp nhất của BT đã qua rồi anh em ạ. Cái thời điểm mà vừa lên 3 xong, một thời điểm mà CSGO cần nhất để có thể là đỡ nhà, nhưng cái thời điểm đấy nó qua rồi. Bây giờ thời điểm tôi nghĩ rằng thời điểm mà anh ta có thể làm mọi cách để có thể đỡ nhà được rồi. Có quá nhiều thời gian để cho đỡ được nhà của mình. BT thì vẫn đang dồn giáo. Vâng, 29 con giáo, 5 con kỵ, đánh toàn chân giáo luôn. Với 29 con giáo tôi thề với các bạn, ở thời điểm hiện tại nếu như bảo vệ được con đường tơ lụa và cái lượng giáo đi đến từ vị trí của cung thủ BT này thì anh ta chẳng cần chơi cái gì ngoài kỵ cả. Những kỵ thôi. Vâng, đây là một bài đấu mà anh ta chơi những kỵ chay cũng được, không cần phải đánh thêm cho mình đó là bất kỳ một đơn vị cung nào. Chỉ tập trung ra kỵ rồi lấy kỵ chặt giáo luôn. Kỵ của Pháp, vâng, 310 máu cơ mà. Những con kỵ của Pháp 300 máu sao đấy? Giảm giáp à? Ái ra bị trừ 1 điểm giáp rồi. Anh em nghĩ gì đi? CSGO đang cầm cho mình con Pháp quá tuyệt vời rồi. Lượng giáo trong tay BT là 24, 25 con. Và không biết bao nhiêu cái nhà lính mà nó bơm giáo kinh điển này. Và lấy cho mình 2 thánh địa. Nhưng mà BT vẫn có khả năng xoay bài cực kỳ tốt. Anh ta đã bắt đầu chiếm thánh địa anh em ạ. Anh ta đang dồn giáo, anh ta tấn công liên tục, tấn công không ngừng nghỉ. Cung chỉ mua 1 con thôi nhưng mà kỵ phải đén đều nha. 1.700 thực trên phút, không hiểu thực ở đâu ra. 1.800 thực trên phút đến từ vị trí của CSGO. BT cũng 2.000 thực trên phút. Tiên sư ra lắm thực thế. BT đi ăn cái gì mà 2.000 thực trên phút này? Ăn mà bố thằng ăn mày cái gì mà 2.000 thực trên phút, ngang bằng con anh khoảng tầm 40 phút gì. Đi ăn hoang đâu mà gớm thế hả rồi. BT đang cố gắng nhồi, vâng, đang cố gắng nhồi kỵ và nhồi giáo của mình vào con đường tơ lụa. BT đang phải 3 đầu 6 tay kìa mà. Các game thủ top khi họ thua về mặt kinh tế thì họ thường sẽ cắt quân của mình ra thành nhiều mặt và tấn công vào những cái điểm yếu của đối phương, giúp cho đối phương bị loạn thế trận. Các bạn có thể chứng kiến như đấu mà BT cầm cho mình con Đức sau khi lên đời xong cảm thấy không ăn được ngay thì anh ta cắt kỵ nhẹ của mình đi tấn công ở khắp các mặt trận, khiến cho đối phương bị loạn nhịp ra mà anh ta lấy dần lợi thế và giành chiến thắng. Nhưng bây giờ thì chúng ta hãy cùng chờ xem. Đỡ được nhà rồi. Bố mày nhịn mày lâu lắm rồi đấy. Bây giờ mà không ra khỏi nhà đến bao giờ nữa. Con đường tơ lụa là bọc kín rồi. Lượng kỵ đang có trong tay là 23 con, 6 con đang trong hàng chờ. Lũy đã có cho mình một cái lũy và nâng cấp cho mình công nghệ nó giảm giá rồi. Một con kỵ bây giờ là bao nhiêu tiền? 105 thực và 75 vàng. Bây giờ không đánh thì còn chờ đến bao giờ? Giá quá rẻ rồi. Để bố mày xem mày có bao nhiêu giáo nào. BT đang phải ra thêm cho mình bị lỏ binh rồi. Hãy ra thêm lỏ nữa khi giáo là không đủ. 20 giáo và 9 lỏ. Đi vô hiệu hóa thánh địa đi em dai ơi. Đây rồi. Rồi ok, vô hiệu hóa thánh địa được rồi. Không bị đối phương giành chiến thắng bằng cách thánh địa đến từ vị trí của game thủ CSGO. Bây giờ thì thời gian nó còn quá nhiều. Xứng đáng. Và ở trong thời điểm này thì tôi cứ bình tĩnh rồi anh em, mà bây giờ thì chả có gì phải vội đến từ vị trí của game thủ CSGO cả. Chả có gì phải vội cả. Lên tặng cho nó một cái, cho nó ăn xung kích sau đó lại lé. Đo đam chuẩn vào. Đo đam chuẩn vào, cảm giác ăn được combat thì hãng vào, không thì thôi té nhá. Đo đam chuẩn vào, có những tình huống giật dao để lấy xung kích hay không thôi. Nhưng mà nhà giàu cảm giác là không tiếc tiền.
Nhưng lưu ý rằng cái lượng thực đến từ vị trí của game thủ CSOS đó là một lượng thực hoang hóa, chứ không ổn định như ruộng hoặc là thái ấp của BT đâu. Nên là vẫn phải cẩn thận những tình huống mà mua quân của mình không tí dẫn ra cái tình trạng là gì, là có vàng không có thực là bỏ mẹ nhá. Nó chưa đều, chưa có ruộng đều đâu. Vàng thì ok rồi, vàng ở thời điểm hiện tại nó là rất ok rồi. 1.200 vàng thì cũng không cần phải lo lắng gì cả. Lên thêm cả kỵ nhẹ để trong trường hợp mà đối phương có quá nhiều lọ binh thì vẫn còn có kỵ nhẹ để xoay bài đến từ vị trí của CSOS. Và lượng dân của anh ta ở thời điểm hiện tại là 101 và 101 dân, bao gồm cả thương nhân. Sát thương tầm xa đang nâng cấp cho mình công nghệ bậc 2, giáp trong tên cũng đang bắt đầu nâng cấp cho mình công nghệ đầu tiên. BT ăn được 48 con dân nhưng mà vẫn thua đối phương đâu đó khoảng tầm 30 con dân. Nào, bây giờ chúng ta hãy cùng chờ xem. Một trong những trí giả của AE4 khi rơi vào hoàn cảnh khó khăn thì BT sẽ làm cái gì để có thể vượt qua được CSOS ở trong cái thời điểm mà tôi nghĩ rằng không còn cửa nữa rồi. Chúng ta đang nhìn thấy một cái trận mà không còn cửa đến từ vị trí BT. Và anh ta có mở được cánh cửa hay không, chúng ta hãy cùng chờ xem. Tấn công ở nhà có lũy ở đây rồi, có cái lũy thầy ở đây rồi, cuộc chiến lũy thầy không cửa luôn. Làm gì bạn ơi, làm gì? Huyết mạch hoàng tộc có rồi, kỵ 310 máu, ăn hết đống giáo này. Còn kỵ nhẹ không, kỵ nhẹ đang tách từng con lao thẳng vào những đơn vị lò binh. Và kỵ nhẹ ở trong nhà cũng đang lao thẳng vào lò binh. Cung trong tay của CSOS vẫn đang còn cho mình là 17 đơn vị cung thủ. Vâng, giáo trong tay BT bao nhiêu? Còn 9 con giáo, 34 đơn vị lò binh. Vâng, tài nguyên của game thủ CSOS, các bạn nhìn thấy kênh tài nguyên của game thủ CSOS và có cho mình là 1.500, 1.800 gỗ và 1.000 vàng. AFK hay sao mà tài nguyên giàu, cầm pháp phải đánh ở nhà thủ từ đầu đến cuối, người ta cười nhá. Làm tí kỵ đi Harat nào. BT đang có cho mình cái pop là gì? 126 trên 160. Còn CSOS 170 trên 190 rồi. Lên 4. Lên 4. Bây giờ một cái cung điện đỏ đóng ở đâu đây? Cung điện đỏ hay đại học pháo binh? Tôi nghĩ rằng cung điện đỏ là được rồi. Cung điện đỏ đóng ở đâu? Đây là cung điện đỏ bảo vệ bãi vàng. Bãi vàng này bèo thế. Bãi vàng có 4.000 à? À mà thực tế là tôi nghĩ là cũng chả cần bảo vệ bãi vàng gì. Anh ta đóng ở đây với mục đích là gì? Là làm cái trụ sở và làm cái công sự để có thể bảo vệ con đường tơ lụa của mình. Kỵ nhẹ đang cầm cho mình bao nhiêu con? 18 con kỵ nhẹ, 8 kỵ nặng, 35 đơn vị cung thủ. Nào biết ơi, biết lượng quân của Biết đang có cho mình 71. Còn lượng quân của game thủ CSOS đang có cho mình 68. Trị giá quân đội của hai bên là ngang nhau. Một bên thì cung kẹp với kỵ nhẹ, một bên thì giáo kẹp với lò binh. Trị giá quân đội là ngang nhau. Mà tân combat là chúng ta hãy cùng nhìn xem, cũng như nhau thôi, sát thương chưa bên nào quá vượt trội cả. 8 con kỵ nặng không biết BT giấu ở đâu, bây giờ mới lòi mặt ra, nó khiến cho tân combat này CSOS buộc phải lùi về. Không hiểu sao có 8 con kỵ nặng ở đâu lòi ra. Lùi thôi. Và chỉ số người xem đang khá ổn. Và nếu như mọi người có tay có chân rảnh rỗi thì mọi người có thể cho Clement xin thêm một cái nút like mọi người nhé. Lâu lắm rồi chúng ta không tiếp cận được con số 200 like, lâu lắm rồi. Và hy vọng rằng cái quá trình từ giờ đến cuối năm thì kênh A4 của Clement sẽ phát triển thật sự tốt để chúng ta có một cái lượng người chơi ổn định cho năm 2025 này. Năm nay tôi nghĩ rằng sẽ là một năm thành công của A4 đấy. Nên là hy vọng rằng các bạn sẽ chung tay cùng Clement và thực hiện kế hoạch từ giờ đến cuối năm cố gắng và lên được 15.000 người đăng ký kênh. 15.000 người đăng ký kênh. Nào chúng ta hãy cùng trông chờ vào tân combat đến từ vị trí của game thủ CSOS với một cái lượng quân đang có cho mình là 68. Lên 4 thành công, nâng cấp công nghệ để 4, cung thủ đội 4, kỵ nặng để 4. Lượng kỵ nặng của anh ta đang có cho mình là 8 con. Tầm này kỵ nặng để mua thôi, một kỵ nhẹ là mẹ cho mệt người. Dậy một tên đi kỵ nhẹ chặn đường rút lui đến từ vị trí của game thủ BT. BT đang ở đời 3 với 108 trên 160. Vâng, đi đâu đây? Một tình huống mà click chuột nhầm đến từ vị trí của dùng BT và có lẽ sẽ là tình huống gì rồi. Vâng, có lẽ sẽ là tình huống gì đến từ vị trí của dùng BT thôi. Và tỷ số được được cân bằng, đó là 1-1. Một trận đấu cầm pháp không thể hay hơn đến từ vị trí của CSOS ở trong cái map đầm cá này. Mặc dù BT đã nỗ lực bằng tìm cách ngăn cản cái kế hoạch pháp kinh tế của CSOS nhưng không được. Vâng, không được. BT quá tự tin vào một tình huống mà lên đời xong làm cho mình đó 5 cái chuồng ngựa chảy ngựa như kiểu mình là Malian vậy. Vâng, xin ra 8 con kỵ lao thẳng vào nhà của CSOS với ý đồ
Mấy ý đồ đó là gì? Đập tan quân của game thủ CS:GO trước, sau đó thì đi bắt thương nhân sau. Tôi nghĩ rằng BT hơi vội ở trong tình huống đấy thôi. Còn nếu như anh ta lựa chọn phương án đó gì, đó là gì, lên đời xong anh ta tách kỵ của mình ra, mở vào con đánh tấn công sâu vào con đường tơ lụa, sau đó thì giữ kỵ của mình chạy loanh quanh thôi. Nó khiến cho cái việc khai thác tài nguyên của và giữ thương nhân đến từ vị trí của game thủ CS:GO nó khó khăn hơn. Thì lúc đó thì BT sẽ có nhiều lợi thế hơn. Khi BT chưa ăn được cái con thương nhân nào, chưa ăn được dân của CS:GO mà anh ta đã vội vàng muốn quét sạch quân đội của game thủ CS:GO sớm quá. Chứ lên đời xong mà anh ta với 5 cái chuồng ngựa đấy xin khoảng tầm 2 tân quân hoặc 3 tân quân đầu tiên thì tôi nghĩ là vẫn được. Có khoảng tầm 15 con kỵ cộng với cả 8 con kỵ ở thời điểm đầu tiên thì khoảng tầm 20 con thôi. Mỗi chỗ dăm 3 con, mỗi chỗ dăm 3 con. Tất nhiên là hiệu quả nó cũng sẽ không được tối đa, nhưng mà nó làm kinh tế đến từ vị trí của game thủ CS:GO nó rơi vào khủng hoảng. Và lúc đó thì anh ta mới có điều kiện để có thể quét sạch quân đội của CS:GO. Chứ không thể nào lên được 2 tân quân, mất được 10 con kỵ nào vào đánh solo sòng phẳng với con Pháp ngay được. Hơi chủ quan. Đấy, tình huống tôi nghĩ là BT hơi chủ quan đấy. Và nâng tầm rất cao luôn chứ không bình thường. Các game thủ chơi thì lên có cho mình những cái cảm nhận như vậy. Khi chúng ta nghĩ là chúng ta đè về kinh tế rồi thì mất một vài con dân nó không quan trọng. Đánh những cái bài 2 TC chẳng hạn, sẵn sàng là vác 10-15 con dân ra chiến đấu luôn. Và chúng ta cùng chờ đợi trận đấu tiếp theo. Và hiện tại chúng ta đang có được cho mình Clement đang có được đó là gì? 3 trên tổng số 5 đơn hàng để có thể mở thêm thời gian bình luận trận đấu giữa Marinok và 3D Cut rồi. Hy vọng rằng nếu như anh em không phiền thì mọi người có thể click vào cái đường link mà Clement ghim trên phần comment, ghé thăm gian hàng của Clement ở trên TikTok xem có sản phẩm nào phù hợp để có thể ủng hộ cho Clement mọi người nhé. Hiện tại giá sản phẩm đang được giảm giá rất là sâu, có những sản phẩm được giảm tới 40%. Vâng, có những sản phẩm được giảm tới 40% anh em ạ. Và trên màn hình của các bạn thì đây là cây tùng bách tán, một trong những cái cây có dáng rất là nhỏ và xinh, rất phù hợp để cho mọi người có thể decor khu vực ngồi làm việc cũng như là ngồi học tập của mình, đặc biệt là ngồi chơi game. Ngày xưa bên dòng sông điều hiu ngôi nhà tranh. Anh em xem thì hiện tại bây giờ nó còn bị lag nữa không mọi người? Nó còn bị drop nữa không? Từ bấy giờ mình không thấy OBS nó thông báo là nhảy phát drop nào nữa rồi. Chuyển sang sản phẩm khác nào. Mọi người ngắm một cây mãi cũng chán nhỉ. Cái gì? Cái ngọc ngân. Mình chưa bán được cây này. Chưa bán được cây ngọc ngân nào. Chịu lượng tôi đâu rồi? Đây rồi. Đây, ngọc ngân tình duyên đây. Ngọc ngân Valentine. Cây ngọc ngân chậu nhựa. Ngày hôm nay sale giá còn là bao nhiêu đây? Ôi, 72.000. Giá đúng giá lợn chết anh em ạ. 72.000. Thay vì donate cho Clement thì mọi người xúc luôn 2 cây để lấy đủ KPI cho ngày mai. Lấy đủ KPI cho buổi tối ngày hôm nay để Clement thức thêm. Bình luận trận đấu giữa Marinok và 3D Cut. No vẫn bị à? Ok, nhưng khi nào nó bị thì mọi người bấm vào cái F5 mà được nha mọi người nhé. Giải đấu này thì có sự xuất hiện trở lại của mèo Mecha đang bắt đầu thi đấu với Aloten rồi này. Mèo đánh với Aloten bất ngờ quá nhỉ. Để mình xem là đánh trận đấu đầu tiên là gì đây. Chúng ta sẽ đến với trận đấu của mèo và Aloten nha mọi người nhé.
Bịp thật. Trận đấu giữa mèo và Aloten và tỷ số hiện tại đang là 1-0 tạm thời nghiêng về game thủ mèo Mecha. Vâng, rất bất ngờ là mèo Mecha đang tạm thời dẫn trước. Không biết là dẫn trước hay là nhầm anh nhỉ? Khả năng cao là tôi Disconnect, tôi phải ra kiểm tra lại. Thế là mèo thắng. Mèo mà lại đang ăn game thủ Aloten với tỷ số 1-0 thì cảm giác nó ghê quá nhỉ. Em đánh lại hay gì à? Chiến thắng 18 phút. Mèo cầm cho mình con Azuit đánh bại Zinat của game thủ Aloten. Rồi, thắng CSOH rồi, bây giờ lại còn vượt qua cả Aloten ở trong trận đấu đầu tiên. Có một chạm rồi anh em à. Mèo, vâng, có tin được không? Các bạn có tin được mèo Mecha đang giành chiến thắng trước game thủ Aloten với tỷ số là 1-0 không? Kinh con nhà mà điển. Vâng, bây giờ thì phải chuyển sang là hổ Mecha rồi à? Hổ Mecha chứ không phải là mèo Mecha đúng không? Và trận đấu thứ hai giữa mèo Mecha và Aloten thi đấu ở map Goge. Kinh quá nhờ mèo nhờ. 1-0 cơ à? Được. Mèo bây giờ ngay một kinh điển rồi anh em ạ. Không, anh em nào mà trước đây hay dè bỉu mèo thì thôi, xem có cái gì gửi tặng cho mèo được thì xin lỗi mèo đi. Ôi chết rồi. Map đấu là Goge. Tỷ số là 1-0 dành cho game thủ mèo Mecha. Và đến với trận đấu thứ hai thì mèo Mecha cầm cho mình đó là con Nhật Bản thi đấu với cả Aloten, là người cầm cho mình có Trung Quốc nha. Cái cây 5 củ có con mèo màu vàng bao nhiêu dạ anh? À cây này đúng không? Cây này thì nó có giá hiện tại đang có giá là, chờ anh xíu nhá, anh nhiều khi cũng không nhớ, nhưng mà nó đang có giá sale rất là mạnh. Hiện tại đang có giá là 208.000, nhưng đang có giá là 208.000 cây kim ngân bonsai đấy. Quay trở lại với trận đấu thì đã bắt đầu lên đời 2 đến từ vị trí của Aloten với công trình đó là Học viện Hoàng gia. Học viện Hoàng gia đến từ vị trí nguyên thủ Aloten. Trong khi đó mèo thì sao đây? Vâng, công trình đó là thị trấn Coca. Một dân vàng và một mã dân gia thiết kế cho mình công trình thị trấn Coca. Rất một cái công trình mà cảm giác bây giờ khá được ưa chuộng anh em ạ. Khá được ưa chuộng đấy. Mèo bây giờ cứ thị trấn Coca mà quất thôi. Mèo lại không với cá nha anh em nhá. Anh em nào mà rủ mèo ăn cá là mèo dỗi đấy. Mèo có đánh biển mấy đâu. Ghét nhất là cá với mú. Map sông, map nước, map biển là mèo không thích. Anh em mà gửi cá cho mèo là mèo dối luôn đấy. Một quan viên, hai quan viên và rất nhiều quan viên được xin đến từ vị trí của game thủ Aloten. Và thiết kế cho mình cái ngôi làng ở đây. Tốc biến qua nhà chính và đóng cho mình một cái chạy đốn gỗ ở gần khu vực cánh rừng. Quan viên thứ hai cũng đã có kéo toàn bộ dân vàng về, không ăn vàng nữa rồi. Xin cho mình con quan viên thứ ba đến từ vị trí của game thủ Aloten. Trong khi đó ở phía bên này, mèo Mecha để lại cho mình một lượng dân khai thác vàng tới 7 con, nâng cấp cho mình công nghệ đan tre, để lại cho mình đó là 3 con dân khai thác gỗ, xin cho mình một con Silobi thứ hai và một con Silobi thứ ba. Nhưng ở phía bên này đối phương có ăn vàng ở đâu? Không ăn vàng đến từ vị trí của game thủ Aloten nữa rồi. Có cho mình con quan viên thứ ba và thêm cho mình một cái trường bắn ra cho mình những đơn vị Jugenu, cung thủ thôi. Anh ta không lên nhà tống thì lấy đâu ra cho mình đó là những con Jugenu, chỉ là những đơn vị cung thủ thôi. Ở đây thì sao? Mèo Mecha có mình là 3 con và tốc biến sôi, oánh cho hiểu luôn, oánh cho hiểu luôn. Biệt bắt đầu múa anh em ạ, có tí múa đến từ vị trí cung thủ mèo Mecha rồi. Mèo Mecha tự tin điều quân trước game thủ Aloten. Vâng, không coi Aloten cái gì. Và đây là một cái nỏ rèn đến từ vị trí của game thủ một cái nhà lính em ơi, ra cho mình một cái nhà lính. Mèo Mecha có động thái đóng bị trùng ngựa rồi. Vâng, con Scout chắc chắn đây rồi. Con Scout đến từ vị trí của game thủ Aloten vừa nhìn thấy cái chuồng ngựa của game thủ mèo Mecha và ngay lập tức anh ta có cho mình cái nhà lính thay vì một cái nỏ rèn. Vâng, đang bắt đầu tấn công một mũi vàng khiến cho mèo Mecha phải thụt lùi lại. Kỹ nhẹ đang bắt đầu được xin ra đến từ vị trí của game thủ Aloten. Trong khi đó của mèo Mecha, trong khi đó thì giáo cũng đang bắt đầu được kéo lên, nhưng mà nước xa không cứu được gần làm mấy cung. Một cung này, hai cung này, hai con. Tôi bỏ mẹ rồi, ăn được hai con anh em ạ. Một con chim nhẹ ăn được hai cung lố, ăn được có hai con cung thôi. Ở nhà của mình
có một chòi canh để có thể bảo vệ bãi vàng đến từ vị trí của game thủ Mèo K, không cho cung của Aloten có thể tấn công vào bãi vàng này và giúp mình có thể lên 3 một cách thoải mái hơn. Ở nhà của mình thì Ten đang bắt đầu có cho mình 3 đơn vị đánh giá và 7 con cung thủ đứng ở khu vực giữa đường, đang muốn đi đường vòng tấn công vào cái gì? Tấn công vào cái gì bây giờ đây? Chả có gì để tấn công cả. Mèo Maika đã bắt đầu đưa dân của mình về ăn cừu rồi. Bãi quả cũng chỉ còn lại cho mình là một chữ lượng nho nhỏ thôi. Vâng, ra cho mình một con kỵ cầm cờ Catala. Thực đang có cho mình đó là 700 mà vàng cũng đã đủ để lên 3 tới lời rồi. Ở phía bên kia thì sao? Sát thương tầm xa bậc 1 đang trên đường lên cấp. Giáo có 6, cung có 8. Liệu rằng có tình huống đẩy ram hay không đây? Vâng, mèo Maika lém 2 quả bom vào đây. Đốt nhà đối phương luôn. Có một chuồng ngựa có vẻ như ý đồ đó là nâng cấp công nghệ lính cho thám chuyên nghiệp để đi gấp hươu. Có vẻ định đi gấp hươu đến từ vị trí của game thủ Aloten thì phải anh em ạ. Nâng cấp xong cửa rồi. Giáo đến từ vị trí của game thủ Aloten vẫn đang có là khá đông ở trước cửa nhà của mèo nha. Và cừu của mèo cũng Maika cũng gần hết rồi. 3 con Shiromi, một mã, vâng, không, một mã thôi anh em ạ, một 2 con thôi, chưa nhiều đâu. Chưa chắc đã giòn đâu, mặc dù vẫn đang đợi 2 đến từ vị trí của game thủ Aloten nhưng cái lượng quân của anh ta đang có khá đông. Và đây một tình huống băng trụ đến từ vị trí của game thủ Aloten, đánh khá quyết đoán ở trong tình huống này. Vâng, quyết đoán này, đây thì quyết đoán để tỉa hết giáo đối phương đỉ rồi. Một tình huống mà mèo Maika đã tỉa khá nhiều giáo của game thủ Aloten rồi. Và anh ta vẫn giữ được cho mình đó là vài con kỵ ở đây. Đây, bắt đầu đưa dân của mình ra tăng cường ở khu vực bãi quả. Trong khi đó thì lượng quân của game thủ Aloten vẫn đang còn khá đông và anh ta nhìn thấy điểm yếu của game thủ Maika, anh ta bắt đầu lao thẳng ra với cái lượng cung và lượng giáo đông của mình, 14 giáo và 22 cung. Maika đang bắt đầu bị tỉa dân. Trong khi đó thì Aloten đang làm gì đây? Đưa dân của mình ra lợn lòi. Vâng, đưa dân của mình ra lợn lòi, thiết kế cho mình 2 cái chòi canh ăn con lợn lòi. Khá chắc chày đến từ vị trí của game thủ Aloten. Anh ta vẫn tiếp tục ép quân đợi 2 bàn. Tiếp tục lại thêm một tình huống băng trụ nữa đến từ vị trí của game thủ Aloten thì khiến cho game thủ Maika bị mất thêm một vài con dân. Maika đang sử dụng cái chòi canh của mình để tỉa những con giáo của đối phương. Tích kỵ nào? Không tích được anh em ạ. Giáo đồng như giỏi. Giáo đồng như giỏi, 19 giáo, 20 giáo rồi, 1500 thực và đủ vàng. Lên 3 đến từ vị trí của game thủ Aloten với công trình đó là gì? Tháp đồng hồ thiên văn. Tháp đồng hồ thiên văn đến từ vị trí của Aloten. Aloten lên 3 mà công trình tháp đồng hồ thiên văn thì tình huống này mèo cũng khá khó xử đấy nhá. Tại vì lên đây xong nó có thể ra cho mình vài con phóng lao nữa anh em ạ. Nếu như mèo Maika kẹp thêm cung Yumi chẳng hạn thì nó có thể ra qua phong. Còn mèo Maika mà đánh chay kỵ thì nó có thể ra thêm một đống phóng lao nữa. Hươu. Trên bản đồ vẫn còn khá hươu để anh ta có thể gấp về, chưa phải hết đâu. Ui giời ơi, và bị bắt. Một tình huống mà đi ăn hươu đến từ vị trí của game thủ mèo Maika bị cảnh sát tóm dính và tỷ số được cân bằng là 1-1. Tỷ số được cân bằng là 1-1 anh em ạ. Trận đấu đầu tiên thì mèo Maika hóa hổ và trận đấu thứ hai thì trở lại nguyên hình làm một con mèo. Không có điều gì ngạc nhiên ở trong trận đấu thứ hai khi Aloten làm rất tốt cái nhiệm vụ đó là Fred sinh tầm cao khiến cho game thủ Maika lên 3 nhưng không đủ thành nguyên để ra quân liên tục, với tình huống mà ép quân một cách trắng trợn và liên tục là tình huống băng trụ đến từ vị trí của game thủ Aloten khiến cho Maika gặp khó khăn trong cái việc đó là khai thác tài nguyên để có thể ép quân đều. Tỷ số được cân bằng là 1-1 trong một kèo đấu BO5, chưa có quá nhiều và điều chúng ta phải e ngại. Tiếp tục đổi cây. Đây, cái này nặng thế nhỉ. Đây là cái kim ngân bonsai nhá. Đây là cái kim ngân bonsai nha em nha. Cái kim ngân bonsai này nó đang có giá là 208.000, giá sale đấy, giá siêu sale đấy. 208.000 cái kim ngân bonsai này. Dòng kim ngân bonsai này dòng cực kỳ hiếm, hàng không phải lúc nào cũng có. Nên là anh em nào muốn chơi cái hệ cây gọi là bày ở phòng khách, cây này bày ở phòng khách nó sẽ trông sang nhà sang cửa hơn. Hoặc là bàn làm việc của anh em nó đủ to chẳng hạn, nhưng kiểu bàn giám đốc của chẳng hạn, bàn làm việc nó đủ to thì có thể bày cái kim ngân bonsai này. Chậu này cũng khá là to ấy nhá. Giá là 205.000. Anh em cứ tham khảo qua tất cả những sản phẩm mà Clement trưng bày ở trong cái phòng, ở trong kênh bán hàng trên TikTok ấy, xem cây nào nó hợp lý thì mua ủng hộ, mua chơi cũng được, đảm bảo mua cây thì không bao giờ phí tiền anh em nhé. Riêng anh em chăm cây thì không bao giờ phí tiền cả, không bao giờ phải mua cây để vứt đi đâu. Hello Trọng Nguyễn nha, chào Clement, lâu rồi không thấy à.
EGC kìa anh. EGC kìa anh là cái gì hả em? Sao nhỉ? À, hello. Hello. Thank you Clement for covering your event. We are happy to see many people watching our event. Mình cũng chả biết trả lời kiểu gì đây, mình nói tiếng Anh kém quá, đọc thì đọc được. Anh em nào có thể rep lại bạn ý bảo là cảm ơn bạn đã tổ chức giải đấu. Thế giúp mình với. Mình không biết tổ chức kiểu gì, không biết nói kiểu gì luôn. Rốt tiếng Anh quá. Từ đó bắt đầu ra quả tầm 47 giây đây anh em nhá. Ngày hôm nay ta cùng vui lời đây, mọi người bên nhau ta chúc mừng sinh nhật. Ô, từ bấy giờ thấy mấy bạn bảo là đặt hàng rồi mà chưa thấy đơn hàng nổi nhỉ. Bịp thật đấy. Ảo lòi. Thôi chúng ta đến với trận đấu tiếp theo đi. Cố gắng bình luận thêm trận đấu nữa của mèo Mecha rồi. Lên giường. Vâng, chúng ta đến với trận đấu thứ 3 giữa game thủ mèo Mecha và game thủ Aloten. Chết rồi, quên như chuyện màn hình. Trong trận đấu thứ 3 thì Aloten là người cầm cho mình con Malian, đối đầu với game thủ mèo Mecha là người cầm cho mình đó là con Long Binh và thi đấu ở map vách đá. Đây là map vách đá. Bãi vàng của game thủ Aloten nằm ở phía đối diện con đường sang nhà của mèo Mecha. Hay quá nhờ. Question Kunkill đã tặng Ok, cảm 100.000 ơn đồng. Cute nha. Tặng Clearman tiền đi học bổ túc tiếng Anh. Thực ra câu ấy thì anh dịch được. Dịch được là nó muốn nói gì, nhưng căn bản nhất là không biết trả lời ra làm sao thôi. Chứ còn dịch cơ bản thì hiểu được. Mấy cái dịch cơ bản dịch thoải mái, không cần Google vẫn dịch được. Hiểu đại khái là được mà. 180 thực mèo Mecha đang để dành. Hội Long Binh, vâng, ở nhà ăn cừu, 2 dân vàng, lên đời bằng công trình cung điện Menquech. Cái từ vị trí của tụi mèo Mecha 90% là Menquech rồi. Trong khi đó Aloten là một tình huống mà thiết kế cho mình đó là 2, 4, 6 cái nhà dân xung quanh cái hầm mỏ của mình này. Sau đó thì sao? Bãi vàng thứ hai của game thủ Aloten nằm ở phía sau. Đấy, cùng chờ xem trong trận đấu này thì Aloten định làm cái gì. Aloten hay chơi cái bài đó là gì? Bài Marian 2TC lắm anh em ạ. Mình cứ nói tiếng Việt là nó hiểu mà. Thực ra nếu như viết tiếng Việt thì nó sẽ hiểu, còn nói thì hơi khó. Viết tiếng Việt thì nó có thể copy và nó dùng Google dịch được. Nếu như chúng ta viết đúng chính tả. Còn để mà nói thì khả năng cao là đến Google nó còn chả hiểu được mình nói gì, chứ đừng nói đến là người học. Đừng nói đến là thằng bập bõm. Mèo lại nừa tôi rồi anh em ạ. Cái nhà Nguyễn Á Chén chứ lại không phải là cung điện Menquech, cái từ vị trí của tụi Mecha được đấy. Mèo bắt đầu thò tay vào quần đấy, tự tin đó anh em ạ. Khá tự tin đến vị trí của tụi Mecha với công trình đó là nhà Nguyễn Á Chén. Đấy, được. Nhưng với cái nhà Nguyễn Á Chén đóng như thế này thì chúng ta hãy cùng nhìn xem là Mecha định làm cái gì. Vâng, khô máu ở đời 2 hay là sẽ là một tình huống mà lên 3 đấm nhau đây. Phong cách của game thủ Mecha thường là lên 3 sớm nhá. Làm một vài đơn vị quân sau đó lên 3 sớm. Vâng, tốc biến là liên tục đến từ vị trí của game thủ Aloten. Tôi thề với các bạn chứ cái tình huống tốc biến, những cái tình huống tốc biến này thì ở Việt Nam các game thủ top thì chỉ có duy nhất Tuấn NQ và Clearman là hay làm thôi. Còn tất cả những game thủ còn lại thì gần như là không sử dụng cái công nghệ, không sử dụng cái tính năng, cái kỹ năng tốc biến, mặc dù nó rất đơn giản anh em ạ. Cái kỹ năng tốc biến này mặc dù nó rất đơn giản nhưng mà các game thủ lười sử dụng.
Họ biết nhưng họ không dùng nhiều. Kể cả Hùng ADC. Hùng ADC cũng biết, mèo Mecha cũng biết. Nói chung là ai cũng biết nhưng mà không bao giờ dùng. Hoặc là rất ít dùng. Mà rõ ràng nó mang lại khá nhiều lợi thế mà lại lười. Chịu thật. Rồi, có luôn cho mình một cái chạy đốn gỗ đến từ vị trí của game thủ mèo Mecha. Vẫn để cho mình vào 2 con rừng khai thác vàng. Chưa thấy thiết kế cho mình một cái nhà xe lương để nâng cấp cho mình công nghệ xe để tay. Lượng vàng đang có cho mình 139 rồi. Có một cái nhà Nguyễn Achen bonus được cho 10% kinh tế khá là ngon. Bản thân con dân của Long Bình cũng đã khai thác nhanh hơn 33% rồi. Lượng dân của game thủ mèo Mecha đang có cho mình 14, trong khi đối phương đang có cho mình 17. Đây mèo Mecha đây, dân cứ chạy to này thôi. Nhưng tôi bấm vào con cừu này tốc biến phát đến con cừu này luôn. Bấm vào con dân tốc biến đến con cừu này luôn, không cần phải chạy đi vòng này nữa. Thực ra thì lợi thế của nó mang lại không quá nhiều đâu, nhưng mà tích tiểu thành đại anh em ạ. Tích tiểu thành đại. Bảo EGC cho một sắp đê à? Clement lên là một sắp, lên một mờ sắp là hôm nào họ cũng qua hỏi thăm mà. Hay là mua sắp ảo, để làm tí phông lên, làm tí phông bạt lên 100.000 sắp để cho phông bạt tí. Sau đó nói chuyện với cả Microsoft như kiểu là hai thằng bạn luôn. Nói chuyện với cả bên Work xin tài trợ giải đấu như kiểu là tao mày ngang phèo với nhau luôn, không phải là xin nữa, còn hợp tác anh em ạ. Một nhà lính đến từ cụ mèo. Vâng, mèo ra cho mình một cái nhà lính đang bắt đầu đẩy lên để đập cho mình, đó là gì, đập cho mình cái hầm mỏ đến từ vị trí của game thủ Aloten ở khu vực trước cửa nhà. Ten đang đưa rất nhiều dân của mình ra khai thác, để 4 con dân, để 6 con dân khai thác thực. Sẽ là một cái chuồng ngựa, ra cho mình những đơn vị scout chiến binh đi cấp hươu gì đây. Không, trận đấu này thì ta nâng cấp mình công nghệ nghề làm vườn không cấp hươu rồi anh em ạ. Lên nghề làm vườn trước đến từ vị trí của game thủ Aloten. Đây là tình huống mà ăn quả ăn cừu để ép quân đấm nhau luôn nha. Một trường bắn và sẽ là một nhà lính. Giáo kết hợp với lém lao đến từ vị trí của Aloten là cái điều chắc chắn rồi. Trong khi đó đây là một con giáo đến từ vị trí của thủ Mecha đập luôn cái hầm mỏ, tôi nghĩ là hơi tham. Lấy một cái nhà dân thì chắc chắn sẽ lấy được, nhưng muốn lấy được cái hầm mỏ sẽ hơi khó khăn đấy nhá. Nhờ con chat GTP nó dịch cho anh à? Hơi khó đấy. Dịch bằng văn bản thì nói chung là anh tự dịch được, nhưng mà để kiểu dịch xong sau đó mà mình phát âm ra tiếng Anh thì nó khó, không phát âm được, không nói được. Nói được toàn những câu hello, how are you, I'm fine, thank you, hoặc là what the fuck, những câu kiểu nó quen miệng thôi, câu ngắn từ thôi. Câu nào mà nó dài từ thì chết dở. Cung thủ trong tay của game thủ mèo Mecha, cung thủ sau đó lại lém lao ẩy. Trong khi đó mèo Mecha 36 tôi bảo rồi, mèo Mecha muốn ăn luôn cái hầm mỏ này là vì cảm giác hơi tham. Còn nếu như đập nhà dân thì khả năng cao lũ mẹ cái nhà dân rồi. Vẫn đập ấy. Đập cho hiểu luôn, có cung luôn. Giáo kết hợp với cung, đó là những gì mà mèo Mecha lựa chọn. Cung và giáo luôn, được. Định lấy cái hầm mỏ này à? Con cung của Long Bình đúng mạnh gấp đôi so với những đơn vị thường. Con cung của Long Bình này mạnh gấp đôi so với cung thường. Còn tất cả những đơn vị quân còn lại của con Malia nó chỉ mạnh hơn khoảng tầm 70% thôi so với đơn vị bình thường. Ấy luôn đấy, mạnh thế nhở. Vâng, lấy luôn được cái hầm mỏ của cái Aloten. Được. Mạnh tay đấy em ạ. Vâng, mèo lấy luôn được cái hầm mỏ của game thủ Aloten ở thời điểm đầu tiên. Bên này thì một cái trường bắn, 2 trường bắn, lém lao một đôi. Và một đôi lao đến từ vị trí của game thủ Aloten. Thêm cho mình một cái Noren nữa. Một bài đấu mà mèo Mecha đang khiến cho game thủ Aloten là cảm giác cũng hơi khó thở. Ở nhà của mình thì sao đây? Cừu vẫn còn một vài con và một trường bắn, một nhà lính, thế thôi, một dân đào vàng. Công nghệ kinh tế là không có một chặt gỗ thôi. Có mỗi chặt gỗ thôi. Nếu như mà con Long Binh này đến từ vị trí game thủ mèo Mecha còn mà ra được ruộng ở xung quanh cái nhà Nguyễn Achen của mình thì khỏe điên luôn anh em ạ. Bây giờ mà ra được ruộng thì khỏe điên. Mèo Mecha đang ép quân như vậy thì việc ra ruộng nó sẽ ảnh hưởng đến việc ra quân cực kỳ lớn. Đối phương thì tăng thêm cho mình một cái trường bắn nữa rồi, đến ở thời điểm hiện tại thì mèo Mecha vẫn tập trung vào việc đó là ra quân đều. Ở phía bên này thêm cho mình một cái nhà lính đến từ vị trí của game thủ Aloten để đảm bảo được rằng nếu như mèo Mecha chuyển kỵ thì mình vẫn còn sức mạnh, vì anh ta ra cho mình 2 cái trường bắn mà. Thì cái tỷ lệ mà đối phương chuyển kỵ là rất cao, họ bỏ giáo đánh kỵ rất cao, nên là chủ động ra cho mình một cái nhà lính trước, tránh tình trạng là bị động đến từ vị trí của Aloten. Nhưng mèo Mecha thì không chuyển kỵ đâu, đó như dạ thế thôi, ra một vài cái ruộng sau đó tìm đường lên 3. Đây là một cái gọi là tham minh mà chết đến từ vị trí của mèo Mecha nhé. Bây giờ giả sử một tình huống mèo Mecha không chuyển kỵ và ở phía bên kia đẩy cung lên thì mèo Mecha sẽ bị rơi vào cái thế đó là lưỡng.
tài nguyên vừa đủ để lên 3 chẳng hạn. Bây giờ mà kéo về lên 3 thì lên 3 xong không có tài nguyên. Mà mua quân sợ hơi muộn. Đây, một chuồng ngựa được mua ra đến từ vị trí quân Tùng Ngựa ra rồi. Phải có một chuồng ngựa này thì sẽ chống được cái tình huống mà đối phương đẩy ngược. Mèo Mega mất con Scout cái chắc chắn rồi. Không ăn Scout à? Thần kinh mất. Tình huống Scout này không ăn đến từ vị trí quân rùa Roten. Không hiểu sao để cho mèo Mega có thể giữ được con Scout của mình. Thà ăn được con Scout còn hơn là ăn được con giáo. Vẫn đang cố gắng tỉa cung, cuối cùng chưa ăn được con cung nào. Một con cung đầu tiên, 2 con. Một con Roten đã mò ra cung đến bục ghét rồi và thêm cho mình một cái nhà lính nữa vị trí của Roten ngay lập tức. Một cái nhà lính nữa mà Muso Fali phải được chuyển ra ngay. Muso Fali vâng. Đối phương đang đứng ở khu vực đó là bãi vàng. Rồi họ tấn công một cái thời điểm mà rất là nguy hiểm nếu như mà Mecha không có kỵ mà. Đây là một tình huống mà đối phương đúng vào cái thời điểm nhạy cảm nhất mà Mecha không có một con kỵ nhẹ nào ở đây để cho đối phương tấn công một khu bãi vàng. Mecha di chuyển dân của mình ra bãi vàng phía sau. Nhưng sờ cao của anh cũng đứng ở phía sau. Nhưng vấn đề là gì? Là anh ta đi vòng thì Mecha sẽ quay trở lại bãi vàng này. Tham minh đấy là cái thời điểm tham minh cực kỳ nguy hiểm, tham minh chết. Không chống được một tình huống bút ngược của đối phương mà lên 3 là cực kỳ nguy hiểm. Đây, lên 3 xong cũng chết luôn đấy. Mẹ mình sợ cái gì là cái điều đó xảy ra luôn anh em ạ. Đúng là sợ cái gì cái đấy xảy ra thôi. Không... Bực thật đấy. Đúng là mình lo lắng nhất là khi game thủ mèo Mecha bắt đầu nhổ ra khoảng tầm 7 con dân ra cái thác vàng thì mình đã tính đến cái chuyện là vương ắng là mèo Mecha lên 3 mà đối phương tấn công vào đúng cái thời điểm mèo Mecha đủ tài nguyên lên 3. Nếu như bỏ lên 3 thì cũng phí mà cố gắng lên 3 thì sẽ rơi vào tình trạng đó là không còn tài nguyên để ra quân. Đúng như mẹ kịch bản nó không sai vào đâu được. Xây một cái chuồng ngựa ra vài con kỵ nhẹ để hãm cái tốc độ đẩy quân đến từ vị trí quân thủ Aroten trước lên 3 vội quá. Ít nhất là khiến cho game thủ Aroten chưa put được ngay thì nó mới ngon. Đen. Hơi đen dành cho mèo. Ra một cái chuồng ngựa rồi, mèo thì ra cái chuồng ngựa để dọa anh em ạ. Mèo ra một cái chuồng ngựa xây ở trước cửa nhà ví dụ là dọa đối phương là tao đánh kỵ nhẹ đấy. Tao ra một tên đó là gì? Kỵ nhẹ kết hợp với cả cung đấy, mày không công được đâu. Sau đó ở nhà nhảy trộm 3 nhưng mà Aloten nó bảo là tao là bố của cái trò lừa rồi. Tuổi gì lừa? Tuổi gì lừa? Xây cái chuồng ngựa để giả vờ. Mèo. Mèo bây giờ cũng bắt đầu mưu mẹo khốn nạn thật. Nhưng mà Aloten nó tỉnh lắm, bao giờ nó cũng sẽ check vàng chứ nó không check cái nhà quân của mèo là gì đâu. Quan tâm gì. Đi xung quanh nhà phát là nó nhìn thấy, nó bao giờ nó cũng quan sát bãi vàng trước. Mèo Mecha xây cái chuồng ngựa dọa ma không ra một con kỵ nhẹ nào cả. Dọa với chúng tôi à. Đánh kiểu lừa tình. Lại nhớ đến cái trận mà ngày xưa thằng nào nhỉ, ngày xưa là Demu Slim với cả 3DB đánh. Hai thằng cố gắng một xây cái chuồng ngựa, xây một cái nỏ rèn và xây cái nỏ rèn chia ra mặt nhà đối phương để thấy đối phương đang đi scout từ góc này sang góc này, là cố tình xây một cái nỏ rèn để cho con scout của đối phương nhìn thấy, để cho đối phương nghĩ rằng là mình sẽ đánh một bài đấu đẩy quân rất mạnh ở đời 2. Tại vì khi đẩy quân mạnh ở đời 2 thì người ta mới xây nỏ rèn, còn không bao giờ người ta xây cả. Vâng, cả hai thằng đều làm như thế nhưng cuối cùng phải chả thằng mẹ ở xây nhà quân đều lên 3 thẳng. Đều là cú lừa anh em ạ. Mèo Mecha cũng tính là lừa game thủ Aloten như vậy, xây một cái chuồng ngựa ra để cho Aloten nhát hơn trong tình huống đẩy quân của mình, nhưng Aloten thì nó mang cả quân sang, nó đứng ở khu vực bãi vàng luôn. BO mấy? Vậy AD kèo đấu là kèo BO 5 nha anh em nhé. Tỷ số hiện tại đang là 2-1 tạm thời nghiêng về game thủ Aloten và chúng ta cùng chờ đợi trận đấu thứ 3. Trong quá trình chờ đợi thì tiếp tục mà Clement đến với cả tiết mục đó là bán hàng. Hy vọng là ngày hôm nay có thể đáp ứng đủ, đó là 5 đơn hàng. BO 5. Mình thấy thông báo là BO 5 mà. 3-1 rồi anh ạ. Nhanh thế à? Sao anh thấy mới đánh trận thứ 2 mà trận thứ 3 mà đã 3-1 rồi? Mới 2-1 mà. Trận nữa ở đâu? 3-1 rồi. Map Hừng Đông. Đâu? Đúng nhỉ? 3-1 bố là rồi. Trận đấu đầu tiên 13. Bây giờ chờ mèo đánh nhau với cả 3D cắt à? Bây giờ chờ mèo với cắt à?
Mèo bây giờ có thi đấu với cắt không nhỉ? Không làm được hổ mecha anh em ạ, vẫn chỉ là mèo mecha thôi. Mèo mà ấy có đánh luôn để mình hỏi mèo xem nào. Mèo có đánh luôn với cả cắt không? Nếu như mèo không đánh luôn thì mình vào trận khác. Về ăn cá khô đi à? Về ăn cá khô thôi. Trận bit còn không nhỉ à? Tất nhiên là không còn rồi. Vẫn đang đấm nhau này. À không, chắc xong rồi. Mình xem tỷ số giữa bit và CSOH ở thời điểm hiện tại là bao nhiêu. Mới 3 trận anh em ạ. Mới 3 trận, đang thi đấu trận đấu thứ 4. Hiện tại thì đang là tỷ số 2-1 dành cho game thủ CSOH nha. Đang là 2-1 dành cho CSOH. CSOH đang thắng BT với tỷ số là 2-1. Và chúng ta đến với trận đấu tiếp theo thôi. Ôi. Vâng, CSOH đang thắng BT với tỷ số là 2-1. Chết tôi rồi. Đêm nay là động đất rồi anh em ạ. Động đất rồi. Mèo Mecha thắng được game thủ Aroten một trận. Còn CSOH thì đang đấm BT với tỷ số là 2-1. Ngày hôm nay mà BT mà bị thua trận đấu đầu tiên, ra quân đầu tiên thì thôi, nó là đắng như, vâng, nó là đắng như ớt luôn. Trong khi đó thì LuMT cũng đang bắt đầu đối đầu với cả Demuslim. Nào chúng ta hãy cùng chờ xem nào. Trận đấu giữa BT và CSOH nào. Trận này đánh được 38 phút rồi, tiên sư chứ. Xem đi anh ơi, ở đây rồi, đang vào. Tỷ số đang là 2-1 tạm thời nghiêng về CSOH nhé. Và mình sẽ tăng tốc độ trận đấu lên để có thể bắt kịp tốc độ thực tại nha mọi người nhé. Đầu tiên đó là chỉnh map đã. Tỷ số là 2-1 dành cho CSOH. Thi đấu ở map Lạc Đà Chiến. Tên nó hơi lạ lùng tí. Vâng. Chúng ta đến với trận thi đấu thứ 4 giữa BT và CSOH. Tỷ số hiện tại đang là 2-1 tạm thời nghiêng về game thủ CSOH. Và trong trận đấu thứ 4 thì CSOH là người cầm cho mình con Nga và BT là người cầm cho mình con Chui, thi đấu ở map Lạc Đà Chiến. Và đây là cái map Lạc Đà Chiến. Cabin đầu tiên, cabin thứ hai cabin đến từ vị trí của game thủ CSOH đóng ra từ rất sớm. Ở nhà có cho mình 3 con hươu ngay gần nhà này. Ở phía bên này BT cũng có cho mình 3 con hươu ngay gần nhà. Mà đây, còn đấy là BT đóng cho mình một cái nhà xây lương ở hướng ra khu vực gần bầy hươu. Ở thời điểm này sau anh ta có thể đá bầy hươu của mình về khu vực đó là cái nhà xây lương này một cách nhanh chóng gọn nhẹ. Bẫy vàng nằm ở phía trước cửa nhà. Chúng ta hãy cùng chờ xem cái vườn thiền đầu tiên BT sẽ đóng ở đâu đây. Nhìn xem bãi quả ở đâu đã. Bãi quả ở đây. Thì cái vườn thiền, nếu như mà vườn thiền đóng ở đây thì nó phèn quá. Xem có cái vườn thiền là đẹp không? Vườn thiền đóng ở đây thì ăn được quả và 2 cánh rừng cũng hơi phèn. Vườn thiền ở đây thì ăn được 2 bãi quả. Vườn tiền ở đây thì đây. Đóng cái vườn tiền ở đây thì khả năng cao là bú được gần 3 bãi quả đấy. Chắc chắn là không thể bú được trọn vẹn 3 bãi quả ở đâu, nhưng mà sẽ được đấy. Đóng ở đây nhỉ. Khả năng cao BT sẽ đóng cho mình cái vườn tiền ở đây nha bạn. Lượng thực ở đây quá nhiều, ngày không đóng vườn tiền ở đây đóng ở đâu nữa. Chờ xem có phải như vậy không đây. Liệu rằng trái đất ngày hôm nay đóng tại nhà mình được gọi này nha bạn. Một bãi vàng, một bãi đá, 2 cánh rừng, tôi thấy là cũng ổn rồi. Đi ra đây đóng nó xa quá. Và khả năng cao BT cũng ướm rồi. Ướm ở đây rồi, cảm giác là nó không thể lấy trọn vẹn được cả 3 bãi quả này. Một bãi quả 6, bên này 3 cây, bên này 3 cây đi. Thì nó rơi vào khoảng tầm 12 cây, cảm giác không ngon, không trọn vẹn cho lắm. Còn đóng cái đây rồi rất nhiều gỗ rồi. Cộng thêm một đá, một vàng, tạm ổn. Trong khi đó ở phía bên này, Scout có mình một đôi đang bắt đầu đẩy hươu về đến từ vị trí của game thủ CSOH và lượng cừu anh ta lấy được cho mình đó là 13 con cừu. 13 cừu lên rồi bằng công trình cổng vàng. Lên rồi xong thì sao, chúng ta hãy cùng chờ xem có đi gấp hươu hay không này. Đẩy được một bầy hươu về nhà của mình rồi, đẩy được 3 con hươu về nhà của mình rồi. Đây là một map đấu mà cực kỳ nhiều hươu nha. Map này nếu như mình nhớ không nhầm nó lên tới con số là hơn 50 con hươu thì phải. Hơn 50 con hươu, trong khi đó BT có cho mình đó là con viên thứ hai rồi. 2 quan viên, một con quan viên đầu tiên và anh ta mua thêm cho mình một con nữa. Một con giám sát và công trình chủ ngựa xin cho mình những con Scout. Cũng là một bài đấu mà đi gấp hươu đến từ vị trí của BT và đang đi gấp hươu luôn rồi, công nghệ được nâng cấp xong rồi. Vâng, xong công nghệ luôn rồi, nâng cấp rất nhanh.
những con hươu đang trên đường trở về nhà, và là một tình huống mà CSOH cũng đang đi trộm luôn. Và cũng ưu tiên gấp 7 ươu ở nhà của BT trước. Công nghệ thì đang trên đường nâng cấp. Còn 6 giây, 5 giây nữa Scout đang có 4 con thằng này. Đấy, ra đối phương người ta kỵ nhẹ. Và BT ra cho mình một con kỵ nhẹ, bắt những con Scout đi trộm hươu đến từ vị trí của game thủ CSOH. Hươu thằng nào thằng ăn nhá, không có chuyện ăn trộm nhau đâu. Con kỵ nhẹ là 90, con Scout là 90% bạn sẽ chết. Tốc độ di chuyển của kỵ nhẹ như không. BT cũng vừa chọn phương án đó là không bắt, đứng bảo vệ thôi. Có một thằng nữa. Đây, trộm được một con. Trộm được một con này kìa bạn. Đây, đôi giày. Trộm được một con, trộm thành công rồi. Bây giờ sao? 5 Scout, 1 cung, 1 giáo. Bên này là 9 Scout luôn và 11 con Scout. Map đấu nó tới gần 50 con ươu, và một bên thì 11 con Scout, bên thì 7 con Scout luôn. Giáo đang trên đường nâng cấp, có kỵ, có cung, có giáo, có tất cả. Cuộc chiến tranh giành động vật đây rồi. Cuộc chiến tranh giành động vật đến từ vị trí của BT và CSOH. Hai bên đều ra cho mình một lượng Scout cực kỳ lớn, tập trung vào việc đó là đi săn hươu. Hai bên đều tập trung đi săn hươu nha. BT đang đi gấp hươu cũng khá nhiệt tình ở phía bên này. Trong khi đó Scout của game thủ CSOH lựa chọn phương án đó là đi trộm hươu của đối phương trước. Còn hươu ở nhà chưa gấp, anh ta sẽ ra quân để bảo vệ hươu của mình, ra giáo và ra cung đứng ở đây để có thể bảo vệ hươu. Còn bây giờ thì tập trung để nó đi ăn trộm, chết cũng phải trộm về, đấy thôi. Nào, của ai đây. Đang bắt đầu lên bài đến từ vị trí của BT với công trình do tu viện Thiếu Lập. Và của ai nhả ra. Được. Đây, cắp về. BT thì đã lấy trọn vẹn được những bầy hươu ở nhà của mình rồi anh em. Hươu ở nhà anh ta lấy về gần hết rồi. Lên 3 thành công với công trình đó là tu viện Thiếu Lâm. Trong khi đó tài nguyên của game thủ CSOH ở thời điểm hiện tại cũng đang có mình 900 thực và 600 vàng. Vườn thiền đây. Phá cái này đi và đóng cho mình một cái, hay đóng ở đâu nhỉ? Chắc đóng đây à? Không, đóng ngay tại nhà chính cho nó chắc anh em ạ. Ngay tại nhà chính cho nó chắc, đến từ vị trí của CSOH với công trình nó chạm đến cấp cao. Sẽ có cho mình cái lượng gỗ khá là ổn định. Và anh ta cũng đang bắt đầu đi lấy cho mình đó là bít. Cũng vỡ được cho mình đó là 3 con hươu của đối phương. Không ít đâu. Lên đời xong. 1 chuồng ngựa, 2 chuồng ngựa, 3 chuồng ngựa, ép kỵ nặng kết hợp với cả thầy tu nhà sư Thiếu Lâm đi nhà thành tích luôn nha. Bãi vàng đầu tiên đã bú xong rồi. Xong bãi vàng đầu tiên rồi, tấn công vào đầu tiên là gì? Bãi vàng của đối phương đến vị trí của chủ xe. Nhưng bãi vàng này nó nằm ở trong phạm vi bảo vệ chính khá là sâu luôn. Vẫn tiếp tục là cuộc chiến tranh giành hươu. Bên này thì cũng có cho mình những con kỵ nặng đến từ vị trí của game thủ CSOH và các đồng minh của mình. Con nhà sư khá khỏe luôn, bọn nhà sư này. Con kỵ Nga đời 2 này nó cũng không ngại cho lắm, con kỵ nhẹ là không tính tiền. Thêm cho mình cái chuồng ngựa nữa, thêm cho mình một cái tu viện nữa, 1 chuồng ngựa, 2 chuồng ngựa, 3 chuồng ngựa đến từ vị trí của game thủ CSOH. Hươu nhiều để làm gì? Hươu nhiều để ép kỵ chứ để làm gì nữa. Lượng dân của hai bên đều là 38 và 39 con. Sát thương 938 đến từ vị trí của game thủ CSOH và 730 đến từ vị trí BT. Hai bên đều đang có lượng hươu rất lớn, cố gắng bảo vệ bãi vàng của mình. Lợi thế của CSOH ở thời điểm hiện tại đó là lượng vàng của anh ta khá ổn định với công trình cổng vàng và một bãi vàng còn nguyên tại nhà của mình. Trong khi đó thì BT có một cái đó là gì, anh ta sẽ có thể có khả năng lấy được nhiều thành tích hơn, 3 cái rồi, bây giờ cái thứ tư và sẽ cố gắng không cố gắng được rồi, phải cho BT có 4 cái rồi. CSOH đang cố gắng là gì, lấy được một đôi thành tích, đối phương 3 cái thì mình 2 cái, cố gắng lấy được một đôi nhưng không được. Lương quân BT ở thời điểm hiện tại đang có cho mình 9 con kỵ nặng, trong khi đó ở phía bên kia CSOH cũng đang có mình 8 con kỵ nặng. Kẻ 8 nặng thì người cũng lửa cân. Công trình cổng vàng, cabin kết hợp với cả chạm đường cấp cao, nó khiến cho cái lượng vàng của game thủ CSOH là khá ổn. Đối với con Nga chỉ cần lấy vàng thôi, thực của nó tăng lên quá nhanh. Đặc biệt trong một bài đấu mà cả hai bên đều đi gấp hươu, mỗi bên đâu đó khoảng tầm 25 con hươu lên đánh nhau lên tận tới 4 chưa chắc đã phải lo đến việc là hết lương. Bãi quả vẫn còn đầy này, quả vẫn còn đầy ở nhà này. Trong khi đó cái chạm giao dịch cấp cao chưa thêm ăn này, hươu tuét loe này, này. Mà chút nữa thôi, khi có được cho mình đó là 1000 bounty đến từ vị trí của game thủ CSOH thì BT sẽ biết thế nào là lễ độ anh em ạ. Thành tích có được cho mình là 5 cái thành tích rồi, một bộ sưu tập đủ 5 cái. Bây giờ thì CSOH sẽ tìm cách tấn công vào bãi vàng của BT một cách đau hơn. Với gì đây, 15 con kỵ, thầy tu chiến binh đâu. Thầy tu chiến binh sẽ giúp cho kỵ Nga tăng thêm 15% đam. Nhưng mà kỵ của Chui thì lại có cho mình công nghệ đó là gì, tăng thêm 20% tốc độ tấn công. Lượng máu là 230, bên này 250, 255 máu. Nhưng mà lượng kỵ đông đối với đông bằng ít rồi. Đang cố gắng nâng cấp thêm công nghệ quân sự đến từ vị trí của CSOH với sát thương cận chiến và giáp cận chiến.
Trong khi đó BT đã có cho mình giáp cận chiến bậc 2 rồi. Giáp chống tên bậc 2 rồi. Cận chiến mới là bậc 1. 19 con, 17 con. Vẫn đang ép kỵ khá đều tay đến từ cả hai. Hai bên đều là 1.000 thực chiến cút. BT là 1.000 vàng. Trong khi đó bên này là 700, chưa kể đến cái cổng vàng bao nhiêu, còn 2 lượt trao đổi tài nguyên nữa. Lượng gỗ đang có cho mình 300, tăng chuồng ngựa nữa lên không? 3 cái 4 củ sổ không phải nói anh em. Chỉ ăn mới tăng chuồng ngựa thôi. Chỉ ăn mới tăng nhà quân đến từ vị trí của game thủ CS đó thôi. Rất gấu và rất gấu. Vẫn đang băm vằm BT thành những mảnh nhỏ đến từ vị trí của game thủ CS. Với lượng kỵ đang có cho mình là 23 đơn vị kỵ Nga. Kỵ Nga ở thời điểm hiện tại nó là mạnh hơn so với kỵ Chú Huy đấy anh em ạ. Nó có cho mình đó là một con thần tù chứng minh, kết hợp với việc nó tăng cho mình công nghệ sức mạnh, sức kích động hoàng tộc, tăng máu rồi, nó mạnh hơn so với cả kỵ Chú Huy rồi. BT đang phải bổ sung thêm cho mình những đơn vị lõ binh ở thời điểm hiện tại. 1, 2, 3, 4, 5 trường bắn, 5 trường bắn, 1 nhà lính, 2 nhà lính, 3 nhà lính, 4 nhà lính. Trời ơi, BT có những tình huống mà xoay bài kinh điển anh em ạ. BT rất chủ động xoay bài luôn. Khi anh ta cảm giác được rằng đối phương đang đè kỵ của mình thì anh ta chuyển sang combo. Nó giống easy so với cả trận đấu mà BT gặp CSH khi CSH người cầm cho mình con Pháp nhé. Đây các bạn thấy là gì? Khi anh ta cảm giác đấu kỵ không bằng Pháp, anh ta tăng nhà quân, tăng cái nhà bộ binh của mình lên một cách cực kỳ bất ngờ. Anh ta lổ ra một lượng bộ binh bất ngờ và tổ chức tấn công ngược luôn, không cho đối phương có đủ thời gian để có thể là lên cho mình những đơn vị quân hợp lý để chống lại combo của BT. Nhưng ở phía bên này một cái nhà nhà xe được xây khá cao đến từ vị trí của game thủ CSH ở thời điểm hiện tại. Và anh ta sẽ cố gắng làm sao làm chậm cái quá trình đẩy bộ binh đến từ vị trí của BT này, để cho BT đẩy với tầm này là không đỡ được đâu. Phải làm chậm cái quá trình đẩy. Liên tục đẩy quân vào khu vực bãi lương của game thủ BT này, để cho BT không ngược. Thời điểm hiện tại là mệt lắm đấy nhá. Tỷ lệ mất bãi vàng cao lắm. Mất luôn rồi. Mất luôn cái trò canh và cái nhà xe đến từ vị trí của game thủ CSH và đẩy kỵ của mình vào. Chém cả dao luôn. Đang cố gắng quét sạch, sau đó là bắt dân đến từ vị trí của game thủ CSH ở thời điểm hiện tại. Điểm phá hủy của hai bên đang là tương đương, không nhiều hơn quá nhiều, không lệch. BT phải kéo quân của mình về, kéo toàn bộ lỏ của mình về. Trong khi đó ở nhà của mình 1 trường bắn, 2 trường bắn cũng tăng cho mình số lượng trường bắn rất lớn đến từ vị trí của game thủ CSH. Nga thì nó như kiểu con Folesian của AOE1 vậy. Nhà không có gì ngoài gỗ, muốn bao nhiêu có bấy nhiêu. Tăng nhà quân cực kỳ ghê gớm. Sẽ là cung Nga hay là kỵ xạ? Tôi khả năng cao là sẽ là cung Nga để bàn. Kỵ xạ. Vâng, nó là kỵ xạ chứ không phải là cung thủ đến từ vị trí của CSH này được. Kỵ xạ, anh ta sẽ vẫn hướng tới mục tiêu đó đi công nhiều hơn. Còn nếu như xác định đánh cung thủ thì anh ta sẽ hướng tới chiến đó là bắt quân và đánh ở thế trận an toàn. Nhưng kỵ xạ thì sẽ muốn đi công nhiều hơn. Combo kỵ nhẹ kết hợp với kỵ xạ Nga để đẩy đã cũng ghê gớm ấy nhá. BT muốn đi săn nhưng mà CSH cũng vâng, thằng 3 tay thì thằng cũng vẫn 4 tay chứ không kém tí nào cả. Lấy thêm cho mình một thánh địa ở khu vực góc 6 giờ. Ăn thêm một con lợn lòi ở khu vực góc 6 giờ nữa. Bãi quả ở nhà vẫn còn, hươu ở nhà vẫn còn. Ulti đã có được cho mình 1.500 rồi. Kỵ nhẹ kết hợp với cả kỵ xạ 18 con rồi. Vẫn đang có ý đồ đó là móc nhà BT ra thành trăm mảnh, nhưng vấn đề BT cũng đã rào cửa, rào nhà kín cổng cao tường rồi. Kín cổng cao tường của BT rồi, với lượng quân của anh ta đang có mình gần 100 đơn vị quân. CSH chỉ cần ngừng một tơn thôi, chậm một tơn đi công thôi sẽ ăn một quả tất tay vào nhà. 100 đơn vị quân đến từ vị trí BT ở thời điểm hiện tại này, nhưng mà đang ở thế lưỡng bây giờ mình đi quân chắc nó không về đến cứu kịp rồi. Thì cái việc của game thủ CSH đơn giản chỉ là chạy dân của mình đi. Bộ binh thì sẽ khó đuổi được dân hơn. Trong khi đó thì ở với cái lượng kỵ của mình lao thẳng vào nhà BT thì cái lượng dân BT mất đi sẽ chắc chắn sẽ nhiều hơn. Nên là BT quyết định là quay quân của mình về, là tôi nghĩ là trong tình huống đấy là hợp lý. Mang quân đi chưa chắc đã lấy được dân của CSH, nhưng mà nếu như mà mang quân đi thì chắc chắn phải mất dân. Lợi thì chưa thấy nhưng mà thiệt thì chắc chắn là có rồi. Thêm cho mình một cái lũy đến từ vị trí của CSH để chặn lại một hướng đi quân, giữ lại cánh rừng, thêm tròi canh. Liên tục là những cái thánh địa được báo. Quân của game thủ CSH vẫn đang khiến cho BT khó có thể tổ chức một tình huống đó là kết thúc game. Vâng, BT rất muốn chơi một đó là canh bạc tất tay ở thời điểm hiện tại để đỡ phải quây ruộng.
cố gắng ăn hoang sau đó là tất tay thôi. Nhưng mà đối phương đang là một tình huống mà phòng thủ chắc quá, đi quân khó chịu quá. Những tình huống đi quân rất khó chịu đến từ vị trí của game thủ sẽ nó làm cái tham minh tất tay của BT nó khó. Và bây giờ thì BT gì lên tháp rằng là vậy là BT đã xác định đây là một trận đấu mà không kết thúc được sớm được. Khi anh ta lên tháp Giang Nam thì cái mục tiêu bây giờ chỉ có thể đánh ở thế đó là giữ quân và ra ruộng của anh, chậm và chắc lại. Đây sẽ là trận đấu kéo dài. BT đã thò tay vào quần rồi thì sẽ là một trận đấu hàng tiếng. BT không thể hạ gục game thủ CS:GO quá sớm được, với cái lượng quân đang chỉ là tương đương nhau thôi. Bên này nó có kỵ binh nên họ muốn đánh thì họ đánh, không đánh thì họ chạy. Rất khó để có thể ép game thủ CS:GO vào cái tình huống đó là buộc phải vào combat. Đấy, không ép người ta buộc vào combat được thì bây giờ BT quyết định ở nhà cuốn ruộng rồi. Bắt đầu là những con ruộng, góc vẽ ruộng của game thủ BT đó là trong mơ luôn đây các bạn. Góc vẽ ruộng trong mơ ấy từ vị trí BT. Combo kỹ nặng kết hợp với kỹ xạ, combo kỹ đến từ vị trí của game thủ CS:GO nó khiến BT khó nhờ. Không dám đi quân ra khỏi nhà của mình và quyết định đánh chậm lại và lên 4. Lên 4 với công trình gì đấy? Đền thờ mặt trời kìa. Đền thờ mặt trời hay thư viện Chu Hy đây. Chúng ta hãy cùng chờ xem quyết định của BT là gì. Theo tôi nghĩ thì khả năng cao sẽ là đền thờ mặt trời. Vâng, đang cố gắng quay tròn cái khoanh ruộng lại đến từ vị trí của game thủ BT. CS:GO cũng đang dồn vào đây và nhanh lên nào. Sẽ mang nhanh hơn nào. Sẽ mang nhanh hơn, phải BT mang quân về kịp rồi. Mang quân về kịp rồi, CS:GO không đẩy được. CS:GO cũng đã chia đường lên 4 với công trình cơ sở vũ khí cấp cao, trong khi đó BT lên được công trình đền thờ mặt trời. Hai nhà xe nhưng mà chưa có cái gì cả. Ở phía bên này thì là sở vũ khí cấp cao. Cũng hai nhà xe, phóng nào đã bắt đầu xin ra mầm. Phóng nào là chi bao nhiêu đây? 150 gỗ 100 vàng. Phóng nào bây giờ khá là rẻ. BT bị ép vào cái thế đó là không ra được bên ngoài cái vàng. CS:GO đang quản lý rất gắt ở những cái mặt bên này này. Nghĩ này, quản lý bản đồ rất gắt luôn. Và lưu ý rằng tỷ số hiện tại bây giờ đang là 2-1 anh em ạ. Động đất rồi. Tỷ số hiện tại đang là 2-1 và đây là một trận có lợi dành cho con Nga trong tay của CS:GO nha. Một con Nga, vâng, mặc dù không có thành tích nào. Mặc dù không có thành tích nào nhưng đây là một con Nga, vâng, đang bắt đầu spam cho mình những đơn vị đó là súng tấn công 123. 123. Vâng, chuẩn bị duyệt binh rồi nha bạn. Chuẩn bị BT đang chuẩn bị một lễ duyệt binh trước. Ôi sao cái đéo thì bắn phát nổ này. Dạ, tấn công của Chu Huy à? Ok, có cho mình phạm vi tấn công cộng 1. Tầm bắn của nó bây giờ là 11 ô rồi anh em ạ. Chim dài hơn 1 cm rồi. Sẩy một con thua đi. Rồi. Rồi bạn ơi. Ôi bạn ơi. Từ bình tĩnh. Không được phép đấu quân thua khi cái lượng quân cover của game thủ sẽ bắt nó quá yếu trong tình huống này nha. Cơ giới có vẻ đông nhưng lượng quân cover là quá mỏng. Nên là mình không được phép thua quân. Quánh từ rồi. Ăn được thì lên, không ăn được là lùi. Lùi ngay. Ôi. B bắn đá lên. B có bắn đá lên lép vào trong thua. Hỏng ơi, một tình huống hỏng sâu anh em ạ. Không được phép thua combat vì cái lượng quân cover nó mỏng quá, đối phương tràn giáo lên là không đỡ được. Nhưng rất may là giữ được cho mình có mấy khẩu thành công này. Những đơn vị quân rẻ tiền giữ được nhưng mà những đơn vị quân đắt tiền thì không còn. Rồi bình tĩnh. Lưu ý rằng đây là con Nga, đánh lết thì vẫn chưa sợ con Trung Quốc, không sợ con Chu Huy ở đâu. Đặc biệt là BT đang rơi vào trận quản tay luôn, không đóng được cái gì đây? Không hiểu kiểu gì bo tường đá rồi mà vẫn chui lên hai con này. Hai con này ở đâu ra đấy? Khả năng là giấu anh em, khả năng cao là hai con này giấu đâu rồi. Kín thế này rồi mà vẫn chui vào được, chịu. À đây. BT vừa mặc quả quân xịp lọt khe anh em ạ. Vừa đóng quả xịp lọt khe đến từ vị trí BT. Sợ ở ruộng này nhìn led như con bộ lẹt luôn. Nhìn led như con bộ lẹt đấy. Bây giờ bắt đầu đi ăn như quần vàng đấy, 5 thành tích với chúng tôi à. Và chúng ta hãy cùng chờ xem. Khi tỷ số đang là 2-1 thì cái lối chơi của quân thủ CS:GO sẽ thăng hoa lắm. Các bạn thấy là đang có cho mình gì? Đang có cho mình là 5 quả tấn công rồi. Chỉ cần đủ quân cover thôi. Nhưng mà những quân cover 16 đã bị quân cover. Tôi giấu. Những bóng nào kìa đánh những cơ giới.
Đấy, những cơ giới kẹp với Akanga và combo điên người đến từ vị trí của game thủ C đó. Đây là combo mà cảm giác combo nhà giàu mọi người nhá. Đây đúng là combo nhà giàu luôn. Những Akanga kẹp với cả cơ giới thôi, không đánh gì cả. Chúng ta hãy cùng chờ xem liệu rằng Quan thua hay không. Nào, xem Quan thua hay không nào. Phóng lao này, bắn đá này, thành công này, Akanga này. Lười quây ruộng anh em ạ. Đây là tình huống mà lười quấn ruộng đến từ vị trí của game thủ C thoát. Không muốn ngồi nhà quấn ruộng, quánh những cơ giới cho đội bạn hiểu. Được không? Được không? Có được không? Tối này tôi nhìn ghê lắm khi mà combo nhà giàu này, combo nhà giàu. Mỗi một pha như thế này thì cái lượng kinh tế của game thủ sẽ mất đi nó là quá kinh điển anh em ạ. Mất nhiều hơn được. Mất nhiều hơn được. Nhưng cái vấn đề là BT nó cũng nghèo, BT nó cũng không giàu. Ở phía bên này thì có cái cổng vàng nên thi thoảng có những là mua cơ giới với giá rẻ, nên là nhiều khi là đốt được. Akanga tí cho mình 19 con rồi, trèo lên khoảng tầm 40 con Akanga, 40 con Akanga, lúc đấy thì biết tay nhau rồi. Combo của BT là combo cũng chưa phải tốn quá nhiều vàng đâu. Giáo của con Thu Huy, anh ta chưa có cho mình đó là cái thư viện Thu Huy. Bắt đầu lên bảng nha. BT đang bắt đầu ra chiếm 2 cái vàng ở đây nha, một cái lũy cắm ra ở đây rồi. Tấn công lao thẳng vào nhà hay sẽ là đi quản vàng đây? Lao thẳng vào nhà hay đi quản vàng? 30 con Akanga rồi. Kỵ nhẹ đang có cho mình 23 con rồi. Ở nhà có ruộng chưa? Ở phần này không biết có ruộng chưa đây. Rồi 1 khoanh, 2 khoanh, 3 khoanh, 4 khoanh, cho là 4 khoanh đi. 5 khoanh ruộng. Đâu đó khoảng tầm 45 cái ruộng đến từ vị trí của game thủ CSH. Akanga 30 con. Một Spentin có chưa? Triển khai tĩnh, tiểu thương thủ tăng 30 với những con sau khi đứng yên trong 10 giây. Nhưng mà vấn đề bây giờ phải đứng im là phải chịu đòn đấy. Anh cờ đấy. Trời ơi, tấn công bát này mà cua tấn công bát này là hỏng con mẹ nó hình đến từ vị trí của thủ BT rồi. Bên này có 3 khẩu tấn công, đút vào. Vâng, đút được vào đây, đốt nhà quân đến từ vị trí của game thủ dễ mà không cần đi đâu. Lên động đất thôi anh em ơi. Vâng, không thể khác được. Chắc chắn sẽ là một đêm động đất, một đêm không ngủ được đến từ vị trí của BT CSH. Ngày hôm nay anh đã ăn cái gì vậy? Uống mao đài à? Ở Trung Quốc nó có loại rượu gì hả anh em? Trung Quốc nó có loại rượu gì? Còn hôm nay có vẻ như là một tình huống mà anh túy quyền đến từ vị trí của game thủ CSH rồi. Bay bổng quá, bay quá. Bay bổng quá. Cứ đứng đây đốt nhà thôi, cứ đứng đây đốt nhà thôi. Không cần phải làm việc gì khó cả, 33 con Akanga rồi. Vâng, đây là cái gì? Đây là cái lũy mà game thủ CSH đóng ra để đốt nhà thôi, không cần phải làm gì cả. Đừng làm cái gì nó phức tạp dườm ra. Tập trung đứng đây đốt nhà. Giáo rất kiểu gì đây? Akanga nào vào đây. Cộng 3 đây anh em à. Đam của nó điên đấy. Đam của con Akanga anh em đừng nghĩ là đam là pháo. Đây đam 60 cộng 3 này. Kinh điển chưa? Kinh con nhà bà điển chưa? Tăng thêm tốc độ tấn công nữa. Khi đứng im nữa. Sơi. Đây là gì? 3 khẩu tấn công của Ram. Thành phố Lạc Lõng. Lâu lắm rồi chúng ta mới được chứng kiến một bài đấu với thành phố Lạc Lõng anh em ạ. 19 con xe Ram đang trong hàng cờ và xe tăng đưa anh tôi như trong chiều vàng. Một đêm hoang vu không biết ai có tên đi đây. Ở thành phố Lạc Lõng quá lâu rồi chúng ta mới được xem một trận đấu mà thành phố Lạc Lõng được xuất hiện. Những con xe Ram có công nghệ siêu điên cuồng tại thành phố Lạc Lõng. Điểm kết cận chiến, nước dường cường tăng cường, sát thương đòn chiến tăng 20%. Công nghệ lên thành phố Lạc Lõng nâng cấp chưa? Rồi đã nâng cấp cho mình công nghệ thành phố Lạc Lõng rồi. Và đang bắt đầu đốt nhà của Bit. Đốt nhà. BT đang có cho mình tôi kỹ này không biết là đâu sổ ra. Không biết là đâu sổ ra. BT đang cố gắng dãy ruộng. Đang cố gắng dãy ruộng với lượng quân đang có cho mình 26 đơn vị, trong khi đó thì sẽ đang có cho mình là gì? 37 đơn vị. AK còn cho mình đó là bao nhiêu con? AK có cho mình là 17 con. Cứ tập trung spam AK đi. Kỳ nhẹ vẫn đang có cho mình 25 con. Lưu ý rằng BT đã có được CS đã có được cho mình đó là công nghệ huyết mạch hoàng tộc rồi. Ui. Nhập huyết mạch. Công nghệ đó là sinh vật học rồi. Thành phố Lạc Lõng sổ lần này đẩy Ram là ăn ngon. Những con xe Ram rẻ như trò của Nga một khi đã bắt đầu spam ra ấy,
của bạn ạ. Mình xin 3-1 dành cho game thủ CSOH anh em ạ. 3-1 dành cho CSOH. Vâng, chiến thắng đầu tay của CSOH ở trong buổi ra mắt, ở trong buổi khai mạc của giải đấu The Elite Classic Cup. Và người đầu tiên mà anh ta vượt qua lại là BT. Khó có thể tin được anh em ạ. Khó có thể tin được là CSOH có thể đánh bại được BT. Chấn động địa cầu rồi. Không một lời nào có thể lý giải được. Ngày hôm nay BT đánh cảm giác là cũng rất chuẩn, nhưng mà kiểu nó bị khắc hệ hay sao ấy. Nó toàn vào đúng cái thời điểm nhạy cảm thôi. BT toàn thua ở cái thời điểm đó là nhạy cảm. Trận đấu đối đầu với cả con Pháp đến từ vị trí của game thủ CSOH, anh ta tham minh tốt cái thời điểm tấn công. Có thể anh ta bị lỗi ở thời điểm đầu, có là lấy kỵ binh để dí vào nhà của. Và trong trận đấu này, trong trận đấu này thì CSOH cũng làm được điều tương tự. Khi BT đánh kỵ, cầm cho mình kỵ chui đối đầu với cả kỵ Nga, cảm giác là không ăn được thì anh BT nhảy một phát sang 10 cái nhà lính, 5 nhà lính và 5 trường bắn đầy trong bộ binh. Và ở phía bên kia thì CSOH cảm thấy được rằng nếu như mà bây giờ mình chuyển sang cung thủ để đối đầu với combo của BT chẳng hạn, thì BT có thể trộn lẫn Jugenu và cung thủ đến từ vị trí của game thủ CSOH vẫn thua. Anh ta lựa chọn phương án đó là kỵ nặng kết hợp với cả kỵ xạ. Đánh ở thế đó là cầm chân cho BT không được phép đổi mạng. Nếu như đổi nhà, BT sẽ bị mất đi dân nhiều hơn so với cả game thủ CSOH khi anh ta cầm bộ binh. Hai thằng đều vác quân lên nhà nhau đánh chẳng hạn, thì cái combo của game thủ CSOH chắc chắn là sẽ ăn được nhiều dân hơn so với combo bộ binh kết hợp với bộ binh của BT là rất nhiều rồi. Nên BT lựa chọn phương án không đổi nhà là hợp lý. Không đổi nhà, và khi BT kéo quân của mình về nhà để chơi một thể chất đời 4 thì CSOH cũng lên 4 nhưng mà chơi một cái bài mất dạy, đó là cái bài toàn cơ giới. Anh ta tiết kiệm và anh ta sẽ không bị cái vấn đề, không bị áp lực về lương thực nó gây ra. Với cái công trình đó là sử dụng cấp cao, anh ta có thể spam cơ giới một cách rất thoải mái. Còn nếu như ở trong tình huống đấy mà anh ta chơi bộ binh chơi quân bằng xương bằng thịt chẳng hạn, thì cái AK Nga thì đó thì chính là cái vấn đề mà BT phải chết thôi. Chết là cái chắc rồi. Tỷ số là 3-1 dành cho CSOH. 3-1 đánh bại BT với tỷ số là 3-1. Khó có thể tin được anh em ạ. Đúng là khó có thể tin được. Thế mà không hiểu kiểu gì mà mèo đánh bại CSOH với tỷ số là 3-1 được. Không hiểu kiểu gì luôn. Tôi cũng chưa hình dung được cái mèo thắng CSOH kiểu gì với tỷ số là 3-1 đây. Xem đi xem lại mà không hiểu tại sao lại thắng. Còn trận nào không nhỉ? Hết rồi. Chắc hết rồi. CSOH đánh với mèo nhiều lắm, mèo cũng chơi bài ra kỵ. Và này bắt đi mèo. Không hiểu sao BT đánh kỵ toàn thua đấy nhỉ. BT đánh kỵ với cả CSOH đánh toàn thua đấy. Không hiểu là thua ở cái việc điều kỵ hay là ép quân không đều hay như thế nào. Hai trận đấu kỵ với cả CSOH đều thua cả hai. Không hiểu kiểu gì luôn.
BT rõ ràng cả 3 trận, cả 2 trận đấu mình, cả 3 trận đi, mình thấy cái lối công của BT nó cũng cực kỳ hợp lý rồi, nhưng mà vẫn thua. Thế mới kiểu oái oăm. Không biết là CS:GO thắng kiểu gì được. Toàn là những cái tình huống mà tưởng thua lại thành ra thắng. Ngáo thật. Nếu như mà tính trên bắc cầu là mèo thắng cái BT rồi đấy. CS:GO thắng thắng BIT với tỷ số là 3-1, trong khi đó mèo thắng CS:GO với tỷ số là 3-1. Tính theo tính chất bắc cầu là mèo là người khỏe hơn BT đúng không? Bây giờ là trận đấu giữa Bi và Vandermoor. Mình thì cũng rất muốn xem trận đấu giữa Bi và Vandermoor. Đây là trận đấu thứ 3 trong một buổi tối. Ở bên giải đấu thì họ cũng chỉ bình luận 4 trận thôi. Mình bình luận 2 trận rồi. Trận của mèo và trận của Bit rồi. Bình luận thêm trận nữa, trận đấu thứ 3. Trận này khả năng cao là Bi đối đầu với cả Bi đối đầu với cả Vandermoor. Mèo đánh với Atoten sẽ là giải gì vậy anh em? tiêu đề của giải đấu to lù lù rồi. Vào phiên 9 mà hỏi giải gì, giải vào phiên 9 mà không biết đây là giải gì, chết giờ. Xem tỷ số hiện tại là Bi mà sẽ làm Vandermoor tỷ số bao nhiêu rồi? Một bại, rất cực kỳ ngẫu nhiên. Chắc là chưa đánh anh em ạ. Để nó test máy. Aloten và Bi test máy. Bây giờ mới diễn ra trận đấu đầu tiên giữa Barnaby và Vandermoor. Sao đánh BO3 vậy? 3-1 mà. 3-1. Trận đấu đầu tiên là Aloten thắng. Mình không để ý. Barnaby đối đầu với cả Vandermoor. Thi đấu ở map Kaju. Thêm một trận nữa mọi người nha. Thêm một game nữa chứ. Thêm game này nữa nha. Tỷ số hiện tại là không đều. Mèo còn một trận đấu nữa 3 cắt nữa. Mèo hiện tại vẫn chưa đánh với cắt. Map đấu là Kaju. BO5. Và chúng ta cùng đến với trận đấu đầu tiên giữa Barnaby và Vandermoor. Trận đấu này thì Barnaby là người cầm cho mình con Jinak, trong khi đó Vandermoor là người cầm cho mình con Mông Cổ, thi đấu ở map Kaju. Một cái nhà xây lương được thiết kế rất sớm đến từ vị trí của Bi với con Jinak của mình. Bãi vàng đâu? Bãi vàng đây. Và sau khi thiết kế trong nhà xây lương thì chắc chắn nó sẽ di chuyển sang khu bãi vàng, thiết kế cho mình chạy khai thác ở đây rồi. Ăn 50 gỗ rồi, vẫn tiếp tục bổ thêm gỗ. Ăn thêm 50 gỗ nữa về lên cho mình 100 gỗ đến từ vị trí của Barnaby. Trong khi đó đây là con Mông Cổ trong tay của game thủ Vandermoor. Thiết kế cho mình đó là một cái ụ thiêng, dân năng khai thác gỗ, bãi vàng ngay gần nhà chính, một cái nhà chính khá đẹp đến từ vị trí game thủ Vandermoor. Vàng và nhà chính là cánh rừng sát sạt với nhau luôn. 3 con hươu ở đây, chặt gỗ và chờ đợi đủ gỗ thiết kế cho mình cái nhà lính. Trong khi đó bên này Bi nâng cấp cho mình đó là công nghệ xe đẩy tay. Bi nâng cấp công nghệ xe đẩy tay, trong khi đối phương có ý đồ đi dâng tròi. Bi cũng ra nhà lính để đối đầu với cả đối thủ luôn anh em ạ. Chắc chắn là một cái nhà lính đến từ vị trí của Barnaby. Đây là bài mới. Và ngay cả con Jin đến từ vị trí của Bi khi đối đầu với con Mông Cổ là cũng chủ động ra quân đối đầu với Mông Cổ luôn. Tốc biến qua chính chắc chắn là một điều như vậy rồi. Jin thiết kế cho mình cái nhà lính. Đấy, được. Đấy, các bạn thấy con Mông Cổ bây giờ nó còn ghê gớm ngày xưa đâu. Thích dâng giáo, mày ra giáo tao ra giáo với mày. Oánh sòng phẳng luôn.
Lợi thế của tao là lợi thế gần nhà, lợi thế sân nhà. Nâng cấp mình công nghệ xe để tay mà có coi ai là gì đâu. Mày không cho tao ăn vàng, tao còn nâng cấp thêm công nghệ xe để tay tao ăn vàng cơ. Thế là mày đẳng cấp đến từ vị trí của bì. Trong khi đó ở phía bên này sao? Thôi khả năng cao là chuyển bài không? Chuyển bài không? 1 dân gỗ, 2 dân gỗ. Không, cũng tiếp tục ra cho mình những đơn giáo nhân đôi đến từ vị trí của Van der Moor. Nhưng con hãn của anh ta đã phát hiện ra cái nhà lính của Bi rồi. Phát hiện ra cái nhà lính của Bi rồi. Lên ở trong tình huống này, tôi đoán là sẽ là một tình huống mà Van der Moor sẽ lên đời sớm. Chỉ là một đôi giáo đi công giặt dẹo thôi. Công được thì công, không công được thì thôi thôi. Chứ không tất tay. Vì anh ta đã đưa cho 2 cái dân vàng khá là sớm rồi. Lấy lợi thế lên đời sớm hơn, sau đó đè đối phương sau. Còn lấy giáo đó đẩy hươu về nhà nhỉ. Cảm giác đối phương ra giáo trống là mình thôi luôn, không đánh nhau nữa, lên đời sớm hơn. Bit vẫn đánh kìa. Sao Bit đánh kìa? Bit đánh với ai? Mèo không đánh hả anh em ơi? Mèo thì vừa để thu Aluten với tỷ số là 1-3 rồi. Trong buổi tối ngày hôm nay thì mèo còn một kèo đấu với cả game thủ CSOH nữa, nhưng không biết là diễn ra vào lúc mấy giờ. Còn Jin liên tục đi xây nhà, hiện tại thì kinh nghiệm đã có được 50%. Mới được 50% kinh nghiệm thôi. Nãy mới 2-1 anh ạ, bây giờ mới đánh trận thứ 3. À, thế à? Anh nhầm à? Thế chứng tỏ là có một trận đấu đánh lại rồi. Anh nhìn vào bảng thống kê, anh nhìn vào bảng game rồi là thấy 3-1 rồi. Chắc có một trận đấu đánh lại không để ý. Số lượng giáo đang có cho mình là 5, 100 thực và 190 vàng. Đào vàng có vẻ hơi sớm đến từ vị trí của game thủ CSOH. Đến từ vị trí của Van der Moor. Trong đó bên này Bi bao nhiêu giáo? Bi đang có cho mình 3 con, đang xin cho mình con giáo thứ 4, 4 giáo, bên này 5 giáo. Lợi thế sân nhà, có dân, có nhà chính, nên là ở trong tình huống đấu quân này Van der Moor là người thiệt hơn. Lại còn không dám đi tất nữa anh em ạ. Và nhìn thấy con cừu chọc chết mẹ con cừu luôn, không ăn được thì đạp đổ. Không dám đánh nhau đâu. Với một bài đối phương chủ động ra giáo chống lại giáo của Mông Cổ rồi thì cái bất lợi của Mông Cổ đó chính là cái quãng đường đẩy quân nó khá là xa, không đẩy liên tục được. Như thế đánh như vậy sẽ bị bất lợi hơn rất là nhiều. Năm giáo, 6 giáo, 7 giáo. Vâng, ta xin cho mình con giáo thứ 7. Trong khi đó ở phía bên kia thì Van der Moor đã bắt đầu lên đời một quá trình lên 2 một quá trình đá hươu. Một con Jin ra rất nhiều giáo ở đời 1 để chống lại Mông Cổ. Hợp lý. Chống lại Mông Cổ bây giờ tôi bảo rồi, cái ra nhà lính là an toàn hơn việc đóng chòi. Ở nhà còn rất nhiều cừu, tới 15 con cừu đến từ vị trí của Van der Moor. Trong khi đó Bi đang có mình còn lại cho mình là gì? 6 con cừu thôi, mất rất nhiều cừu. Bi lượng cừu Bi lấy được so với cả Van der Moor là rất ít nha. Giáo có con thứ 7 rồi, bên kia cũng 7 con. Tài nguyên của Bi bây giờ đang khá vón để có thể lên 3. Đây, đủ rồi. Rồi 400 thực, rồi lên 3. Lên 2. Trường đào tạo kỵ binh. Trong khi đó Van der Moor đang một tình huống mà anh ta cố gắng đẩy bầy hươu về nhà. Vâng, đẩy được bầy hươu về nhà, anh già con mẹ con người. Xa này. Quanh khi đẩy được anh em ạ. Sợ thật. Hello Soulful Inside. Khỏe chứ bạn, mình cũng tạm ổn rồi. Đang cá hồi rồi. Trường đào tạo kỵ binh. Van der Moor lên đời thành công với công trình đá hươu. Đây là một tình huống bắt được con hãn. Ui giời, Van der Moor đơ rồi. Đơ. Loanh quanh mất bố là con hãn. Đang ngồi lùa hươu. Té. Bạn lên đời rồi, bạn chuẩn bị có công nghệ đời 2, tôi biết mà có phát là té luôn này. Ông này xác định là đẩy bầy hươu này về đánh một thế trận đời 3. Thêm một cái trường bắn hay không? Thêm một cái trường bắn và một cái chuồng ngựa nữa. Tôi nghĩ là ra kỵ xạ nhỉ. Đây ra cung thủ này. Bi lên đời trong nâng cấp cho mình đó là công nghệ gắp hươu. Giáo 7 đấu 7. Thằng này đời 2 mà thằng này đời 1 để sợ rồi. Thần kinh mất. Sắp bỏ mẹ ấy chứ. Nào, Jin cung. Đi điểm đá tốt phết.
Này con Jin kiếm thì ngon. Bên này có cung, bên này cũng có cung. Nào. Target trượt. Bi còn 4 giáo, Vandermoor còn 6 giáo. Lượng cừu, sổ nhiều cừu tia rồi. Còn rất nhiều cừu luôn. Jin mất đi cho mình 50% máu rồi và đang té đến từ vị trí của game thủ Barnaby. Ở nhà của mình thì bắt đầu ra cho mình những đơn vị kỹ năng, nâng cấp cho mình công nghệ cấp hương scout mới có vị chỉ một con thôi. Con Jin làm một con Jin cung, thêm cho mình một cái chuồng ngựa nữa đây. 2 chuồng ngựa luôn á. Được đấy. Ở phía bên kia không có tình huống bơm thêm giáo à? Có bơm thêm giáo đến từ vị trí của Vandermoor nha. Đối đầu với Pháp thì không dạy gì mà không bơm giáo cả. Thôi chết bỏ mẹ rồi, bị hãm tài rồi. Giáo vẫn còn rất đông nha. Đẩy đá ươu lên giữa bản đồ đến từ vị trí của game thủ Vandermoor. Vâng, vác cả nhà đi nhau rồi. Mang cả sổ đỏ đi đấm nhau đến từ vị trí của game thủ Vandermoor anh em ơi. Vác cả đá ươu lên giữa bản đồ. Đúng là vác cả sổ đỏ đi nhau luôn này. Thêm cho mình một cái tròi canh để lấy thêm 15% tốc độ. Nhưng mà đáng ra anh ta đóng ở đây sẽ hợp lý hơn. Đóng ở khu vực bãi vàng. Đóng ở đây thì nó có thể gián tiếp cho dân gỗ chạy vào cánh rừng nhanh hơn. Và nó có thể bo lót tới cánh rừng còn lại ở bên ngoài. Đóng ở ngay gần nhà chính này. Lên 3 thẳng à? Khả năng cao lên 3 thẳng anh ta mới đóng đây anh em ạ. Đóng đây để anh ta có cho mình 20 chỗ trốn. Lên 3 bằng đồn nẻ cho thẳng nguyên rồi. Nhảy trộm 3 rồi. Bên kia thì Bi đi gấp hươu, gia kỵ đó. Cái gia kỵ nặng đi quả. Có vẻ như Bi cũng đọc được bài lên 3 thẳng đến từ vị trí của Vandermoor thì phải. Bởi lẽ anh ta không lên cho mình đó. À đây trường bắn đây. Bây giờ bắt đầu ra chơi trường bắn này. 2 trường bắn này, 2 chuồng ngựa này. Vandermoor lên thẳng 3. Bi ép quân ở đời 2 nhưng có lẽ cũng chẳng cần phải ép quá nhiều. Vandermoor lên đời sớm đấy. 800 thực rồi, 600 vàng rồi. Cừu còn nhiều mà. Vandermoor đang thấy cái lượng cừu của mình còn rất nhiều nên anh ta đang hơi chủ quan ở tình huống một lựa chọn phương án lên thẳng 3. Lên thẳng 3 với cái lượng tài nguyên như thế này thì anh ta cũng chả đầy được ai. Chả đầy được anh em ạ. Lượng kỵ không có này, giáo và cung cũng không nhiều này, có nâng cấp được công nghệ đời 3 thì cũng chưa có nhiều. Lên đời xong thì vẫn phải là đưa dân của mình ra khai thác gỗ để tăng thêm chuồng ngựa. Có chăng đi nữa thì anh ta sẽ có được cho mình một lượng vàng đủ lớn, đủ tốt thôi. Vàng nhiều thì thường người ta sẽ sóc kỵ rất là lớn, nhưng mà chỉ có một chuồng ngựa thôi thì cũng sóc làm sao được nhiều. Nên ra vẫn cần rất nhiều thời gian để có thể khỏe sau khi lên 3 chứ không phải lên 3 phát là khỏe ngay. Trong khi đó thì ở thời điểm hiện tại đi gấp hươu thì đối phương lên đời xong thì anh ta có thể là đi quản để khiến cho Vandermoor không công ngay vào nhà mình được, và sau đó cũng lên 3 đuổi với một lượng hươu dự trữ ở nhà. Và khi có được công nghệ để khi lên được 3 đuổi thì những con kỵ trong tay của game thủ Barnaby sát thương nó sẽ lớn hơn cái bệ rất nhiều. Quan trọng nhất bây giờ Vandermoor lên đời xong có tổ chức phản công ngay được không thôi. Nhưng tôi nghĩ là với 4 con giáo này 5 con cung này thì phản công ai. Chuồng ngựa thì có một cái, đang cố gắng đào thêm gỗ để đóng thêm chuồng ngựa. Bây giờ lên đời xong đóng mẹ thành cái nhà thờ thì thế thôi. Đây mới là Tuấn Lực Quy, lên đời xong lại là một cái nhà thờ. Lại là một cái nhà thờ. Chúng ta hãy cùng chờ xem làm một cái nhà thờ hay làm một cái chuồng ngựa nữa nào. Đồn nẻ trên Thảo Nguyên rồi. Tôi bảo ngay mà. Đóng luôn cho mình một cái nhà thờ đến từ vị trí của game thủ Vandermoor. Vâng, một tay ký vào án tử đây anh em ạ. Làm kinh tế với cả con Pháp à? Không hiểu kiểu gì. Đi lấy được cho mình nhà 5 cái thành tích nữa đi. Nhưng sẽ không đi tung tăng tung tẻ đâu, bên này đi nó nhiều kỵ lắm, nên không tung tăng tung tẻ đi con giáo sĩ để nhặt được nhiều thành tích đâu. Ăn lấy được mấy con linh tinh ở gần nhà thôi. Cái này chẳng hạn, lấy được cái này chẳng hạn. À, mang nhà thờ đi nhặt anh em ơi. Được. Thằng này cưng đấy. Vác nhà thờ đi nhặt thành tích luôn. Đẳng. Cái bài này thì bỏ đi từ lâu lắm rồi. Ngày xưa nó có cái bonus, nó có cái phúc đó là gì? Khi cái nhà thờ 3 con cung hoặc 5-7 con cung chẳng hạn, bắn con gì nó chỉ mất máu, xong rồi nó chạy đi nó lại hồi đủ máu. Bảo rồi, ký tay đặt tay vào án tử rồi. Lên nhà thờ tăng 2-3 cái chuồng ngựa ra tôi nghe còn có lý. Lên cái nhà thờ này thì án tử luôn rồi. Bì vẫn tiếp tục ở sóc đều kỵ.
Cứ cung kỵ vẫn ép đều luôn. Công nghệ tinh thần hiệp sĩ ở thời điểm hiện tại đã nâng cấp chưa? Chưa nâng cho mình công nghệ tinh thần hiệp sĩ ở thời điểm hiện tại. Nhưng mà đang có cho mình con Jin, đang có con Jin ở đây. Nên là để dành cái công nghệ phục hồi linh thiêng, cố gắng tìm cho mình một tên lợi thế trước khi lên 3. Vào được một tên combat lấy lợi thế, sau đó lên 3 là hợp lý. Bên này là giáo đời 3 chưa? Khiếp bệ đang nâng cấp công nghệ khiếp bệ đời 3, nhưng vấn đề chỉ có một đôi khiếp bệ thôi. Tên quân này là một tình huống mà thua quân đến từ vị trí của cái vụ Vladimir nha. Thua đấy, không nghĩ là thua quân đấy. Trời, hồi máu đẹp quá ấy nhỉ. Chưa đi ra khỏi nhà đến từ vị trí của thủ Vladimir. Tăng nhà quân chưa? Đủ má đánh cái 3 cái nhà quân này. Thề đánh loanh quanh được 3 cái nhà quân ạ. 3 cái nhà quân này thì làm sao mà sắp hết được. Vì vẫn đang có được một lượng quân khá ổn trước cửa nhà của game thủ Vladimir. Đưa Vladimir tấn lực vì giống nhau. Anh em này khác biên giới nhưng mà cách chơi giống nhau, tính là lên 3 phát là cứ phải làm cái nhà thờ trước đã tính sau. Chịu chết. Lên 3 xong mà ông ấy spam mình 3 cái chuồng ngựa, 4 cái chuồng ngựa, tổ chức đánh kỵ hoặc là đánh nỏ. Nói chung là tổ chức đánh kỵ đúng hợp lý rồi, 3 4 cái chuồng ngựa đi quấy thì sẽ hợp lý hơn. Mấy ông lên đời sớm là cứ mẹ nhà thờ mà xây trước đã, không cần biết trời đất ra sao, cứ lên 3 phát là làm cái nhà thờ. 30 47 vẫn tin từng combat này Bi có thể đánh được, nhưng mà anh ta đang muốn giữ quân để lên 3. Khi tài nguyên lên 3 cũng đã hòm rồi, nhả một vài tên quân ra là có thể lên 3 được. Khi lên 3 xong thì công nghệ sẽ ngon. Và ở thời điểm hiện tại là con Jin nó chưa hồi được công nghệ phục hồi linh thiêng nhá. Đấy, 16 giây nữa nó mới có công nghệ phục hồi linh thiêng. Lúc đó thì đánh nhau cũng không muộn. Con Jin không để dân nhanh như Pháp à anh em? Đúng không? Con Jin thì làm sao để dân nhanh như Pháp được? Nó mới để dân nhanh như Pháp được nữa thì tôi bỏ mẹ. Ai chơi được nó? Một kỵ. Công nghệ phục hồi linh thiêng đã có rồi. Con bát sẽ được mở ra hay không? Hay chờ lên 3 đã. 500 vàng. Thiếu tí vàng. Bạn à, đứng đây chờ từ hôm qua bạn ơi. Bạn đến muộn thế, tôi đứng đây chờ từ hôm qua rồi bây giờ bạn mới tới nơi. Bạn địt tôi à? Tôi chờ bạn từ hôm qua rồi đấy. Vâng, Phòng Khánh Tiết lên 3 bằng công trình Phòng Khánh Tiết đến từ vị trí của Badel. Lượng lên 3 xong lượng vàng nó có cho mình 53. Bỏ mẹ, không đủ vàng để nâng cấp công nghệ đề 3. Gì đấy? Cắt 3 con chị đứng đây làm gì à? Có cái gì đâu mà đứng đây nhỉ? Lần này thì vác vác cả cái nhà đi lên tích luôn. Vâng, bên này một kỵ, bên này một kỵ. 40, 16 lỏ, 8 giáo, 6 mẹ bạc am. Đi cần 250 vàng để nâng cấp cho mình, đó là công nghệ cung thủ đề 3. 250 vàng đâu? Rồi, công nghệ cung thủ đề 3 đang trên đường nâng cấp rồi. Lên tới nhà nâng cấp xong. Rút về nhà chính. Jin đã được có mình nó là gì? 80% rồi. Tên combat này là con Jin lên level 3. Bộ binh đã lên tới đây rồi thì không về được nhé. Lên tới đây rồi thì bộ binh đến từ vị trí của game thủ Vladimir chắc chắn là phải hết tay rồi. Không về được. Không về được thì chắc chắn là Bi sẽ lên được cho mình con Jin level 3. Mà có về tên này cũng chết nhá. Không làm cách nào để game thủ Vladimir có thể giữ được tên quân này. Xác định lên tới đây là phải đánh thôi. Bi đang chờ nâng cấp công nghệ, đó là công nghệ sát thương tầm xa bậc 2 và công nghệ cung thủ bậc 2. Chỉ cần lên con Jin level 3 thôi thì nó là câu chuyện kết thúc luôn anh em ạ. Đâu cái nhà thờ đâu rồi? Đây nhà thờ đây à? Lại là bạn à? Lần này ra lấy phát lục ngay anh em ạ, lấy phát lục ngay. Lấy phát lục ngay là nhiều khi chỉ cần bỏ một con giáo sĩ ra, sau đó đổi lên cái thành tích. Nào, công nghệ nâng cấp xong. Về à? Không về. Đã lên tới đây rồi về làm sao được. Rồi, chuẩn bị. Vào thôi, đi về à? Bạn ơi, quay lại. Này, đấy. Đổi đấy anh em ạ, đổi đấy. Đấy, đéo được. Tay nhanh hơn não. Chậm một tí thì được anh em ạ.
Tay nhanh hơn não chưa đặt vào thì đã di chuyển cái này rồi. Đúng là tình huống tay nhanh hơn não đến từ vị trí của Undermore khiến anh ta bị mất đi cái thành tích này. Chứ vừa rồi nếu như không xếp cái nhà thờ lại là anh ta có thêm cho mình cái thành tích rồi đấy. Giáo. Điên rồi đấy, cáu rồi đấy. Vác 5 con kỵ ra để chém con kỵ đến từ vị trí của người Paris để cho mình nhặt thành tích. Được. Đây là tình huống phản công đến từ vị trí thủ Paris với cái gì? 19 kỵ, 23 cung. Giáp chống tên bậc 2 cũng đã có. Con Jin đã là 99% rồi. Loanh quanh lên 4 luôn không? Bo nhà kỹ này. Tích thực cái tích vàng. Tích thực 240 thực. Hươu trên bản đồ còn hết hươu rồi. Trên bản đồ hết hươu rồi, không còn bóng hình con hươu nào cả. Đi lại về. Nâng cấp cho mình công nghệ chiến đội pháp quy, tăng nhà quân. Bi đánh cũng khá rén thì phải. Rút về rất sâu luôn. Không hiểu Bi định làm một tình huống gì mà anh ta kéo quân của mình về rất sâu. Không đi harass, kỵ vẫn giữ nguyên. Công nghệ chiến đội pháp quy này, các công trình dâng hiến sẽ giảm đi 25% chi phí cả vàng và gỗ. Xây một cái nhà thờ nên lấy một cái thành tích. Góc 12 giờ còn một cái nữa. Lại là mày à? Lại là mày à? Nào chúng ta hãy cùng chờ xem tình huống này. Sau khi nâng cấp dùng công nghệ áo khoác độ, nó tác dụng lên lỏ, siêu lỏ mà. Bây giờ bắt đầu mua siêu lỏ. Số lượng mình chỉ có cho mình 3 con thôi. Khi bệ một tuần vào nhà, ở nhà còn có cái gì không? À, vẫn thoải mái, vẫn thoải mái. Ô, tuần này để thoát kỵ này. À, nhìn thấy dân này. Nhấp nhả, nó là chuẩn luôn anh em ạ. Sởi một tình huống nhấp nhả, phải nói là 10 điểm đến từ vị trí Vương Tùng Paris trong pha vừa rồi. Vâng, nhả Tân Dân đang ở trong nhà ra và chạy Tân Dân đang ở bên ngoài vào. Hay. Một trong những cái kỹ năng mà nếu như các bạn có được thì cái tỷ lệ các bạn thành top player là cực kỳ cao. Ở Việt Nam thì tôi thấy Mèo Mecha và Hùng Mấy Xin đang làm được cái kỹ năng đấy cũng tạm ổn, ở mức là chấp nhận được. Kiểu ít dùng thì nó chưa thật sự là thành thạo thôi, nhưng mà biết dùng. Rồi, bốn chú. Lượng quân của ông thủ Vandermore là 78, giá trị quân đội là 8.600. Lượng quân của Bi là 66, giá trị quân đội là 10.000, gần 10.000. Nào, 28 nỏ, 15 giáo. Trong khi đó thì Bi đang có cho mình siêu lỏ bao nhiêu? 4 cái siêu lỏ. Kỵ Jin 3 con, lên được level 3 gọi là 3 con kỵ Jin. Dâng hiến còn cho mình một cái. Bắn vào nhà nào không? Trường bắn chuồng ngựa bắn hết rồi. Xây thêm nhà quân để bắn vào không? Để nhà đến từ vị trí Ubi. Anh em đang xem nó chim đang kêu lag quá à? Lag thật không mọi người? Anh em nào xem lag thì mọi người có thể F5 thế nào. Quay trở lại với trận đấu, lượng quân của hai bên đang là tương đương, nhưng vẫn chưa có một trận đánh lớn nào được lổ ra ở thời điểm hiện tại. Hai bên đều đang chờ đợi điều gì đó. Vandermore với lượng thực đang đầy đủ và anh ta đang lên 4 thành công với vị trí nguyên thủ Vandermore rồi. Đơ rồi anh em.
Clement thấy nó vẫn đang báo xanh. Bậc 1 à? Nghề bây giờ chặt cũng bậc 1, đào vàng bậc 1. Nhao vào không? Có nhao vào không? Một tên combat cuối cùng được ăn cả ngã về không? Được ăn cả ngã về không, và con Jin đến từ vị trí của game thủ Barbie ở trong tình huống này sẽ giúp cho đội quân của game thủ Barbie là không thể thua được tên combat này nha. Vandermore hơi chủ quan ở trong tình huống này rồi. Jin đang chờ tình huống mà Kỵ mất nhiều máu hơn để có thể hồi máu nào. Và một pha combat khiến cho game thủ Vandermore đang phải rất lui về nhà. Bi đang trông chờ vào điều đó. Trong khi đó một mã Kỵ ở phía trước thì không hụt hồi. Nhưng tên combat này vẫn đủ cho Bi có thể thắng giòn. Thắng giòn. Cung điện đỏ đã thực hiện xong. Rồi, bây giờ thì đứng tại đây và chờ đợi công nghệ đời 4. Pha điều Jin nhỏ quá anh em ạ. Pha điều Jin đẹp hơn tí nữa tươi. Nó là do mạng anh em ạ. Có người bị lag, có người không đấy. Anh em nào bị lag quá thì có thể chuyển sang 5G. Còn nếu xem bằng wifi nhiều khi nó không, một vài đường truyền mạng nó đang bị bóc băng thông. Anh em chuyển sang xem 5G là sẽ mượt đấy. Ở nhà đã bắt đầu cuốn ruộng. Lượng quân đang có cho mình đó là 73 đến từ vị trí của game thủ Barbie, trong khi đó Vandermore đang có cho mình đó là gì, là 65. Mạng của Clement á. Mạng của Clement vẫn rất bình thường luôn. Không có dấu hiệu là nào lag, là báo lag ở đây anh em ạ. Pirate bơm lên vẫn đầy đủ. Ping vẫn tốt, vẫn ổn. Nếu lag thì Clement xem game nó cũng phải lag luôn cơ. Con Jin mới được khoảng tầm 40% thôi. Có để 1-1 không? Không có để 1-1 đâu. Gì đây? Ui bao à? Ui rồi ôi. Cái con này thì bắn đến ngày mai không nổ được cái cung điện đỏ anh em ạ. Lằng đá này của Mông Cổ thì nó bắn cái sông mai luôn. Lượng quân 151/200, lượng quân 164/200. Chắc là Bi nó kiểu như mèo vần chuột hay sao ấy. Bây giờ sau 26 phút thì thấy một tân quân gọi là mang Kỵ đi chém cho có à. 20 mấy phút nữa một tân Kỵ đi harass. Còn đúng kiểu chém cho có luôn. Hai bên đang ngồi chửi nhau. Bi đang ôm trong tay 1.000 vàng và 1.000 thực và 1.000 vàng. Quân không thấy mua điên à? Hay là không biết mua gì? Bi định làm cái gì nhỉ? Ôm mấy nghìn đồ trên người mới gọi là đây mua rồi. Mua một con. À nâng cấp cái gì à? Nâng cấp công nghệ vòng móc đầu lỏ. À, đây. Thầm. Tự nhiên lại vồ được đống này ngon quá nhỉ. Đi quẩn vàng của đối phương ngon đấy. Cầm cho mình cho là 25 con siêu lỏ. Bạn nhìn thấy con lăng đá. Con lăng đá của Vandermore Mông Cổ nhìn phế tả lù thật sự, nhìn chờ nó cẩu lỗ cái cung điện đỏ chứ không biết sáng mai luôn. Lượng quân đến từ vị Vandermore là 106+6. Bao giờ cẩu lỗ cung điện đỏ này để đi quân được đây. Nào. Chờ nâng cấp công nghệ vòng móc đầu lỏ và công nghệ mũi tên gây cháy. Siêu lỏ ở tình huống này nếu như mà không có bắn đá thì nên nó bắn tất anh em ạ. Siêu lỏ của Pháp nâng cấp mắc công nghệ, của Jin và của Pháp giống nhau.
Lần cấp móc công nghệ mà không gặp bắn đá thì kỵ nhẹ nó cũng sơi hết. Vòng móc đầu lỏ rồi mũi tên gây cháy. Lần này Bi đánh những siêu lỏ luôn. 5 con siêu lỏ trong hàng chờ, 27 con đang có trên tay, lên còn 50 con thì cứng tất anh tài. Pop Bi đang là 152 trên 200. Có vẻ như Bi đang để slot để mua siêu lỏ chứ không mua cho mình những lên được Bi này hiện tại phải không? Cũng sóc kỵ đây. Cũng sóc kỵ đây, kịp thật. Ông này. Để ông nào mà muốn ý thì mà gặp quả lăng đá một cổ cẩu và cẩu cung điện đỏ thì biết gì mà. Hết giờ. Đã mắc thì chớ thì quả lăng đá mông cổ nó cẩu cung điện đỏ. Cắm không người được. Con này vào một phát cũng như đỏ bắn lộ luôn nhé. Tầm bắn của cung điện đỏ là 10 ô hay 8 ô, 10 ô. Tầm bắn của thần công cũng là 10 ô. Sao không lấy cung điện đỏ bắn mình, cung điện đỏ nó bắn tới nhỉ? Đây rồi. Đây rồi, siêu đỏ bắn tới đây kìa. Nào bật khiên độn lên nào, khiên độn. Khiên độn. Bi ơi. Bi đánh thôi. Có khiên độn đâu? Khiên độn ông thần ơi. Ảo à. Ảo à. Khiên độn ông thần. Bắt nhau với cả bọn này mà không bật khiên độn lên. Trong cái đó thì toàn chắc chắn là cung đỏ không cẩu không target vào con thần công này. Bi mày nó ngủ hay sao, vừa đánh vừa ngủ à? CSOH thua rồi anh ạ. Và bị bật với tỷ số là 3-2 à? Cho nên mình cảm thấy Bi đánh cứ lanh quanh kiểu gì anh em ạ. Quanh nó không ra một cái bài bản gì luôn. Không ra một cái dạng gì. Chưa chắc đã thua đâu nhưng mà cảm giác không ra một cái dạng gì luôn. Cái lượng quân của Bi để 4 khá là khỏe với những con siêu lỗ này. Nó chỉ sợ một bắn đá của Phong thôi. Cảm giác cái đấu này Bi nó không tối ưu được cái tình huống đi quân và đấu quân của mình. Cảm giác cái trận đấu này như kiểu cho Scatter mới đánh thay. Nghi. Hoa Phong mà, kiểu mẹ rồi. Hoa Phong mà vẫn ổn. Còn một cái cú đây mày. May có con Jin lên level 4 để bắn con Hoa Phong này. Nhanh bắn con Hoa Phong này lên. Nó xả cái phát chết bây giờ này. Xả kỵ ra. Rồi, xả kỵ ra. Bắn con Hoa Phong. Bắt con Hoa Phong đi. Chất lượng quân của con Jin để 4 này nó mạnh lắm. Bên này không có Hoa Phong và không bắn đá thì không chống lại được con siêu lọ đâu. Rồi, con này nó cả là bắn từ xa mọi người. Bắn từ xa mũi tên thần thánh của nó bắn từ rất kinh nhá. Nhưng mà cuối cùng thì chắc Bi vẫn thắng thôi. Khó thua đấy. Vandermore lựa chọn phương án đó là lọ binh kết hợp với lính giáo. Thì ở phía bên này Bi đánh siêu lọ thì lấy gì ra mà đỡ. Siêu lọ này nó ngại. Thứ nhất một đơn vị quân nó bắn đá của Hoa Phong. Ngoài bắn đá của Hoa Phong ra lấy kỵ nhẹ counter, siêu lọ không counter được. Giáp cận chiến của nó dày, tốc độ bắn của nó nhanh. Có cái áo khoác độn để chống cung. Nên là cầm cung bắn nhau với nó không ăn thua. Không anh nó sợ nó sợ gì nữa con nỏ binh này. Đúng một tên vào đây, con Jin lên level 4. Cái trận đấu này Bi chưa chết con Jin phát nào rồi. Con Jin của Bi là sống từ đầu đến cuối chưa chết phát nào đấy. Con này con kỵ được ấy kìa. 606 máu. Trâu. Một con kỵ 600 máu. Con Jin của Bi từ đầu đến cuối chưa chết phát nào đâu ấy. Gì à đâu. Đứng lại, bật siêu lỏ lên. Bật kéo khoác độn lên xem nào. Bi đang kéo về đây làm gì? Kéo về làm gì? Đứng lại. Nào, thu hồi đi kia mà dừng rồi. Bên này chưa có lửa nhá, bên này thì Vandermore vẫn chưa nâng được lửa mặc dù cầm cho mình cái đồn này là nguyên hết được vàng, bây giờ vẫn chưa có lửa. Tan tác chim buông chưa? Đi tính kéo dài trận này để cho Wam được ngủ. Wam bây giờ nó vẫn buổi chiều hay buổi trưa đến tối.
Guam lệch so mình 12 tiếng, bây giờ mình là 12 giờ sáng, 12 giờ đêm thì nó rơi vào khoảng tầm 12 giờ sáng, 12 giờ trưa. Đánh như thế này thì Bi chết chứ chứ Guam chết làm sao được. Nó bây giờ buổi trưa ấy thì Guam ở Canada mà. Trong khi đó ông Bi bây giờ tầm 6 giờ chiều, 7 giờ, tầm 5 giờ chiều, 6 giờ chiều. Giờ châu Á thì thiệt thôi, ông nào ở châu Á thì thiệt thôi. Như mèo bây giờ chẳng hạn, bây giờ mèo đánh Leo với cắt thì mèo thiệt. Mèo là 1 giờ đêm, khi nó cắt rơi khoảng tầm 7 giờ tối. Thì noi pha luôn. 46 con siêu đỏ, 16 con kỵ của Jin. Không thèm chơi kỵ nặng nữa, kỵ Jin thôi. Đánh kiểu tét tay sao nhìn cái đống năng đá của Mông Cổ mẹ chờ hàng tiếng đồng hồ xong nó mới cầu được một công trình để đánh nhau. Gì đấy? Chán đời à? Cảm giác trận đấu trận này Bi là hơi yếu nhỉ? Đánh nó cảm thấy không được tối ưu cho lắm. Còn ông thần này rõ ràng là bên này nó lên một mã siêu lỏ rồi mà không ra phải có bắn đá. Bóp 200/200 rồi, không có phong không bắn đá, cứ vào combat là thua. Quân đông hơn nhưng vẫn thua như thường à. Chất lượng quân bị counter khác mạnh bởi siêu lỏ của đối phương. Nào vào đây, bật khiên độ lên nào. Siêu lỏ thì lỏ binh vẫn chưa có cho mình công nghệ bắn tên lửa đâu, có khiên độ rồi. Giáp chống tên bây giờ là 8 giáp chống tên, bắn kiểu gì? Giáp cận chiến thì có cho mình là 8. Cứ vào combat là thua. Không cần ba mo này, cứ vào combat là thua. Đã hiểu kiểu gì luôn. Trong khi đó biết rằng cái bọn siêu lỏ của Pháp này là nó chỉ có sợ duy nhất bắn đá hoặc áo phong thôi. Nâng cấp công nghệ sinh vật học đến từ vị trí của game thủ Vandermont. Sinh vật học đánh kỵ gì? Kỵ nhẹ hay kỵ nặng? Công nghệ đấy bỏ tiền ra để nâng cấp mẹ lửa cho lỏ binh có gì ngon. Rồi, kỵ gì? Thôi giờ này cút luôn chứ đánh cái gì nữa. Siêu lỏ này băng trụ được. Khi vào trụ là bật chế độ đó là khiên tên lên. Ngồi im ở trong nhà chính mà bắn. Lượng quân của Bi đang là 80. Trong khi đó Vandermont đang là 40. Đánh bằng cái uy nhỉ, hổ chết cũng là hổ chết nhưng vẫn còn uy. Thì các bạn hơn trình đối phương rồi nó đánh kiểu gì cũng thắng. Trận đấu này Bi đánh cảm giác yếu xìu à. Trận này Bi cùng lắm thì đánh khoảng tầm 60% thực lực nhưng mà vẫn thắng. Đánh đúng bằng cái tên của mình. Trận này mà Bi đổi tên khác là Vandermont đánh cái tòi giom đấy. May là tên là 3 điểm Bi nhưng mà Vandermont rung. Khi đổi tên thành Clearman thì khả năng cao bây giờ đánh được game thứ 3 rồi. Rồi, đây là tình huống mà giả vờ yếu từ vị trí của game thủ 3DB trước Vandermont để cho Guam chủ quan. Mục tiêu của Bi đó là gì? Là đánh lừa Guam. Cho rằng là ngày hôm nay Bi phong độ yếu, đánh những cái bài mà loanh quanh để cho Guam chủ quan thôi. Trận đấu này tôi thật sự mọi người trận đấu mà nó chỉ nằm ở tay B thôi chứ không thể lên tay A được. Không thể đánh giá đây là trận đấu tay A được. Tay S được. Đây chỉ tay A thôi chứ không thể lên tay S được. Trận này nó chỉ tầm cỡ gọi là Hùng AC đối rồi của Tuấn Lộc Quy thôi. Tay S đánh này chết dở. Mèo đã bắt đầu thi đấu với 3D cắt đúng không? Nạc đà chiến. Chiến thắng. Mèo hay có những tình huống mà ăn game đầu tiên nhỉ. Rồi 23 phút Mèo Mega đánh bại game thủ 3D cắt, có được cho mình chiến thắng đầu tay. Tốt. 1-0 dành cho Mèo Mega khi đối đầu với cả 3D cắt. Trận đấu tiếp theo là BT với Vô Trịch à? Ngày hôm nay toàn kèo hot thôi, chỉ sợ không có sức mà bình luận anh em ạ. Vào đến vòng này rồi thì kèo nào chả kèo hot. Kèo nào bình luận cũng đều là kèo hay cả. BT với Vô Trịch này. Sau đó thì là gì nữa? Nói chung là toàn kèo hay thôi. Marine với cả ai nữa?
Toàn kèo đỉnh của chóp. Demu với cả sát. Puppy Po với UMT. Toàn kèo đỉnh của chóp thôi anh em ạ. Mà chỉ sợ không sức của bình luận thôi. Trận đấu giữa mèo và ấy sẽ xong rồi. 1-0 rồi. Đang chờ đợi trận đấu tiếp theo mà. Không có sức mà bình luận. Còn kèo nào cũng thấy hay cả. Đấy mày mặt rất mất mở rồi. Chúng ta rửa cái mặt xem có đỡ tí nào không. Hôm qua mang bữa đánh với cả Lucifer à. Mình cũng muốn xem Lucifer thi đấu lắm anh em ạ. Xem Lucifer đánh lâu lắm rồi không thấy Lucifer quay trở lại rồi. Em cái này chờ một cái này một xíu nhé, đi xuống vệ sinh bạn ạ. Wes cần giấu tên đã tặng 100.000 đồng. Livestream vui vẻ, chắc anh nhiều xúc khoe. Trừ 100k. Rồi chúng ta đến với trận đấu của mèo này, trận đấu thứ hai giữa mèo và Badecat. Tỷ số hiện tại đang là 1-0, tạm thời nghiêng về game thủ mèo Mecha. Và trong trận đấu thứ hai thì mèo cầm cho mình đó là con Pháp, còn Badecat là người cầm cho mình con Marian thi đấu ở map Kaju. Một không dành cho mèo. Mình sẽ bình luận lốt trận đấu giữa mèo Mecha và Badecat cho mọi người nhé. Hy vọng rằng bình luận khả năng cao là không đủ. Mấy ông ấy mà kéo nhau về 3-2 thì không đủ sức. Hy vọng là 3-0 nhỉ. Anh Cát có thể để dạng map tầm nhìn chuẩn của hai bên không? Đừng để sáng full map. Nó chả ra gì đâu. Em đừng nghĩ là Cát như thế hay.
đổi liên tục nó không hay gì, nó không hay đến mức nào, chỉ thi thoảng đổi lên có những cái thời điểm để mình xem là quyết định của đối phương, quyết định của họ làm gì, tại sao họ quyết định như thế, thì lúc ý mình mới để xem cái tầm nhìn của người chơi thôi. Em yên tâm, anh cắt 3 năm rồi, anh biết cách làm như thế nào để cho trận đấu nó hấp dẫn nhất. Chứ còn cắt thì kiểu bóng tối như kiểu bên A1 xem nó có hay đâu. Kiểu nó ít thông tin để mình xem quá ấy. Đây anh cho em xem một tí em chán ngay chứ mà. Anh để cho em đúng là 30 giây của người này, 30 giây của người kia nhé. Xem khoảng tầm 3 phút thì chắc chắn em là người yêu cầu đổi chứ không phải người khác yêu cầu đổi. Ý em là để tầm nhìn chuẩn của cả hai. Tầm nhìn chuẩn là như thế nào nhỉ? Làm gì có cái gì là nhạc anh chả hiểu. Tầm nhìn chuẩn của cả hai là như thế nào? Nó chỉ có chế độ như thế này thôi. Ví dụ như đây chẳng hạn. Đây đúng không? Đây là của 3D cắt này. Sau đó là chuyển sang của mèo mecha này. Nó chỉ có như này thôi chứ còn như nào được nữa. Clearman vừa đi cái lỗ donate à? Chết dở. Thế không báo để Clearman kiểm tra thì cũng biết đường cảm ơn. Mình thấy bảo trừ 100k mình tưởng là gì cơ. Tưởng lỡ mất đơn hàng của ai hỏi cơ. Clearman. Này. Giấu tên đã lô lết 100k. Ok, cảm ơn bạn làm giấu tên rất nhiều, thank you bạn Nam. Bạn Nam đẹp dai. Đấy, ý em là như này đúng không? Xem tầm nhìn chuẩn như này đúng không? Hay là như nào nữa nhỉ? Đây là tầm nhìn chuẩn theo từng người chơi còn gì nữa. Báo gì nữa. Ba đây cắt cầm cho mình đó là con Malian. Ở thời điểm hiện tại cắt đang có cho mình đó là 12 con cừu. Trong khi đó thì mèo Mecha cầm cho mình con Pháp. Ở thời điểm hiện tại mèo Mecha đang có cho mình 17 cừu, nhiều cừu hơn nhá. Đang có nhiều cừu hơn đối phương, lợi thế rồi. Thể xem người này anh thích tù kiểu gì nhỉ? Kiểu mình là người xem thì mình muốn nhìn cái tầm nhìn tổng quan để mình nhìn người này một tí người kia một tí. Vừa có thể nhìn con scout này, vừa có thể nhìn cái bản đồ con có những cái tình huống di chuyển gì. Nó sẽ hay hơn rất là nhiều chứ. Anh thấy cắt như này là hay nhất từ còn gì nữa. 1, 2, 3, 4, 5 2, 4, 6 cái nhà dân xây quanh cái hầm mỏ đến từ vị trí của 3D cắt. Và anh ta lên đời một công trình mỏ đá man san với 5 con dân xây. Ở phía bên kia thì mèo cầm cho mình con Pháp nâng cấp cho mình công nghệ xe để tay. Ở thời điểm hiện tại cũng đã đủ tài nguyên lên đời rồi. Và sẽ là trường đào tạo kỵ binh với 6 dân xây chăng? Yêu đây. Được. Mèo ơi. Đi buôn á. Ở đây có hai cái chợ. Chợ ở đây và chợ ở đây. Mèo ơi. Gấu thế nhở? Vâng. Hổ hình quyền à? Mèo. Đi buôn này. Buôn được lửa đường chắc được khoảng tầm 20 vàng. Được tầm 25 vàng. Khả năng cao được khoảng tầm 25 vàng khi đến cái chợ này. Được 30 vàng đến cái chợ này. Được. Có sáng tạo đến từ vị trí của game thủ mèo Mecha. Chúng ta hãy cùng chờ xem một bài đấu đầy sáng tạo của mèo Mecha khi cầm cho mình con Pháp đối đầu với cả con Malian trong tay của 3D cắt là gì. Một lý do tôi muốn nói với mọi người từ trước này là gì, là con Malian này đánh đời 2 nó không sợ con Pháp một tí nào luôn, thậm chí là được đánh giá là cửa trên so với con Pháp luôn nha.
chất quân của con Malian này ở đời ai nó cực kỳ khỏe, nên là Pháp muốn giết được con Malian ở đây là khó lắm. Mèo Mecha lựa chọn cho mình cái phương án đi buôn này, chúng ta hãy cùng chờ xem là có hợp lý hay không nhá. Map này map rộng quá, muốn giữ được con đường tơ lụa là cũng hơi khó một tí. Quãng đường đi buôn nó ngắn quá, chắc là được khoảng tầm hơn 20 vàng, 1 hay 2 vàng là cùng. Tôi nghĩ là không ra nhiều vàng đâu. Mèo nâng cấp thêm cho mình, tất nhiên là tất cả công nghệ đều phải được nâng cấp hết. Với mỗi một công nghệ được nâng cấp thì sẽ có được cho mình đó là một con thương nhân 16. Kiểu như có như không này. Thương nhân chết là coi như là lỗ vốn mà mất luôn. Đã lấy được ít mà để mất thương nhân thì coi như lỗ vốn rồi này anh em ạ. Đấy ạ. Cẩn thận đấy nhá. Quá cẩn thận đến từ vị trí của Badecat. Một cái hàng rào và bo cánh rừng của mình lại. Bên này có chuồng ngựa đâu. Nâng cấp công nghệ để cho mình đó là 4 con rừng gỗ. Xây nhà quân đầu tiên là gì đây? Trường bắn hay là chuồng ngựa đến từ vị trí của chuồng người Macca nhỉ? Chúng chơi xem nào. Trường bắn hay chuồng ngựa đây? Rồi, công nghệ đầu tiên, nhà quân đầu tiên đó là một cái chuồng ngựa đến từ vị trí quân thủ người Macca. Trong khi đó ở phía bên này, chuồng ngựa, nhà say lương, gấp hươu đến từ vị trí của Badecat. Mấy con rồi, con thứ 3 rồi, đang chuẩn bị ra cho mình con thứ 4. Chắc là ra 1-2 con thôi anh em. Cái tỷ lệ mà mèo Mecha ra 1-2 con là rất cao nha. Chỉ ra 1-2 con sau đó để tánh nguyên lại và lên 3 đánh bằng công nghệ để 3 nó phê hơn. Ở phía bên này đi gấp hươu mà, một nhà lính. Bên này đi gấp hươu thì quãng thời gian anh ta đi công sẽ hơi chậm, nên là mèo Mecha có thể nhảy trộm 3 được. Thêm một cái trường bắn nữa cũng được. Cũng có một tí gọi là sáng tạo đến từ vị trí dùng mèo Mecha với bài kỹ kẹp cung ở đời 2 đối đầu với một bài mà gấp hươu ra linh giáo. Nâng cấp khá nhiều công nghệ. Scout có cho mình quên, Thiên Nhiên có cho mình là con thứ 5 rồi. Đi 16 về 16. Cái con đường mà mèo Mecha đứng bảo vệ thiên nhiên của mình rất là ngắn nhá. Chính ra mèo Mecha chỉ cần đứng ở đây cô là có thể bảo vệ con đường tơ lụa của mình rồi. Cái vị trí bảo vệ thiên nhiên là cực kỳ tốt, ngắn. Mặc dù vàng nó mang được ít nhưng mà nếu như mà an toàn thì nó lại được nhiều lần anh em ạ. Ngắn thì đi nhanh mà, nó lại thấy nhận được nhiều lần. Có khi còn ngon hơn so với cả đường xa anh em ạ. Đường xa nếu như bị tổn thất thương nhân là lỗ, nhưng mà đường gần này bảo vệ thương nhân là cực kỳ ngon. Đánh người thì thủ vừa bảo vệ thương nhân vừa bảo vệ bãi vàng của mình. Sofa này vẫn Scout, vẫn là Scout chính mình rồi. 5 con rồi, đang cố gắng mua thêm. Mất cho mình con Scout đến từ vị trí của thủ mèo Mecha. Mất Scout rồi, 3 cung rồi, 2 kỵ nặng rồi, 2 con trong hàng chờ nữa. Công nghệ kinh tế thì đã có đầy đủ rồi. Cung cũng được đẩy lên rất cao. Trong khi đó ở phía bên kia thì 4 giáo bắt đầu ra cho mình đơn vị Sofa đến từ vị trí của Badecat. Gắp được bầy hươu về nhà rồi, mạnh dạn để Sofa luôn. Spam Sofa với một cái chuồng ngựa này thì không đối đầu được với Pháp đâu. Muốn đè được kỵ Pháp thì phải ít nhất là 2 cái chuồng ngựa trở lên. Thì giáo kết hợp với cả kỵ may là có thể đè được. Còn một cái chuồng ngựa thì cung nó không ngán. Xung kích lỗ, đối phương chưa hãm giáo ấy. Mèo điều tơ này là hơi lỗ rồi. Quả đấy khi đối phương dựng giáo lên thì mèo lên lùi kỵ về thì sẽ đẹp. Sau đó bắn giật một tơn nó tươi hơn. Để một tơn hãm giáo nó vừa mất máu nhiều vừa block mất 2,5 giây nên lượng máu của Mecha mất khá nhiều. Mất một kỵ một cung, 2 cung, lùi lại, tăng nhà quân hay không đây. Thêm một nhà lính hợp lý, chứ Mecha thêm một nhà lính cực kỳ hợp lý nhá. Mèo Mecha đóng thêm một trường bắn hoặc đóng thêm một cái chuồng ngựa là tôi thấy là hơi sai, nhưng thêm một nhà lính là ổn rồi. Ổn rồi. Bài này thì đứng ở nhà thôi, cung và giáo đứng ở nhà cho kỵ đi quẩn thôi. Kỵ đi quẩn chém được cái gì thì chém. Trong khi đó thì Cắt vẫn đang nhầm nhiệm vụ đó là cover cho những con Scout đi nhặt thành tích là chính.
không có ý đồ đi bóp thương nhân của game thủ Mecha đâu. Và hãy cùng chờ xem mèo Nga đối đầu với cả mèo Việt, mèo ta với mèo Tây đấy. Xem là mèo nào khỏe hơn nào. Hai con mèo. Vẫn cứ án binh là bất động thôi. Bên này thì vẫn cứ gấp hươu. Hai bên đều có những mục đích riêng, bằng đồng sàng dị mộng. Một bên thì thủ con đường tơ lụa của mình, một bên thì máy không công người ta đi gấp hươu. Không ai muốn sờ vào ai cả. Cả hai đều muốn hướng tới một thế trận đề 3. Mèo Mecha thì đang chờ thêm giáo. Khi có giáo bảo vệ cung rồi thì sẽ đưa kỵ của mình đi công. Đưa kỵ đi chưa? Đánh ở tầm thấp. Một ông thì suy nghĩ rằng ta bảo vệ được thương nhân thì ta thắng. Một ông thì suy nghĩ rằng ta bảo vệ được Atali, lấy được nhiều hươu, ta lên 3 ta cũng thắng luôn. Một nhà lính thêm 2 trường bắn nữa. Rào nhà rất cẩn thận luôn. Toàn để ăn quả đây anh em ạ. Hươu này hoãng không bao thèm sờ. Đối phương đã nâng cấp công nghệ gấp hươu rồi, mèo không bao giờ vào hươu. Tránh tình trạng đang ăn bị nó gấp trộn. Tầm nhìn của một bậc vĩ nhân. Mình không phải đơn giản đâu anh em. Muốn mèo không ăn hươu đơn giản thôi, chúng ta cứ xin vài con Scout ra, sau đó nâng cấp gấp hươu đảm bảo mèo bỏ hươu luôn. Ngay sát nhà cũng không ăn nhá. Chấp hươu luôn. Lên 3 bằng công trình đó là phòng của anh Tiết. Được. Loanh quanh lại một trận đấu mèo lên 4. Lượng kỹ trong tay đang có cho mình đó là 6 con, 21 và 29. Đảm bảo lên 3 một cách an toàn. Lên 3 xong là me đặt am dẫy ra luôn được không? Hay là sóc kỵ với một chú ngựa thì cảm giác hơi vón. Thương nhân 7 con mà chỉ có là những con thương nhân được xin free chứ không bỏ tiền ra mua bất kỳ một con nào đến từ vị trí của thùng ra. 7 công nghệ. Nhà này có 3 công nghệ. Nhà này có 2 công nghệ là 5. Nhà này một công nghệ là 6. Công nghệ thứ 7 ở đâu nhỉ? Không biết công nghệ thứ 7 là công nghệ gì. Mất cho mình đó là một đôi rồi. Đắt 800 thực và 600 vàng. Farimba hay sẽ là bãi quê lớn của người Pula đến từ vị trí của cắt đây. Giáo 16, lém lao 10. Khả năng ca Farimba khá là cao. Farimba thật sự luôn. Tăng thêm cho mình một cái trường bắn. Vậy là lựa chọn đến từ vị trí của Baricat là những đơn vị lém lao tinh nhuệ rồi. Lém lao tầm độc. Lượng kỵ của mèo không nhiều, nó lên lém lao tầm độc là mèo chết đấy anh em ạ. Không đùa được với nó đâu. Mèo không spam kỵ nhiều. Ra cho mình những đơn vị Merat Arm này. Gặp lém lao tầm độc là chết dở đấy. 1 trường bắn, 2 trường bắn, 3 trường bắn. Thấy tích à? Ui tưởng quả ý con giáo sĩ nó còn sống thì đúng là bịp. Mua thêm thương nhân hay không mèo ơi? 5 con. Quyết định là không mua, chỉ dùng sản phẩm được là được cấp miễn phí thôi. Lém lao tầm độc. Bảo vệ con đường tơ lụa đến chết đến từ vị trí nguyên thủ của Mecha vẫn còn một cái quả không, còn một cây thôi anh em ạ. Còn đúng một cây quả bên trong mà bắt bằng được vài con kỵ đến từ vị trí của Baricat. Không cho cắt đi quấy rối nữa.
Thành tích đang trên đường mang về một cái. Bên này có nhà thờ hay không đây? Không nhà thờ đến từ vị trí của game thủ Bardecat. Lém lao tầm độc kết hợp với lính giáo. Chúng ta hãy cùng nhìn xem có lém lao đã có mũi tên tầm độc rồi này. Gây thêm 3 điểm sát thương trong 6 giây nha. 18 đam. Lém phát được thêm 18 đam. Trúng một cái là mất thêm 18 máu rồi. Lên là tính đam của nó là cực kỳ khỏe. Đam cộng 18. Sure. 39 và 44. Tuần combat này thì chết chắc đến từ vị trí của Bardecat rồi. Cắt đẩy quân hơi cao. Vì tất cắt chỉ có giáo được cover, trong khi đó bên này có là lém lao, có cả Metal Arm. Tuần này cắt đẩy lưu quân của mình hơi vội. Chưa có gì để cao tờ những đơn vị Metal Arm đến từ vị trí của Bardecat. Trong khi đó thì lượng quân của mèo đang còn khá đông ở đây. Lém lao thì chưa phải quá đông để có thể bắn được cả Metal Arm. Sợ. Nồi vẫn quyết định thế nào vẫn khỏe nhỉ. Nó bắn Metal Arm không ra cái vẹo gì luôn. Vẫn khỏe. Nó mạnh thật đấy, con ném nào này nó mạnh thật. Nó lên cái dạng đây không khác gì con ném nào để 4 luôn đấy. Metal Arm không xi nhê nếu như chỉ có một vài con. Mèo ơi ra kỹ mèo ơi. Nó đánh ném nào này phải ra kỹ. Ra Metal Arm nó rỉa hết. Kỹ cảm giác nó còn lém chết nó gì con Metal Arm. Ôi nó khỏe quá nhỉ. Toát mồ hôi phết rồi đấy anh em ạ. Thôi tăng trùng ngựa nhanh. Tăng trùng ngựa lên mèo ơi. Không có thêm trùng ngựa nào. Đây rồi, tăng trùng ngựa đây rồi. Thêm cái trùng ngựa chuẩn rồi. Cái nào nó rỉa khỏe quá. Tầm bắn của nó là 6 cơ. Nó rỉa tất cả những gì mèo nó có đâu, không phải đơn giản đâu nhá. Hai 21 con ném nào rồi. Musovali cũng đã bắt đầu được sinh ra. Tránh tình trạng là mèo quá trâu cho mình những đơn vị Metal Arm. Nhưng mèo di chuyển ra kỹ là hợp lý. Con ném nào này mạnh quá. Nó khiến được cung của game thủ Mecha không đẩy vào sâu được. Vẫn đang cố gắng bảo vệ con đường tơ lụa khá tốt đến từ vị trí game thủ Mecha, nhưng lượng kỹ ít quá. Một đôi kỹ không đẩy quân ra bên ngoài được. Con này nâng xong được cả tốc độ chạy nữa. Bảo sao hit and run tốt thế à rồi. Tưởng rằng tân combat đấy mà Mecha có thể có được lợi thế nhưng không. Lỗ ngược luôn. Không có một vốc kỹ trong tay là không đỡ được. Quân đội của Bardecat vẫn cứ lở ra cực kỳ mạnh, mà khi Bardecat đủ quân đứng ở khu vực này là mèo Mecha toang luôn rồi. Đánh gặp kỵ được. Đánh phát chết cái kỵ được. Trời, Metal Arm nó cũng lém coi không ra gì cả. Cung bắn vào nó là không gì nhé. Giáp tên của nó là 6. Đứng im cho cung bắn luôn. Toàn target của con hạng lạnh trước. Mèo hơi chủ quan trước sức mạnh của những con ném nào này rồi. Tên combat này thua chẳng nhiều. Thôi, endgame này. Tỷ số được cân bằng là 1 rồi. Mèo Mecha sẽ không chịu cố rồi. Thua tên combat này nó quýt luôn, đánh cái gì. Con bà đấy, con Malian này nó có cái con ném nào này nó khỏe thế à rồi. Con ném nào này nó khỏe điên thế mà ngày xưa nó đánh con này ở đời 2 rồi thì tôi thần kinh mất nhỉ. Đây là 4 không? 1400 thực. Mèo lại định rình dập quả nhảy trộm 4. Lại rình quả nhảy trộm 4 đến từ vị trí của mèo Mecha đấy. Nhưng gặp quả lém lao này nó điên quá anh em ạ. Map nhỏ, lém lao chạy nhanh, khỏe, có giáo cover, có Musovali cover, trong khi đó mèo không đủ sức để ra cơ giới. Ngột cho túi bụi luôn. Tỷ số được cân bằng là 1 đều. Điên rồ hóa giải với con ném nào Malian. Thôi, anh xin giơ tay rút lui thôi anh em ạ. Element tầm này nó cũng gọi là đuối lắm rồi. Như hết cả mắt rồi.
Hẹn gặp lại mọi người vào ngày mai nhé mọi người nhé. Có lẽ là Gunman sẽ dừng buổi livestream ở đây thôi, không cố được thêm nữa. Mặc dù trận đấu giữa mèo Mecha và Cắt sẽ rất căng, rất hay ở những game sau, nhưng mà có lẽ là chúng ta sẽ dừng ở đây thôi, hơi mệt. Để ngày mai mọi người ạ. Bây giờ mà cố thì sợ rằng nó sẽ kiệt sức mất thôi. Bye bye mọi người nhé. Hẹn gặp lại mọi người vào tối ngày mai. Chúc mọi người nhiều sức khỏe và một tối ngủ ngon.